Mainly LEC. I watch LEC, so yeah, that's Zeka's idea. Yeah. It's a very fun region. Also, it's a great time zone for us here in Korea. Zeka, I was wondering. Giá là khá là OP ở vị trí đường trên, bởi vì cảm giác ở meta này những vị tướng đẩy lẻ hoặc là những vị tướng đấu sĩ gánh team vị trí đường trên đang là hơi yếu ở thời điểm hiện tại nữa. Do đó thì nhiều team sử dụng Luân con bài Silent này mặc kệ cho đối phương sử dụng những vị tướng carry vị trí đường trên, và khi đó thì áp lực ở thời điểm mà tầm độ 1 đến 2 3 món cho mày lớn của Silent rất là khủng khiếp. Thì chúng ta sẽ cùng chờ đợi ở thời điểm này. Cái meta này có quá nhiều power pick, ở team 1 rất là lợi thế luôn. Như vừa rồi như cũng có nhắc, đó là bể tướng của Junja rất rộng đúng không ạ? Người ta có thể phối hợp với đồng đội đánh được rất là nhiều bài đánh, nhưng mà nếu mà nói một cái bài đánh hay là một cái vị tướng người ta đánh mà không nét lắm, ở bên CFO họ thường ban mắc tên. Cứ đánh với các đội reset là ban luôn. Morton là một cái thương hiệu của khu reset, khi mà bất kỳ một đội tuyển nào ở reset đều đã tập luyện và đánh Morton cực kỳ tốt. Trong khi đó các đội PCS thì lại không đánh một lối chơi Odin đến như vậy. Có chăng chỉ có Talon thì sẽ thi thoảng Kasa có pick mà thôi. Đây là một cái chất tướng ảnh hưởng bị ảnh hưởng khá là nhiều đến từ những cái khu vực mà chú trọng về việc Alo em, và tí xả nước nhau sớm. Ví dụ như là LPL hay là khu vực VCS. Ngay cả ở giải đấu LCK ấy, thực ra Nocturne dạo gần đây cũng bị cho lên bảng khá là nhiều ở những game 3. Khi mà bạn cần một chất tướng đâu có nhiều sát thương ở trong khu vực rừng ấy. Nói chung thì ở thời điểm hiện tại bảo rừng nhiều tướng thì cũng không hẳn. Đúng rồi. Khi mà bị ban khá là nhiều và những cái chất tướng mà được gọi là tier OP ở trong khu vực rừng ấy, nó thực sự không có nhiều như vậy. Có chăng chắc chỉ có Nafuri với cả Xin Giao là những chất tướng được ưu tiên thôi. Còn những tướng còn lại thì nó đều được đánh giá là tier thấp hơn. Thực ra thì ở cái meta này, những vị tướng đấu sĩ gánh team đi rừng như là Wukong với cả Vigo đang khá là yếu ở thời điểm này. Còn nếu như mà đánh carry trong vai trò đi rừng thì thường những người chơi sẽ cầm Lilia là vị tướng AP carry. Còn Zara ở đây thì ít được xuất hiện nhiều rồi. Còn chủ yếu là vẫn đánh như vị tướng như anh Dương vừa chia sẻ thôi, là Vi, là con bài Nafri, là Xin Giao, là Sejuani, và những vị tướng mà được đánh giá là trội hơn cả, thậm chí là cả Scanner nữa. Thì đó chính là những vị tướng mà được trong vai trò đi rừng đánh giá là tier 1 ở thời điểm tại, thì cũng không phải là quá nhiều đâu. Còn đường giữa thì ở meta này vẫn xoay quanh Trượng Sinh mà thôi. Xạ thủ có lẽ là cái sự cân bằng ở vị trí xạ thủ nó là cao nhất, khi mà cái khoảng cách giữa tier 1 và tier 1 và tier 2 nó sẽ không chênh nhau quá nhiều. Tại vì dù bạn có pick được xạ thủ tier 1 thì cái khả năng gánh team của bạn cũng rất là khó ấy. Ở meta này quá nhiều chất tướng lao vào. Đây, em Lam thì cũng rất là bình yên với những cái màn gọi là check cam như thế này. Nhưng mà thực ra cái lối đánh của Siêu Long thì nó lại không bình yên như thế. Lối đánh của Siêu Long là một lối đánh cực kỳ tấn công và hổ báo, và nó khá là hợp với style. Sau cái trận đấu đầu tiên đã thấy là hai người này đi với nhau rất là hợp, bởi vì style chưa bao giờ ngại va chạm. Style là một người mặc dù là nói chuyện thì khá là nhỏ nhẹ các thứ ấy, nhưng mà đánh thì rất là gấu. Siêu Long thực sự là thi đấu rất là toàn vẹn ở trong những cái trận đấu mà anh ta đã từng thi đấu rồi, đúng không ạ? Khả năng cover anh ta cũng làm tốt, khả năng ramming cùng với lại người chơi đi rừng phối hợp với Guri cũng không kém cạnh. Mà chắc là tôi phải hỏi địa chỉ cắt tóc của FP để né. Để né. Tôi không hợp với cái kiểu đầu úp bát lên như thế. Một cái kiểu tóc mà hiếm lắm chúng ta mới nhìn thấy ở trong các tuyển thủ của VCS. Thường sẽ thấy ở trong các tuyển thủ FCK nhiều hơn. Khi mà FCK rất là hay thích cái kiểu đấy, ngay cả bạn khán giả ở dưới có một bạn. Wow, Sebo. Quá trời là xinh đẹp luôn. Tôi không được khen như thế. Tôi vừa nghe xem là tôi chết tôi vừa nghe chị khi nghi khen không phải, tôi nhìn Lâm ngay. Anh em mình thì không được nói thế. Giờ nào anh em mình phải nói là đây quá là xinh đẹp luôn, đây quê tốt quá là xinh đẹp luôn, vẫn rất là xinh luôn. Đúng. Này mà cho anh Hữu Trung một khen đấy, Hữu Trung khen tới lắm. Đúng rồi. Nhưng mà chưa có fan em trên một trên em đặt chỗ ở trên livestream của anh Trung kịp. Còn nếu mà nó đã bắt đầu thu vào ở cái vòng tròn đỏ, chẳng quay tốt chưa? Hai thằng farm tới luôn. Mua đồ được nha. Còn trong khi đó thì để xem nào, Maiden còn lâu mới hồi cooldown xong, nhưng quay tốt đã tự tin rồi, bắt đầu gõ nhẹ một cái, hủy diệt đấu trên tung ra, sát thương bồi vào là khá nhiều, đấm một đấm hai, trái phải liên tục, đang chờ né đắp vào được, đang chờ e kéo rồi, cũng có điều kiện chính xác dành cho con bài là con set này, và đó là solo kill giành chiến thắng dành cho anh chàng River. Né đắp là được, đấm ngay tông luôn sau né. Chúng ta cũng quá tập trung vào cái đắp thì Driver vẫn đang có một tình huống hồi là để
Ngay Trung cái bây giờ đoạn đang mà check phân tích thế này. Anh Trung bây giờ có khi đang check tài khoản ấy, À dạ. để xem là có ai donate để được khen không. Trong khoảng thời gian chờ đợi như thế này thì ước gì cameraman ở NCB hot không? Đây rồi. Đang tính bảo Nào, chuyển xuống dưới ước gì được nhiều thấy một á. chút. Đúng là mấy bạn fan này vẽ đẹp thật đấy. Tôi mà xuất hiện ở đây chắc tôi không bao giờ dám đưa cái bảng cổ vũ tôi lên. Mình biết chữ còn xấu nữa. Mình biết chữ có khi còn thay chính tả ấy. Thế hệ check chính tả bằng chat GPT gì. Tôi thì không năng khiếu mà vẽ. Sự Tôi vẽ rất xấu. Viết thì sao? Viết chữ tôi đẹp. Chữ tôi thì đẹp từ nhỏ. Nhưng mà viết trên cái bảng to nó khó lắm. Cái bút nó trơn rồi, với cả cái bảng cũng trơn lắm. Với là mình không có nhắm được cái bố cục á. Viết Làm ngồi như cái chúng ta chữ được to đi chữ nhỏ. nữa. Chúng ta hay ngồi đây mà. Em được đi rồi. Có anh không được đi thôi. Xin lỗi. Được chưa? Hỏi mời chị Nghi đọc lệnh nào. Rồi bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đến với phần cấm và chọn của cặp trận tâm điểm này. Ấy da, cấm cả Nocturne Nafury. Đúng Gọi rồi. là first pick J không? Cấm sai anh. Cấm sai anh là hợp lý. Flex được cả hai đường. Home Q thì vẫn còn đó Asia có cả Yone. First pick Asia cũng được nha. Asia thực ra là một chất tướng Winnie nha. trước thì cũng chả có counter nào cả. Có chăng là có Talia thì bạn chơi được thôi. Em siêu tích lũy thêm, cố gắng tích lũy thêm. Scanner. Ok là Vi, chết rồi. Đại hở con Vi này cũng hơi căn nhỉ, bây giờ nhiều power pick Nó quá. đánh cái kèo sai anh Không hết na nổi early luôn. game hay đó chứ. Còn Mình không nghĩ nó có thể Talia có cùng được với cả cái con, lợi thế ban đầu. Xin Tại vì Giao. thường Dành cho nó bị anh con na Ken đè từ Sport đầu á, ở nhưng mà trong bằng này. cách nào đó nó đã Tỷ lệ win phải lấy early cao, game tỷ lệ được cao là phải kèo lấy đó. Xin Giao nhỉ, Hay tại á. vì Guri đánh Cần phải được nghiên cứu. đánh Scanner không ngon. Tại mình sẽ mặc định là con Saiyan nó bị đè ngay từ đầu. Là con Xin Giao cùng với cả Talia dành cho Xin Giao, em. Talia. Có thể là cách tiếp cận kèo của Nhưng mình mà như nhìn vậy nhận nó nó sẽ khác. mở ra Rumble hoặc có thể là cả Asia hoặc là Yone nữa cho Home Q. Home Q đánh được cả Yone lẫn Asia, nhưng mà lần gặp nhau trước đấy đầu tiên của hai bên và cũng là trận debut của Home Q thì con Yone cụt tay của anh ta thì tôi vẫn rất là nhớ. Những quả bay vào chiêu cuối và vào khoảng không luôn. Nhưng mà càng đánh thì càng hay. Nên là bây giờ không biết là có định làm lại không. Chắc lúc đấy đang hơi liệt tay một tí xíu thôi. Còn Đấy thì tay bây giờ lại thậm chí không phải đeo cái gọi là băng giữ nhiệt để kích thích cơ ấy. Đấy, Asia rồi. Dây. nhưng mà anh tốt. Dương với cả chị Nghi thấy không, quay đi quay Dây lại, hay quay đi Amesa? trở lại vẫn cái form đội hình mà nhìn nó cứ rất là tư tủ trong tay đội hình của CFO. Đúng Tẩy luôn. tướng Không à? đỡ được luôn á. Thế là MG Vikings phải lấy luôn cả con người sinh ra. Tẩy tướng sớm à? Tại vì là Rumble pick rồi. Nhưng mà thực ra ấy, với những cái người chơi kỹ năng cao ấy, bạn đánh Casante với Rumble cũng rất khổ. Tại vì Rumble nó đè mạnh quá. Casante thực ra rất sợ những chất tướng mà đè len và đẩy lính nhanh đến như vậy. Thì cái việc mà chọn Casante này là hơi khó. Ở trong cái giai đoạn đảo đường ấy, Casante được chọn nhiều bởi vì Casante chống băng trụ tốt. Nhưng đi len với những con như kiểu Rumble hay thậm chí là cả Jax hay là cả Na nữa giai đoạn ban đầu ấy thì Casante gặp rất nhiều khó khăn. Bây giờ không đổi đường nữa thì khó khăn lại chồng chất khó khăn. Tôi đã định nói là đội hình của MGVK bây giờ họ đang nghĩ tới những vị tướng lao vào như là con bài Ezreal, như là con bài Corki, hoặc là thậm chí là cả Jerry nữa cũng được. Jerry được, thằng Style đánh Jerry ok. Quyết định của Nhưng mà MVP Corki là nó sẽ không đánh khỏe Kaisa sớm không hơn. đánh. Mà có vẻ họ muốn đánh Corki hoặc là Jerry nhiều hơn. Những vị tướng mà các bạn được chứng kiến rất nhiều style cầm ở giải đấu reset trước đó. Và quyết định cấm đến từ MVK ở trong chỗ này đó là cấm Đâu có ý nghĩa gì đâu. Bây giờ Giờ này các bạn coi Manu đá ngoài hàng để làm gì mình hỏi thật sự. chờ xem đó sẽ là cái được cấm gì. Ý là Nhưng các bạn phải thuộc cái làm cái form các rất bạn có là nhu reset cầu gì để một coi người đá làm ngoài hàng ở lúc tất này tay một luôn. cái giải đấu không có ý Dành cho nghĩa gì này. cả, coi làm gì. Thực ra tôi Không quan tâm. khá là thích nếu mà Style có thể đánh Jerry. Còn Jerry Mình đã không quan tâm từ cách đây 3 tuần. Anh lại dí rồi. Chả lâu dí em. Chọn hỗ trợ đi, đúng không? Nhưng mà Rồi chừa lại coi cho thằng Style nó coi tình hình như nào. Tại vì cái đội hình có Casante với Xin Giao ấy, nghĩa là bạn Hay là có chọn đủ Corki thời luôn. gian để cho một cái xạ thủ hyper carry ở tuyến sau. Lấy Có thể gây Corki sát luôn thương. cũng được đúng không? Vì vậy nếu mà không đánh những chất tướng như vậy Hay lấy thì nó ra khá là can phí. đợi. Đúng rồi. Jing này, Jerry này, nó rất là đẹp. Jerry hoặc Hay là cho con siêu long Jin. chọn cuối. Jin hỗ trợ vị trí phía sau Cũng được. và Jerry bay thẳng lên vị trí phía trước. Tùy chọn. Lấy Jin rồi cho siêu long chọn cuối. Nghệ sĩ tử thần dành cho em Star, em Sơn. Thế thì nên chọn hỗ trợ gì mọi người ha? Còn Tôi nghĩ là hỗ trợ cũng Hỗ sẽ trợ là phải hỗ trợ mở thôi. Hỗ trợ mở rồi. Alistar, Leona. Đối phương sẽ lấy con Alistar trong chỗ này để có thể là hạn chế đi sức mạnh. Nếu của như nó MVP. đánh bất kỳ cái gì mình sẽ đánh Hoặc con là Bobby đánh cho thằng Crown. siêu long.
Poppy cũng rất là ok ở trong thứ này. Trừ trường hợp mà bị nó lấy Poppy thì không nói. Họ sẽ nghĩ tới hỗ trợ thủ nhiều hơn trong tình huống này. Siêu Long lấy Poppy là ngon. Rất là kỹ để kết hợp. Nếu mà nó cứ đánh mở thì lấy Poppy. Với cả Ramchak. Renata Đánh thủ dữ vậy bạn. Nhưng mà CFO là một đội PCS thì đội PCS thường sẽ phải có một đỡ đòn, một tướng cực kỳ cứng cáp để đi phây check bụi, kiểm soát tầm nhìn cũng như là đi vào trước cũng như một giao tranh. Thì Alista hoặc Ram sẽ là một lựa chọn mà có thể đánh được. Cái Wing thì cũng đánh Leona nữa. Chúng ta không biết được là ở lựa chọn này cái Wing sẽ theo thiên hướng nào. Còn Poppy cũng ngon nha. Poppy counter xin giao cực kỳ ngon. Nhưng quyết định sẽ là một Alista. Nico Chan. Siêu Long đánh Poppy không? Siêu Long đánh Poppy, nhưng Poppy thì hơi khó đi theo cái đội hình này được. Poppy thì mình cũng thuận tay thôi, nhưng mà nếu mà có cái gì đặc biệt hơn không? Kiểu là hỗ trợ mở về phía đường dưới là con Nico. Ngoài ra thì có thể lấy Pai trong thứ này nếu như là Siêu Long thích. Đúng rồi, đây cũng tủ vừa phù hợp với đội hình, cũng vừa là tướng thuận tay của Siêu Long đúng không ạ? Và trong máy đấu đầu tiên lựa chọn một tướng thuận tay có vẻ cũng là một cái lựa chọn rất là ổn để họ có thể bây giờ có mấy cái tier 2 của giải khu vực nhỏ chúng ta nè. Con Pai này nếu mà đánh khéo ấy, giải Asia Master đó là giải khu vực tier 2 của chúng ta đó, cho mấy đội không được đánh LCB đánh. Bạn giảm một lượng sát thương nhưng mà khi mà lượng máu của bạn xuống thấp dưới mức đấy kết liễu thì cũng có thể bị dứt điểm. Chưa kể là những tình huống bò húc vào hoàn toàn có thể outplay đi với những cú E của con Pai này, cũng sẽ là một cái khả năng đánh khá tốt. Giai đoạn đi lên thì Pai cũng cả với cả Jin nó là franchise player, bạn có thể kết hợp cái cú đâm thấu xương vào một cái bẫy. Phong độ của nó đang thấp thật nhưng mà nó là franchise player. Nổ thì cái bẫy của Jin cũng sẽ là một cái lượng sát thương tương đối là lớn ở thời điểm ban đầu của màn đấu. Tâm điểm vẫn sẽ là vị trí đi rừng thôi, không có vị trí nào quan trọng vị trí đi rừng trong ván đấu này, khi mà Vi sẽ đụng độ với cả Xin Giao để xem họ sẽ kiểm soát mục tiêu lớn như nào. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau đến với lại bình luận viên của chúng tôi. Xin chào mừng các bạn, chúng ta cùng nhau đến với trận đấu tâm điểm của Chủ nhật ngày hôm nay. Cuộc đối đầu giữa CFO và đối thủ của họ đó là LGN Viking Esports trong tuần thi đấu thứ 2 của SCB giai đoạn giữa mùa giải. Và chúng ta đang nhìn thấy được rõ ràng là cả hai đội đều đã có những sự chuẩn bị rất kỹ lưỡng cho những tình huống cấm và chọn của mình. Đặc biệt là Kratos, anh ta quyết định là lấy Casante để tránh trường hợp River sẽ có một con bài mà anh ta cực kỳ yêu thích ở khu vực đường trên. Bất chấp cho meta này, Casante không phải là một vị tướng mang thiên hướng phổ biến cho lắm, nhưng đánh với lại một lineup có Azir thì Casante đứng chèo quá khủng, cho nên bắt buộc phải là một sự lựa chọn hợp lý đến từ bên phía của đường trên các thành viên Viking Esports. Kratos cũng là người đã sử dụng cho mình Casante khá là đi được Toronto luôn hả? Đó thì đối với một đội hình bên phía của CFO thì đây là một đội hình mà tôi nghĩ rằng cái tính chất mắc lệ cũng sẽ đẩy lên rất cao khi mà họ có một Vi của Junja. Đã nhận của bạn 26 nha. Sức nóng đến từ các cổ động viên của CFO đang rất cao và thật sự đúng với tinh thần của một ngày thi đấu chủ nhật cuối tuần này, khi mà họ cũng phải đối đầu với một đối thủ cũng đang là những người ở top tàu. Mà ở giữa là ác. Đó là LGN Viking Esports. Và chúng ta thấy rằng là fan hai bên đều có lý do để cổ vũ cho đội tuyển tôi yêu, đúng không nào? Khi mà cả hai đều đã có một sự chuẩn bị rất kỹ càng như từ chúng ta đã nói ngay từ thời ban đầu. Nhưng quan trọng hơn hết là nửa cánh trên sẽ đánh như thế nào. Thật ra cả hai layup đều đang phải phụ thuộc câu chuyện nửa cánh trên chơi khỏe hay không. Một bên thì Junja với con MV tả số của đột, bên còn lại thì sẽ là KT, Guri cộng kèm với lại Kratos. Đây là bộ ba có khả năng đứng che và hỗ trợ với nhau rất tốt. Chúng ta xem rằng là cái việc khởi đầu với Kratos, anh ta sẽ có thể biết được cái vòng rừng khởi đầu của Junja là ở bùa xanh. Vậy thì anh ta cũng sẽ có thể lấy về được một lượng thông tin khá lớn và quan trọng dành cho Guri ở khu vực đường cánh dưới này. Guri sẽ có thể khởi đầu với bãi chim của đối phương. Như vậy thì sẽ là một cái lượng lợi thế nhất định dành cho bên phía người rừng của LGN Viking Esports. Tạm thời sẽ là một khởi đầu tương đối thú vị dành cho Guri. Ít nhất là anh ta đang bước trước so với lại Junja. Anh em nhấn cái like clip giúp luôn cả nhà. Cảm ơn mọi người. Đây thì vừa rồi Siêu Long có pha kéo rất hay và chơi tới LEC luôn nha. Nhưng mà chắc là ít nhất tầm 2 phát là nó hết trận Esports với lại Fnatic đánh lúc 8 giờ chắc là phải mất nhiều rồi. Tạm thời nhiều khi là mất hết luôn chứ nếu mà đánh nhanh. Cái quãng đầy lính. Con bò này để mình nhắn mấy anh em bên LEC delay tới tắt bầu khoảng chừng tiếng là đẹp. Bộ combo của mình. Vậy thì Kawin vẫn sẽ cần chờ ở cái khả năng mà bộ đôi của họ lên cấp độ 2 sớm hơn nhắn thôi. Trước luôn, nhắn mấy anh em LEC tách bầu một tiếng sẽ có thể lấy về được một tầm chút cái khả năng để áp lực cùng với 9 con Azir giờ của hơn trong thời gian ban đầu này. này. Đây là cặp trận đấu mà tôi nghĩ rằng KT sẽ phải chứng minh được năng lực của mình ở trong kỳ LCB này. Bây giờ đường dưới kéo tốt nhưng trói thì lại không trúng vào người của Doggo. Style vẫn có được một cái khả năng để comeback tương đối là mạnh mẽ khi mà anh ta cũng có được cơ hội ở trong tuần thi đấu vừa rồi. Và bây giờ anh ta cũng đang có một cơ hội để cùng thử sức với cặp đôi Doggo và Kawin bên phía bên kia. Ít nhất là cả Style và Siêu Long đều là những người có cái lối chơi hậu áo. Tức là nếu như bây giờ họ sẵn sàng chơi sống chết thì họ vẫn có thể sống chết cùng nhau. Chứ đúng lịch là 8 giờ nó đánh rồi anh em. 8 giờ đánh trận Esports với lại Fnatic.
Đánh offline đông fan lắm. Có làm mấy điều tương tự Nhiệt đó. lắm. Đúng rồi, họ sẽ cố gắng làm sao để có lợi thế càng nhiều càng tốt của bên dưới. Và cũng thành công. Sau này sương mù bao phủ Summoner Rift cái rồi. sự chủ động cao lắm, cho nên không hề lo ngại. Với lại ít nhất là phát đạn thứ tư của Style nó là một trong những cái công cụ rất tốt trong việc là cấu rỉa. Như thế mà này bên Đài Bắc sương mù ha anh em. phải chơi lùn tí xíu. Một phần đến từ việc là Viking kiểm soát được cái thứ nhất là con bù đỏ. Tầm nhìn hơi giảm. Cho nên cái hướng di chuyển của Junja một phần nào đó cũng sẽ cần phải cân nhắc rất kỹ để xem là anh ta sẽ làm gì. Một điểm cộng đó là cái tốc độ farm của cả Guri và KT cũng được đảm bảo một cách tương đối là ổn định ở trong thời gian hiện tại, bởi vì họ cũng biết được cái vòng rừng khởi đầu của Junja là ở đâu. Kratos anh ta sẽ cũng có thể có được một kèo đấu. Tôi nghĩ rằng nó thua một tí xíu với chất tướng, nhưng với việc rằng kèo ngành của Kratos cho phép Kratos không thua quá nhiều kèo thợ so với phía bên kia đó là anh chàng driver. Và để xem thì đường dưới cũng đã bắt đầu kiểm soát được thế lính đến từ cả Đăng và Kai Quyền muốn tấn công hay không đây. Siêu Long có dòng nước ma quái và ngay lập tức sử dụng dòng chảy dòng nước ma quái ngay lập tức và khiến cho cái khả năng tấn công của Draco cũng đang tương đối bị giảm đi. Một câu chuyện vẫn đang diễn ra xuyên suốt ở khu vực dưới, tức là bên này trade, sau đó là wow tới bên kia họ sẽ bắt đầu sử dụng kỹ năng để có thể trade lại. Hai bên cứ có thể tìm kiếm làm sao để có những góc trống di chuyển cho nó dễ ở ngay khu vực bờ sông, từ đó lấy được cái thế thượng phong nhiều hơn. Con cua này dành cho bên phía của Viking. Ý như vậy là tạm thời cua nửa cánh trên Junja chưa? Anh ta chạy xuống dưới để anh ta kiểm soát. Và nó khiến cho anh chàng này đang gặp một số vấn đề nhẹ, nhưng có Kai Quyền đây. Kai Quyền đã bị phát hiện, Guri sẵn sàng lao vào liên hoàn tập kích. Anh ta đang cố gắng lấy con chim. Kai Quyền đi chuyển tới với kỹ năng e tốc biến lên bồ hút nhưng không thành công lắm. Bây giờ nó phương tốc biến chạy trước. Không kêu vào. Guri không còn kỹ năng nữa và anh ta sẵn sàng quay trở lại tiếp. Anh ta hồi lại kỹ năng rồi. Đây liên tục của phi tăng dành cho Guri và Kai Quyền đang cắn bỏ chạy. Đó là dòng nước ma quái. Ok, một đội một. Mình đang chiến công đầu đúng, mình đang chiến công đầu đúng không? Tạm thời đó là một đều dành cho hai đội. Pha quậy tốt đến từ Guri khi mà anh ta cũng lấy về được cho mình cái chiến công đầu, đó là một lượng lợi thế lớn dành cho người rừng của MGN Viking Esports. Anh ta cũng giữ được cho mình thôi, con chim ở trong cái phần của đối phương vừa rồi, nhưng bây giờ không kêu phải mất tốc biến, nhưng bây giờ không có cả ti hỗ trợ sát thương, nhưng rõ ràng là không kêu vẫn có thể lui về được. Ước gì đang con Talia đầu nó to hơn một tí. Đây, xem lại pha ở khu vực bãi chim đối phương. Guri cướp được con chim trước mặt của Junja. Lúc đó thì có sự xuất hiện đến từ Kai Quyền, nhưng bên cạnh đó lượng sát thương đến từ hồi máu ác được chứ. Bắt đầu có những cái sự áp lực đến từ Guri rồi. Anh ta cũng nhanh chóng đổi mạng. Kai Quyền nó còn né bớt. Đó cũng là một cái pha tấn công tốt đến từ Kai Quyền nó né phi thạch anh em. Nhưng mà công nhận là đám con sinh giao vừa rồi cũng tương đối bất ngờ. Đồng ý là có thêm mấy cú phi thạch của KT. Junja đang định cướp chim. Lại một lần nữa con chim lại mang lại giá trị đến từ bên phía của Viking Esports hay là dành cho Junja đây. Liên tục là những tình huống trao đổi khó rồi đó. Và rõ ràng kỳ này thì Junja đang khó quá. 36 so với 28, một dấu hiệu tương đối tích cực. Khởi đầu tốt đến từ Guri và bây giờ thì Siêu Long cũng như là Style sẽ có những tình huống để đổi lên khu vực cánh trên này để chuẩn bị cho đợt sâu không thứ nhất. Vậy thì câu trả lời bên phía của CFO Junja sẽ phải làm sao đây? Tôi nghĩ rằng thời gian hiện tại thì họ phải đặt cái khả năng để gây sát thương đến từ một con rumble của driver. Nhưng cái thật sự đang được diễn ra ở đây đó là các đường của bên phía NGN đang đánh thật sự rất hiệu quả. Đôi khi chúng ta không cần phải nhìn vào câu chuyện là bạn đẩy đường như thế nào, bạn kia khó dễ làm sao. Các bạn nhìn sẽ lượng kỹ số farm ở trong những kèo thi đấu mà bạn. Đội hình này của bên phía Viking thì cần thằng Guri xanh. Khi 47 tức là anh ta không thua quá 10. Nó là mũi nhọn. Điều này Khái liên hoàn tâm kích của Guri nó không tiếp cận được, nhất anh ta đang khiến cho Hồng Kiêu một hồi đó đang bị áp lực. Nắm đấm tới, Guri có thể là người cản lại. Hồng Kiêu sẵn sàng rồi, có tấm thảm đặt ra cho nên Hồng Kiêu sư sử dụng được cái cắt lưu động. Hồng Kiêu đẩy được đối phương ra. Guri đang mất máu nhiều quá mà con lính nữa của Hồng Kiêu và anh ta hạ gục được đối phương là cần xanh nha. Cần xanh nha mày. Đủ sát thương để có thể gây ra áp lực còn lại bên phía nằm của xuống nhiều là bật nha Guri ơi. Và lượng sát thương được bồi vào đến từ cặp đôi Azi và Vi vẫn sẽ là cực kỳ hiệu quả. Bây giờ thì Style và Siêu Long cũng đang di chuyển vào nhưng có vẻ như rằng là cũng không có gì để làm ở đây cho lắm. Kai Quyền cũng đang bắt đầu ở đây. Họ muốn đánh nhau hay không đây, kéo đến từ Siêu Long nó không trúng và hai bên đang muốn kiểm soát lại được sau không đầu tiên cho Junja. Viking đang tự tin rằng là cái mặt đất dây sóng KT còn cho nên chơi được. Còn trong đó Hồng Kiêu không có phân chia thiên hạ và anh ta ở một lượng máu cũng không an toàn lắm, bắt buộc cái sự hỗ trợ đến từ Doggo để gia tăng thêm cái lượng sát thương duy trì. Còn CFO thì ngược lại, họ tự tin rằng là thời điểm này họ giao tranh vẫn sẽ tốt hơn với việc là Guri đang di chuyển chậm hơn một tí xíu. Nhưng giờ sẽ là thời điểm của mặt lao lên tấn công hất tung và đẩy ngược về, nắm hết luôn hết một thứ Guri quay trở lại với sự hỗ trợ từ đội của mình. Kai Quyền mất máu quá nhiều nhưng người mất máu nhiều hơn lại là bên phía của Guri và là 3-1 trên phía của CFO rồi. Pha mở rất chủ động đến từ Kai Quyền. Anh ta biết rằng là thời gian hồi tốc biến của Guri vẫn chưa có cho nên nó vẫn là một pha thông minh cực kỳ hiệu quả đến từ đội hình bên phía của CFO. Họ nhanh chóng mở với một combo đến từ Kai Quyền. Sau đó thì Guri nằm xuống, sâu hoàn toàn được dành cho bên phía của CFO. Và bây giờ thì tôi nghĩ rằng cái việc họ đang cần phải làm bây giờ chỉ là muốn kiểm soát lực quanh con rồng nguyên tố đầu tiên mà thôi. Nhưng mà có vẻ như rằng cũng khó bởi vì đường dưới Rival đang làm tốt. Họ có được cái điều mình cần.
3 cái màn hạ gục đồng nghĩa việc đã có cái chiến tích xung đột. Giờ cái cần của họ là làm sao để có được ít nhất là thêm 2 bãi tài nguyên lớn nữa, từ đó thì có được đôi giày nâng cấp vinh quang. Không còn nhiều năng lượng giờ Kratos và ta phải lùi với sự hỗ trợ từ cái Wing Driver khá nhẹ nhàng trong việc đẩy vào bên trong và áp lực càng ngày càng nhiều hơn nữa. Băng trụ thì không thể, nhưng sẽ là người di chuyển về trước là lợi thế dành cho Driver. Tốc độ farm như thế này thì cả Azir và cả Ash cũng đang là những người thi đấu tương đối ổn định đến từ đội hình của CFO, bởi vì là con Azir này của Hồng Kiêu cũng đang chuẩn bị lên xong được cho mình cái Nanasaur rồi. Còn trong cái đó thì đối với KT, anh ta việc lên một cái giày sớm, đó là giày khai sáng Elnia, cho nên thì việc anh ta lên một cái biết chương sẽ là hơi lâu một tí xíu so với bên phía bên kia. Còn đường trên này thì có vẻ như rằng cũng đang nằm trong cái tầm kiểm soát nhẹ đến từ con Ash của Doggo, khi mà đây cũng là chất tướng có khả năng kiểm soát bản đồ cực kỳ hiệu quả. Vậy cái sáng là hợp lý dành cho KT mà thôi, dù gì mà nói thì anh ta đẩy lính bằng kỹ năng. Guri nó nằm 3 mạng rồi, đuối quá. Liên tục để giúp cho KT có thể giải tỏa những cái đợt lính được tạo ra tới là Hồng Kiêu trong giai đoạn hiện tại. Còn Hồng Kiêu bị thiếu đam á, có được cái Nanasaur với tốc độ tương đối nhanh nhá, đã có 3 mạnh. KT nó lên giày 2, nó lên giày 2 trước rồi. Đánh lắc hồi sau đủ đam đánh lộn mid game ta. Quan trọng hết là Azir tới cái ngưỡng đầu tiên bắt đầu tới, tôi cảm giác hơi sớm quá rồi đó. 201 mà. Cho nên việc có được Nanasaur sẽ là cái tương lai dành Hồng Kiêu. Nhưng ít nhất ở trong giai đoạn hiện tại, những điều kiện cần đến là mặt nạ của anh ta nó còn đang hướng tới phía trước. Nó hơi thật ra mà nói thì cái việc 3 đồ như thế này, và chưa kể là có 4 số đến từ cái phong hắc ám, đến từ con bài của Hồng Kiêu, nhưng bây giờ thì có siêu long tới tiếp cận. Hồng Kiêu không tốc biến nhưng anh ta vẫn quyết định giữ nó ở trong pha tấn công tiếp theo. Siêu long đang có những pha để di chuyển quen thuộc của mình, nhưng mà có vẻ như rằng nó cũng đang chưa được thật sự có những cái sự hiệu quả tốt. Nhưng bây giờ thì có vẻ như rằng là KT cũng đang hiện tại lấy lại được dần những cái sự kiểm soát của khu vực đường giữa này, di chuyển cùng với siêu long để chuẩn bị cho con rồng nguyên tố đầu tiên. Tôi nói thật là từ nãy giờ KT đánh không có tệ, tại vì mỗi lần mà camera Liên ra chỗ đường giữa là rõ ràng lại bị bế. Kratos River quay trở lại với những tình huống sử dụng kỹ năng của mình, nhưng đây là thời điểm tương đối nhạy cảm, một pha nguy hất tung lên rồi River cũng khá là dễ để bị giết solo kill. Đây rồi sẽ là thời điểm River bắt đầu tấn công liên tục. Anh ta cảm nhận được mình có thể solo kill trong tình huống này, anh ta ép đối phương vào bên trong tư thế khó và cú lao điện là không chuẩn chỉ lắm. Ở ngay khu vực này thì Viking Sport họ đã sẵn sàng với tình huống giao tranh. CFO cũng đang tương tự như thế. Junja đang lựa góc để sử dụng cái chiêu cuối của mình. Doggo đang cầm được cấp độ 6 pha móc ra khá thành công. Doggo đang sẵn sàng quay trở lại với những gì có thể của anh ta. Phát bạn thứ tư đến từ Style là nhắm thẳng vào người Kai Quyền. Khu vực đường giữa tụi đang nhìn thấy KT muốn làm một cái gì đó trước một Azir bên kia. Không kêu sử dụng các lỗ động để chạy. Việc họ thấy Guwon cho nên thì xin lỗi các bạn, họ thấy Junja cho nên thì họ cũng không muốn tấn công khu vực con rồng này cho lắm. Nhưng bây giờ thì với Style và cả với siêu long, họ sẽ cần phải loại bỏ bớt đi những cái áp lực bên phía đối phương. Có Guri tiếp cận vào trói trúng được vào đầu người đối phương, nhưng mà có vẻ như rằng không có áp lực nào cả đến từ cặp bộ ba bên phía của MGN. Họ cảm giác KT chưa có nhiều sát thương lắm, cho nên họ kêu gọi KT bóng bê biến về để nâng cấp thêm mặt trang bị một tí xíu, để ít nhất là gia tăng thêm về nguồn sức mạnh, từ đó hướng ra chỗ con rồng nó sẽ thông thoáng hơn. Nhưng các thành viên của bên phía CFO để bỏ xem rồng nào. rồi. Thật ra thông tin cung cấp họ cũng không đủ, và cái lượng năng lượng của Hồng Kiêu nó cũng không có mức độ mách binh, cho nên không thể nào cử đông người ra để ăn con rồng với cái tốc độ nhanh nhất có thể được. Cho nên tạm thời thì họ đang ăn con cua, và sau đó họ cảm giác là bên kia về hết rồi, quyết định tử vi trong tay của Junja là nắm luôn con rồng ngay lập tức. Việc có chiến công đầu nhưng vấn đề rằng là Giri đang thực sự thua thiệt rất nhiều về mặt mục tiêu lớn. MGN Viking Sport họ không có sâu vào, họ cũng không có luôn cho mình con rồng nguyên tố này, với việc cấp độ vẫn đang nhỉnh hơn dành cho cả Driver. Junja sẽ có khoảng trống ở đây với con rồng nguyên tố đầu tiên, đó là rồng đất. Và như vậy thì họ cũng sẽ tiến rất gần đến với cái chuỗi sức mạnh của mình khi họ chỉ còn cách đúng một mục tiêu lớn nữa mà thôi. 3 con sâu không tiếp theo sẽ là mục tiêu đến từ bên phía của Viking. Họ cảm giác là thời điểm này nếu như không đánh thì không biết tới bao giờ mới có thể đánh được. Lượng tiền cách biệt này vẫn có thể lật ngược nếu như cú giao tranh tiếp theo đến từ Viking Sport họ thành công. CFO dư thời gian để lên cạnh tranh đợt sau này luôn mà. Đầy đủ tài nguyên, Azir có đồ rồi, Talia thì đồ lỡ cỡ. Cho nên bên kia thì có rồi. Nó sẽ là một trong những cái áp chế khá lớn và khiến cho Viking sẽ cần phải cân nhắc rất kỹ. Đó là do tại sao họ này tụi nó phải đánh lỗi lắm mới thua được. Đầu tiên luôn, họ không chờ đợi gì nữa, họ phải để nhanh càng sớm càng tốt để lấy cái thế thượng phong, dễ chơi hơn một tí xíu. Một cái khá thành công, một nắm đấm bùng nổ W giữ chân Junja lại, coi như là Viking đang tạm thời khá là ổn. Bắt đầu giữ chân siêu long còn lại mất tâm, anh ta bị dính cả thiêu đốt. Cái Quyên đang không có một hút nghiền nát, nhưng cái Quyên bật cái Quyên sẵn sàng nhảy vào. Guri đã có được điều mình cần, anh ta có thông biết được có thể bỏ chạy và tạm thời Viking phá được một bãi quá lớn đến từ CFO. Nhưng họ phải trả bằng cái tốc biến của Guri, đó vẫn là một pha trao đổi tôi nghĩ rằng cũng không phải là lời lầm dành cho Viking Sport. Và có vẻ như rằng là họ cũng đang dần bị dắt bởi các thành viên bên phía của CFO rồi. Và để xem, tôi nghĩ rằng đường mà đang có thực sự là ổn nhất đó là khu vực đường dưới, nơi mà Kratos cũng đang làm tốt hơn với kèo đấu của Driver. Bế luôn mọi người, một chiêu cuối luôn. Driver không có cho mình của chiêu cuối, bây giờ anh ta cũng có rồi. Kratos tới gọi luôn người thứ hai, đó là KT. Một pha họp gia đình đến từ bên phía của MGN Viking Sport. Driver còn tốc biến nhưng ta đang cố gắng giữ lại, bắt đầu sấy từ phía bên ngoài về nhưng Driver mất máu quá nhiều. Đó là Kratos lên tiếng, chiến thần của chúng ta có màn hạ gục thứ hai cho
hơi mất thời gian. Cần là kia giá. Tạm thời gọi là vậy đi. Kratos là cái gì ta? Vị thần chiến tranh mà tôi quên. Đúng rồi, vị thần chiến tranh. Vị thần chiến tranh đến từ bên phía của Viking Sport đã có một pha mở rất tốt. Cái này không chỉ là một lần. Tiện. Không sao cả, có thanh tẩy rất nhanh, có dịch chuyển để hỗ trợ. Quay trở lại cái chủ đề cũ là Kratos từ bây giờ đánh không hề tệ, ngược lại anh so với thời điểm mà anh ta đối đầu với CFO ở trong cái hồi đầu của mùa giải trước, anh ta đánh hay hơn rất nhiều. Hình như là trận mở màn luôn. Đi đường với River nãy giờ không hề thua, cũng chả thua gì cả. Có thể là thua lính nhưng lính bởi vì cơ bản là con Rumble này nó cứ spam chiêu để nó lấy lính thôi. Nhưng quan trọng là Kratos từ bây giờ liên tục có những tình huống 1-1 với lại River và anh ta luôn là người lợi thế mạc máu. Con Cassante ở đây càng ngày càng khỏe, cái tiến trước của Viking Sport đang đảm bảo. Bị cản về nữa. Quay trở lại với chủ đề cũ, Viking Sport họ đang có thể có một đội hình. Tôi thấy vừa rồi có một bạn nữ ở đây khấn anh ơi, tập trung chuyên môn 3K, tập trung chuyên môn anh Quân à. Rồi, trước mắt bây giờ, thật ra tôi nghĩ rằng với lượng trang bị đồ như thế này, Kratos việc lên giáp tâm linh vẫn sẽ là một con dao hai lưỡi. Thứ nhất là anh ta cũng sẽ kháng được cái lượng sát thương đến từ Driver và Home Kill. Nhưng còn đối với phía của Junja và không Doggo, đó là một cái vấn đề hoàn toàn khác. Và nếu như anh ta bế được một trong hai thành viên của CFO ra khỏi giao tranh tổng thì đó vẫn sẽ là một lượng sát thương đủ ổn. Nhưng cái vấn đề chúng ta quay trở lại với câu chuyện kiểm soát mục tiêu thì hiện tại không có rồng cũng không có sứ giả thì vẫn sẽ cần chờ đợi đến những cái sự kiểm soát ở các khu vực đường cánh của cả hai bên đã. Ít nhất là nhìn về mặt tích cực, cái đồ này của Kratos nó đang ở một mức độ đúng. Nó không chỉ đúng cho một mà đúng cho hai. Tại vì như này chúng ta hãy nhìn vào đây là con AZ 2 mạng thì vẫn không đủ đam, cảm giác vẫn không đủ đam. Cái người xanh nhất đến từ bên phía Sô đang là sát thương phép từ tôi lên khác phép là nó cũng là một cái phần ok rồi đấy. Đúng rồi, tôi đồng ý. Thằng Guri có mỗi cái giáo thiên ly à. Cái tốt nó sẽ cần phải nâng cấp thêm một ship mặt trang bị, một khoảng thời gian sau quyền có thể thêm giáp. trượng. Nhưng mà tạm thời chúng ta đã nhìn thấy được là cái lượng sát thương đến từ ship nó sẽ phụ thuộc vào câu chuyện Home Kill, kêu mấy con lính của mình xỉa được bao nhiêu lần và River sẽ có một pha mưa tên lửa như thế nào. Cho nên chính vì vậy mà cái sự hộ báo của Kratos với món trang bị này đang bắt đầu dần dần có được cái thế tiên phong, ít chứ có tiến trước của Viking nha, đang đủ trong. Rồi hai anh em ăn được cái trụ thì ok, ăn được chưa? Đồng ý là lượng tiền của họ đang hơn. Chưa. Nhưng họ cũng hơi ngại tí xíu, bắt rồi bắt tay, bị dính cú kéo, sử dụng luôn chiêu cuối đứng bên trong trụ lao vào tấn công đẩy vào dây ngã, tốc biến lên. Nhưng sao làm sai không ôm trụ đi? Trụ vẫn đang bị tấn công đến các thành viên của CFO. Hoặc không đây có biết ôm trụ à? Là đâm thấu xương nhưng không thành công và Viking họ đang phải chấp nhận câu chuyện lùi về. Doggo vẫn đang bắn với được sát thương tổng quá là khủng khiếp đi. Đại băng tiễn vừa rồi của Doggo chính là khởi đầu cho tất cả mọi thứ. Bắt đầu có những cái sự chênh lệch dành cho CFO rồi khi mà các khu vực đường của họ, đặc biệt là ở vị trí xạ thủ cũng đã có những cái sự chênh lệch về chỉ số lính. Và Doggo cũng đang muốn chênh lệch hơn nhưng mà họ đang muốn nhắm vào Kratos. Kratos chưa hồi tốc hành và bây giờ thì anh ta cũng đang dùng cho mình cái châu không máu như thế nào đây. Đối phương có 3 người ở đây đẩy luôn cho mình cú thiêu đốt vào, đó chính là vị trí của Cây Quyền. Còn trong khi đó thì Kratos một mình chấp 3 người bế được một người qua bên kia. Okay. Anh ta vẫn về được an toàn. Vẫn ok, nhưng rõ ràng Doggo với một tình huống xử lý cái đại băng nhưng mà lát nữa đam đâu ra, nó khiến cho để xem nào. Style chắc thanh tẩy rồi. Style hình như thanh tẩy ở một cái khoảnh khắc nào tôi không nhớ rõ. Trước đó thì bị thanh tẩy ở khu vực đường trên, sau đó thì bây giờ anh ta bị thanh tẩy ở trong thềm trụ của mình, có Kai Nguyên và cả Junja tiếp cận tới, rất nhiều khống chế chỉ thẳng vào đầu như vậy thì một con Jin không tốc biến và không thanh tẩy, rõ ràng cái khả năng chạy của bạn là một con số không tròn trĩnh. Rất khó để cho Style có thể thoát được trong tình huống đó và cái hệ lụy để lại là một màn hơi gục dành cho phía của CFO, 3 mạng dành cho Home Kill rồi. Và chúng ta hãy xem kìa cái quãng đường để xong nanh Naso, sau đó bạn kiếm được một. Bây giờ đang chưa có đam đánh á. Thằng Guri nó luôn là cái phần đam chính. Đó là Home Kill quá giàu phút thứ 16. Anh ta cầm từng này đồ thì anh ta giàu thật sự. Còn nói với KT, KT chắc là mặt nạ món 2 nhờ, tại vì nạ món 2 thôi. Phải có đam. Này chỉ có đánh kiểu như dùng tay chân hay lắm rồi quăng địa chấn nhiều người các thứ. Chứ không thì cái nhìn cái thế game này là thấy không, game này no hấp rồi. Một mình vị trí của Home Kill đang là những người cầm nhiều tiền nhất trong đội hình bên phía của CFO. Anh ta là một AZ đã chuẩn bị sắp xong cái món trang bị thứ hai, đó là mặt nạ Leandry, cũng đã có 6 số đến từ phong áo ám rồi, 2 rồng dành cho CFO. Đã zin cánh dưới rồi mà cánh trên còn không có đam nữa thì đầu ra đam mới đánh. Sức mạnh cũng là một cái điều kiện rất là dễ dàng để đạt được dành cho họ mà thôi, họ cũng đã có được nó rồi. Vậy thì để xem rằng họ sẽ bắt đầu nâng cái quả cầu tuyết của mình như thế nào đây. Các đường bên phía của CFO cũng đã có được lượng trang bị đầu tiên của mình rồi. Đó là thứ họ cần. Thật ra cái mũi tên Yutan nó cũng chưa hỗ trợ cho Doggo nhiều lắm đâu. Nhưng những gì mà anh ta cần để có thể có một pha giao tranh thành công chỉ cần là một cái đại băng tiễn đẹp là được. Cái sát thương duy trì của ông kia bây giờ đang ở mức độ khá. Nếu như mà hai bên ngang đồ nhau á, thì thật ra chừng này đồ của ông Kill nó chưa ở mức độ bắt binh lắm. Nhưng bởi vì đồ anh ta đang trên đối phương rất nhiều, để giúp cho cái lượng sát thương đến từ những con lính được điều khiển của ông Kill nó cũng tương đối dễ để rải ra toàn bộ đội hình của đối phương. CFO định ăn. Và tôi đang nhìn thấy Viking Sport chưa sẵn sàng cho tình huống này, tầm nhìn của họ quá ít đi, quá hạn chế. Và họ không có cách nào để chạy vào bên trong cả. Hiện tại thì dắt sứ giả ra đến từ CFO. Guri đang có tốc biến nhưng vấn đề rằng anh ta đang không có thời gian tiếp cận vào cho mình con sứ giả này. Doggo thả diều vào người của Guri, ngược lại tốc biến ra đến từ Guri. Có Kai Nguyên ở sau lưng và bây giờ thì Guri đánh game này không phải ai khác, đó chính là Guri bị kẹt chung với anh ta, đó chính là siêu long.
2 mạng hạ gục dành cho CFO và bây giờ thì rồi. thậm chí Tẩy có tướng người thành thứ công. ba ở đây, đó là Style. Quý ngại phong cách không có tốc biến. Hồng Kiều đang cày nát đội hình của Viking. Một ván đấu rõ ràng, một thế trận và CFO đã tạo ra rất nhanh, họ đẩy nhanh tốc độ ván đấu lên, không cho đối phương bất cứ một cơ hội nào để có thể lật ngược thế cờ. Cả sự chủ động của Junja và quan trọng là Hồng Kiều 4-0-1, con Azir này bắt đầu cái sự hủy diệt của nó dựa trên nguồn trang bị mà nó cầm, dựa trên những yếu tố mạnh mẽ đến từ con bài này. Tẩy tướng và thành những công. gì cần đến từ bên phía của CFO là tìm kiếm cơ hội để lấy cái trụ thứ nhất của đường trên. Từ nãy giờ do River đi đường hơi khó khăn với lại Kratos phía bên kia cho nên chưa lấy được. Nhưng bây giờ khi có Siga nước Junja có quả lái quá hay để có được cái trụ thứ nhất của đường trên. Tổng cộng toàn bộ những cái dàn trụ ở nửa cái Ui, trên. siêu long. Ui, mạng đối mạng. Mạng đối mạng bị bắt lại rồi. Vấn đề rằng thực ra thì mạng vẫn được nhường cho KT, đó là cái shutdown của Hồng Kiều. Trời. Cho nên thì vẫn là một cái lượng tiền ổn, nhưng mà thật sự thì cứ chảy tiền như thế này thì Hồng Kiều vẫn có được kinh tế thôi. Cái vấn đề ở chỗ là nhìn phút thứ 18, 19 cầm 2 món ra. Có Thiếu chút sức mạnh nữa. hai thì món nó này cũng hơi căng đúng không? Đây, xem lại pha này thì tại sao mà Siêu Long bị bắt lại. Anh ta cố gắng giữ chân Hồng Kiều nhưng mà KT thì cũng tới không kịp. Và cái khả năng xỉa, 1 xỉa, 2 xỉa và Siêu Long biến mất. Một con lính mà, một con lính thôi. Anh ta chỉ cần một con lính và cộng kèm thêm nhiệt độ chết người được tích theo thời gian và anh ta hạ gục đối phương với tốc độ tương đối nhanh. Thật ra tôi nghĩ là Siêu Long cũng không ngờ là cái đam đó Hồng Kiều nó lại nhiều đến như thế. Mặc dù thời điểm mà anh ta, thời điểm Hồng Kiều nằm xuống chưa có cái mặt nạ chuẩn chỉ, nhưng bởi vì như đã nói ngay từ thời bắt đầu, khi đồ của bạn đang vượt trội hơn đối phương thì cái mảnh gì của bạn nó cũng mạnh cả. Và từ đó thì Viking có một pha 1-1. Thôi kệ, coi như là đường giữa đối phương bị dính quả sub down cho tay KT đi thì vẫn được. Nhưng rõ ràng cái thế này cái thế khó và CFO sẵn sàng để di chuyển vào khu vực hang rồng lửa đấy chứ. Thật ra cơ hội lật kèo là còn, nhưng phải thắng một pha cho tranh lớn, lấy được con rồng để tạo ra một cái tư thế khó dành đến phía của Viking. Từ đó nhắm vào những con rồng lửa thì được. Còn lại thì lợi thế hoàn toàn cho CFO trong giai đoạn hiện tại. Mặc dù chỉ là 3 tiền kéo tấn công vào. Rồi bây giờ người được chọn Kai Win, anh ta phải bật cho mình cái bất khuất để có thể Giao tranh 5 năm lần đầu tiên được để tìm kiếm mục tiêu ở trước mặt của mình, đó là Doggo. Bóc ra tốt nè, phía đông Sante này múa được 2 món. Cẩn thận hơn, KT cũng đang Sante tới. 2 món, Sante vào, bị kẹt lại, Driver bị dính chân lại nhưng Kratos cũng không biết được ai qua bên kia bờ tường cả. Vẫn là người bị chân đó. Nhưng bây giờ thì sao nào? Người bị kẹt lại đó là Hồng Kiều. Hồng Kiều nằm xuống với sát thương dứt điểm đến từ Siêu Long. Cuối cùng cái mặt nạ vẫn đốt được vị trí của Style. Không tốc biến kia, không tốc biến. Đó là Nó không tốc biến kia. Không tốc biến nữa. Guri đang tới. Guri đang tới. Junja cũng vào vị trí. Guri hơi sâu rồi. Đó là một quyết định tấn công hơi sai lầm đến từ người rừng của Viking Esports. Và bây giờ thì Junja cũng lao vào tìm kiếm Siêu Long, double kill cho Junja. Một pha hơi sâu quá đến từ các thành viên của Viking và bây giờ họ cũng phải trả một cái giá. Không còn rừng nữa, họ có thể sẽ mất đi cho mình cả luôn một con Atakan phẩm ăn này. Guri hơi tham, tại vì đúng rồi, nó yếu quá mà 1-4 mà sợ Rival không tốc biến xong bước ra khỏi cái hang là hết cơ hội á, cho nên ta nhảy vào ta băm luôn. Và cái vấn đề ở chỗ cái tí nó 1-4 mà nó đâu khó lắm. Vấn đề ở sau đó thì Junja cũng đã gồng sẵn cái quy của mình rồi, chờ cho Guri lao vào và anh ta quy thẳng vào người của đối phương mà thôi. Đó là một quyết định giao tranh rất dễ dàng cho CFO ở tất cả các vị trí. Chỉ cần họ nhắm vào Hồng Kiều, còn phần còn lại thì những người như là Doggo, Junja hay thậm chí là cả tẩy tướng mà anh em. Viking đánh với CFO, các đội Việt Nam đánh CFO đều ván 1 tẩy tướng hết mà, đánh cho đánh Azir các thứ. Ít nhất là một lượng tiền sách Azir Sante tẩy hết rồi, Xin Giao nè. Guri tự hủy bằng con Xin Giao này để tẩy tướng của Junja. Chỉ còn lại Siêu Long tẩy luôn con Vi rồi, ok ngon rồi nè. Và anh ta cũng tìm được vị trí của Hồng Kiều trong thời điểm tất cả nằm trong tính toán của thầy Sọp với chiêu cuối của mình. Hồng Kiều thì pha này cũng hơi gọi là tự tin quá, một mình chấp hết như vậy thì cũng tương đối là mạo hiểm. Pha lao vào và thậm chí giữa 4 thành viên của đối phương. Chắc chắn này Sọp tính trước bên bích game 3 luôn. Sau đó thì chúng ta thấy được rằng là những cái sự hơi vội vàng của Viking đã phải trả một cái giá tương đối là đắt. Nhưng mà công nhận đúng là khi đối phương có một cái món trang bị nó vượt trội hơn hẳn thì cái sức mạnh cũng ở mức độ khá kinh dị. Vừa rồi Hồng Kiều vẫn 1-1. Đúng rồi, 1-1 với lại Style. Nó khiến cho từ từ. Ra bây giờ lấy bù lệ Atakan, lấy được bù lệ Atakan bao nhiêu hay bấy nhiêu mà thôi. W trúng giữ chân lại, mặt đấy sống ra, hai người bị kẹt bên trong. Hồng Kiều chờ đợi cơ hội để sử dụng những kỹ năng có thể. Đại bắn tiện nhắm được vào một thành viên của đối phương đã phải bốc hơi rồi. Bù lệ Atakan lỗi. Liệu Siêu Long có phải nằm? Siêu Long đã phải nằm với hạ đẩy ngược về. Một đang cố bắn. Guri liên hoàn tập kết tốc biến kết hợp. W đã thành công nhưng đáp đến từ Hồng Kiều nhiều quá. Và Doggo cũng lại cũng được. Đi hết rồi. Cũng bị bế luôn. 14-4, 15-4 đủ mọi tư thế. Và họ đã sẵn sàng với con rồng này. Viking muốn tẩy Atakan của đối phương nhưng họ mới là những người nằm xuống. Style là người duy nhất còn sống sót. Anh ta phải chạy lên khu vực cánh trên. Đối phương vẫn còn 5 bùa lợi Atakan. Thậm chí rằng là còn có thêm con rồng nguyên tố thứ 3, đó là rồng lửa. Một quyết định giao tranh tương đối vội vàng và họ không có bất kỳ một lợi thế nào cả. Lượng sát thương duy nhất họ có đó là con Talia của KT. Nhưng sau đó
không có bất kỳ một ai để follow up theo anh ta cả. Rõ ràng nó luôn là câu chuyện lỡ nhịp ý. Ui, double! Tôi xong rồi, anh ta tìm được style. Và đó là liên tục lập công. Style gỡ mấy con lính ở đường trên thì phải, tôi nhớ là như vậy. Tôi nhớ là cái nhịp biến về của anh ta chạy lên cũng hơi lâu đó, cho nên thì rõ ràng cũng là cái nhịp anh ta hơi thăm lính. Đây, xem lại pha ở khu vực hang rồng này thì lúc mà cả Doggo và cả Driver tới, phần còn lại quá dễ dàng để họ xử lý. Mưa tên lửa, họ nhắm vào siêu long, sau đó thì kết hợp thêm với một cú đẩy về đến từ home kill nữa. Rất đơn giản, Doggo chỉ cần đứng bấm A chuột phải, WQ và xong, có mạng double kill rất dễ dàng dành cho xạ thủ của CFO. Và không kêu thì không cần bàn tới rồi, khi mà những người đồng đội của anh ta có đoạn được early game á, thằng Guri nó hết năng lượng. kết nối với đồng đội kém quá. Nó là mũi nhọn nhưng mà nó cảm giác là nó chọt lên một mình không à. Để xỉa, không hề có một sự dấu hiệu ngừng nghỉ. Và có lẽ nó nằm xuống nhanh quá. Bên phía của Viking có được cơ hội là kèo đồng khó lắm rồi. Họ sẽ cần phải có một cú combo gì đó chẳng hạn thì còn có thể nghĩ tới, chứ còn lại sẽ là một trong những cái vấn đề cực kỳ căng mà các thành viên ít từ từ không được luôn, không thể được. Home kill lên những cái trang bị này thì anh ta sẽ có cả máu đến từ Leandry và anh ta có một cái khả năng để ngưng động thời gian đến từ giáp tay Seeker nữa, quá khó và anh ta cũng sẽ câu kéo được rất nhiều thời gian. Ở đây thì hiện tại cánh trên cũng được khai thác tốt dành cho cặp đôi Doggo và Kaiwin. Thậm chí rằng là Viking đang không có bất kỳ một câu trả lời nào ngoài đường dưới cả, nhưng bây giờ thì Siêu Long bị giữ chân lại, cấp độ 9 đang tới. Home kill lao vào luôn, cấp độ 15 sẵn sàng, một xỉa hai xỉa. Siêu Long đi hơn nửa cây và đường giữa rất ngợp thở dành cho đội hình bên phía của MGN Viking Esports. Dự bị chứ đâu, cứ bay vào đâm thôi. Cứ đội nó có hai thằng AD thì một thằng đánh, thằng kia ngồi coi chứ. Cộng thêm cái thanh so nữa và cái lượng sát thương được bồi vào của Leandry, mọi thứ đều đang rất tuyệt vời. Giờ đang dây được giữa bên phía của CFO và cái cần đến từ CFO là thời gian. Họ đang có một con Baron chuẩn bị xuất hiện ở phía đợi cánh trên và với lợi thế về khoản tiền khổng lồ như thế này, đang ngồi coi ở trong nha. Cho bên phía CFO nghĩ tới việc ép đối phương vào trong tình huống giao tranh có Baron và từ đó vận dụng Baron lấy thêm công trình. Nếu như họ nghĩ xa hơn, nếu như họ cảm giác có thể, họ có thể end luôn ván trận đấu này. Còn trong đó Viking Esports nó vẫn là câu chuyện giao tranh thôi. Bây giờ thực ra bây giờ không còn là giai đoạn đi đường, nó cũng không còn là những giai đoạn bắt lẻ được nữa, tại đối phương tập hợp với nhau quá nhanh thì chỉ còn đúng một pha giao tranh lớn là có thể giải quyết được. Nhưng câu chuyện bây giờ là làm sao để giải quyết được cho cái một con Azir đang đánh vô cùng cháy của Home Kill đây rất khó. Một Azir đã có được 2 trang bị rưỡi của Home Kill, 3 rồng nguyên tố đến từ CFO và người đang ổn định nhất đó là Talia của KT. Nhưng thật sự thì anh ta lên những món trang bị hỗ trợ đồng đội, đó là một hoa tử linh chứ không phải là những trang bị khả năng tấn công. Cho nên thì rõ ràng cái impact của anh ta trong giao tranh vẫn sẽ cần phụ thuộc rất nhiều đến từ những tình huống làm choáng tốt. Nhưng bây giờ thì Kati lao và cố gắng kiểm soát một cái gì đó. Đối phương đang muốn ăn Baron, tốc độ ăn là tương đối cao. Driver có chiêu cuối kích hoạt ra, Style cũng có sân khấu từ phía ngoài về. Baron dành cho CFO và họ đang muốn tràn ra, họ nhắm vào Guri. Guri không còn gì để chơi nữa cả. Guri tìm kiếm vào Chuja, nhưng thật sự thì họ đang quá khó rồi. Style gục ngã rồi. Tất cả mọi thứ đang ủng hộ cho CFO và Kratos một mình làm hết tất cả mọi thứ ở đây, nhưng đó là 1.4 quét sạch không chính thức. À không, đây đó là double kill dành cho Home Kill. Bù lợi Baron cộng với tất cả những con vừa rồi chỉ trừ cái tí. Họ bắt đầu có thể nghĩ xa. Như tôi nói là họ đã xong con Baron và họ có thể nghĩ tới câu chuyện kết thúc ván trận đấu này dựa trên một con Asia tốc độ bắn quá cháy cộng thêm một Doggo với cái từng này trang bị với những gì mà ta đã có được thì đây là cơ hội quá lớn cho CFO kết thúc ván trận đấu này với tỷ số 24, có thể là 21-4 nếu như mà Katy nỗ lực chạy ra để có thể phòng thủ hay chăng. CFO đang cân nhắc, họ cảm giác là vẫn chưa đạt được chỉ có thể vào trong thời điểm này, họ có thể cân nhắc nó vào thời điểm sau. Quan trọng hết là họ đang quá mạnh để có thể tìm kiếm cơ hội kết thúc ván trận đấu. Một ván đấu rất cẩn thận bởi vì CFO họ đang có quá nhiều lợi thế rồi. Một pha để kiểm soát tầm nhìn đến từ KT. MGN Viking Esports đang muốn lao vào nhưng thực sự thì đội hình đối phương lại là những người chủ động trước. Mở đầu với một cú đại bằng tiện đến từ vị trí của Doggo nhắm thẳng vào Siêu Long. Sau đó Style không có góc để dùng sân khấu khi đối phương là những người áp sát quá cao. Kratos chắc chắn là anh ta cũng bị thả diều bởi vị trí của Doggo mà thôi, dù cho rằng anh ta cầm một cái tốc hành. Nhưng với việc đối phương còn 4 đến 5 người như vậy thì một Casante rõ ràng là không có bất kỳ một cái tác động nào cả. Nói chung bây giờ những tình huống mạng đầu nó là một cái gì đó. Ôi xong Guri rồi, Guri chạy được không đây, không kêu quyết định không phải tốc biến tới. Và thôi end đi, end nào các bạn để con chọn game 2. Chúng ta xem cái lượng sát thương đến từ Doggo. Đây là cái lượng nhanh đi nè, 26 phút là hơi dài rồi đó. Trong một lề ma lề mề. Tranh một pha thôi đó. Và quan trọng là hồi nãy anh ta một chút 27 phút chưa xong. Tan với lại cái cuồng cung thôi mà anh gây đam cỡ đó thì chứng tỏ là khả năng tạo zone gà CFO từ CFO là quá xuất sắc để cho cái khoảng thời gian gây sát thương của Doggo là cực kỳ dài. Không kêu cũng cần bàn, không kêu bây giờ vua của sát thương. Chả gì cản được ta cả. Junja có giáp thiên thần, chắc chắn ta sẽ cực kỳ tự tin.
Đối phương đang bị zone ra khỏi những cái trụ khu vực đường giữa này. KT có mặt đất chạy sóng đẩy lui đối phương ra, nhưng vấn đề rằng lính vẫn còn là cực kỳ nhiều. Kratos lao vào, bây giờ Kevin cũng lao vào hất tung được 2 người. Sau đó họ tìm thấy Guri không còn chiêu cuối nữa. Kratos cũng phải bế được một người qua, nhưng họ không còn nhiều máu. Hồng Kiêu lao vào, Đốc được bắn từ phía ngoài, đẩy được 2 người về, và 1 mạng, 2 mạng, 3 mạng, 4 mạng cho CFO. KT là người duy nhất còn sống sót lại. Chắc chắn là vấn đề endgame dành cho CFO mà thôi. Không còn cơ hội dành cho Viking Esports. CFO sẽ tạm thời dẫn trước với số 1-0 với một đội hình với sự di chuyển vô cùng mắc. Có khi nào vừa kịp xem Viking Esports Fantastic không anh em? 8 giờ. Thuyết phục ở mức độ đỉnh cao. 8 giờ. CFO họ tạm thời dẫn trước được số 1-0 là trận Viking Esports Fantastic bắt đầu, nhưng mà nó còn chào sân này nọ các thứ nữa. Thực sự thì chúng rồi ta tách bầu các thứ đi, sớm nhất cũng phải tầm 8:30. Nhưng thật sự CFO họ macro quá kinh khủng. Trận nó chắc là khoảng tầm 8:30 bắt đầu cắm chọn, sắp xỉ cỡ đó. Và lúc đó thì đội hình đánh thủy của Viking đã bị dắt từng mục tiêu một. Họ không có bất kỳ mục tiêu nào cả, ngoại trừ đó là 2 con sâu ở trong lượt thứ 2 mà thôi. Nhưng sau đó thì chúng ta thấy được rằng một side không có góc bắn sân khấu, một KT chỉ lên đồ hỗ trợ như thế này, và thậm chí rằng là một Kratos cũng không bế được ai cả. Đó là một quyết định giao tranh tôi nghĩ rằng cũng gọi là hơi khó khăn và cũng mạo hiểm dành cho Viking. Nói chung không thể nào có thể đòi hỏi Kratos có làm được gì tốt hơn. Đúng. Rõ ràng quan trọng là những người gây sát thương đến từ bên phía của Viking Sport đã không thực hiện tốt nhiệm vụ của mình, đặc biệt là Guri. Cái này là phải khen Junja cái quả đấm cái chỗ mid lane, chỗ bờ sông nó hay quá, nó giúp cho bên phía của CFO bắt đầu có được lợi thế tiên phong từ đó. Còn bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với bàn phân tích. Xin cảm ơn anh Hữu Trung và anh Minh Quân. Chúng ta vừa phải trải qua một ván đấu quá áp đảo của CFO trước MGM Viking Esports. Và chúng ta cũng thấy rõ ràng rằng họ đã thể hiện một cái sự quá là toàn diện về cả phần cắm và chọn, về lối chơi, cách vận hành, micro và cả macro nữa. Chúng ta có được tầm khoảng 5 sao phút. thằng Hong Ki nó 17 tuổi đây là 5 phút vui vẻ, 5 phút vàng của sao một thằng midlane 17 tuổi của Đài Loan mà đánh Asia hay không? Tất cả các midlane của chúng ta vậy các bạn. Này của Guri cực kỳ hay luôn. Quay trở lại phong lôi thường và dứt điểm được Junja trước, đem về một cái 17 tuổi không đồng. Để rồi sau đấy thì trận đấu trôi hơi nhanh. Đúng rồi. Vì không có tốc biến nên là anh ta bị khai thác 2 lần liên tục và lên bảng điểm số tới tận 3 lần. Thì kia là 1-3. Và khi đó thì Asia có 2 điểm hạ gục, thì ta thấy là khi mà Asia có 2 điểm hạ gục sớm thì nó như nguy hiểm như nào. Và một phần nào đó thì cái kèo đấu ở vị trí đường dưới từ bên phía của CMO rất là dễ đánh. Từ khoảng tầm độ cấp độ 6, khi đã đạt cấp độ 6 rồi thì rõ ràng là khi Ash cùng với cả con bài là con hồi xưa vẫn có mid Việt Nam vẫn đánh được mà. Với cả một con ý là nếu mà từ trước đến nay đều không đánh được thì cũng không nói. Hồi xưa nhiều con Asia net first lại càng lớn hơn. Do đó thì cái trục mid và trục rừng đến từ bên phía của em 2018 2019 anh em mid đều đánh Asia được mà. Tự nhiên bị thất truyền vậy. Mất dần những mục tiêu lớn và chúng ta đã thua vào lúc này. Một phần nào đó thì nó đến từ việc mà 18 19 toàn bộ mid VZ đều đánh được Asia hết, đánh nét luôn. Quá là sớm đi. Những pha giao tranh sau đấy nó cũng chỉ là dọn dẹp đến từ bên phía. Các bạn cứ coi lại VZ đợt mà đánh ở G Stadium 2018 2019, mid mà ở trong nhóm trên của VZ đều đánh được Asia hết. Đánh kiểu gì cũng sẽ có lợi mà thôi. Chỉ cần những cái chiêu thức của họ trúng là sẽ có được nhiều tác dụng hơn so với những gì ở bên phía đội hình của MGM Viking Esports cần phải làm. Đội hình của MGM Viking Esports rất cần một cái khả năng dẫn trước ở giai đoạn mid game, nhưng mà khi đã thua tiền này, đội hình này rất khó để giao tranh. Và con Casante, đây là lý do tại sao mà Casante đang không được chọn nhiều lắm ở trong các khu vực lớn. Con tướng này rất lù đù ở giai đoạn late game với một đội hình mà nó có nhiều lướt và cái khả năng thả diều tốt như thế này. Casante chả làm được gì cả. Và tiền đề để cho bên phía CFO họ có được nguồn sức mạnh sớm để cho Hồng Kiêu có một con Asia rất là áp đảo trong thời gian giữa và cuối ván đấu. Chúng ta cũng phải dành một lời khen cho đầu tàu của bên phía CFO, một người đã đưa ra những cái nước đi di chuyển quá là tuyệt vời ở trong khoảng thời gian nửa của ván đấu. Họ có những cái pha bắt lẻ, họ có những cái pha áp lực cánh và khai thác vào những cái mục tiêu của bên phía MGM Viking Esports. Đó là những nước đi mà giúp cho bên phía CFO có được lợi thế từ rất sớm và họ thành công snowball ván đấu này một cách rất là gọn gàng. Nhưng mà dù sao thì đây cũng chỉ là ván đầu tiên ở trong cặp BO3 này. Chúng ta hãy tiếp tục ngồi xuống và cổ vũ cho bên phía MGM Viking Esports ở trong các diễn biến tiếp theo. Còn bây giờ thì chúng tôi xin phép nghỉ ngơi trong ít phút và chúng tôi sẽ quay trở lại với các bạn ngay sau đây thôi. Giờ cái LCB này từ mùa trước đến mùa này đều bị dính cái con Asia. Không trend nổi luôn, má về chán quá. Cái vô cái bị nó lấy, mà nó lấy mà đánh kèo khắc chế, đánh cũng không ra được, cũng thua. Đánh thì cũng không được, không dám chơi luôn mà.
Cầm vô thì cũng chắc chắn thua nếu giống cầm. Vô cứ bị giống như bị chấp trước một game vậy. Khó chơi game quá. Vô cứ không biết làm gì, cứ bị thua trước cái trận nó cầm Asia trước rồi. Tinh linh lạc lối giúp Lu mua xoài 10.000 đồng. Ăn ở cạn phước lắm. Sinh ra coi đá banh fan MU, coi bóng rổ fan cổng vàng, coi liên minh fan VCS, coi LCK fan liệt. Bất hạnh quá. Tinh lạc lối nha. Rồi, chấp nhận. Coi như là không làm gì được thì thành phải chấp nhận thôi các bạn. Rồi chúng ta tìm cách vậy. Cứ chơi game chấp trước một ván. Mà MU chủ hạng thành công rồi đó anh. Bất hạnh x2. Từ tuần trước rồi mà làm sao xuống hạng được. Tâm gì cái chuyện trụ hạng. Xin chào các bạn khán giả đã quay trở lại với chúng tôi tại LCP 2025 giai đoạn giữa mùa. Chúng ta hãy cùng nhau chuẩn bị để đến với ván đấu thứ 2 ở trong cặp BO3 giữa CFO và đối thủ của họ đại diện đến từ khu vực VCS của chúng ta, MGN và King Sport. Mặc dù trong ván đấu đầu tiên thì bên phía các thành viên của Vikings họ để cho cái ván đấu trôi khá là nhanh, nhưng mà đến với lại ván đấu thứ 2 này khi mà họ có lợi thế chọn bên, đúng không ạ? Thì mọi người nghĩ rằng cục diện nó có khả quan hơn hay không ạ? Với một cương vị là một fan hâm mộ của khu vực VCS thì tôi buộc phải nói là cục diện nó sẽ khả quan. Cho nên bây giờ nếu mà không khả quan nữa thì làm gì có cái cơ hội nào dành cho MGN Viking Sport khi mà game đấu đầu tiên chúng ta nhìn thấy là ao trình quá nặng đến từ bên phía CMO. Tôi nghĩ là cái giải First Stand vừa rồi là giúp cho CMO tiến bộ hơn rất nhiều. Bởi vì cái meta ở First Stand với cả meta bây giờ nó không khác gì nhau. Mà đảo đường đã bị xóa bỏ và có lẽ phải đợi chờ đến meta sau, khi mà những cái sự thay đổi nó lớn hơn thì chúng ta mới có thể nhìn thấy được là sự trỗi dậy của khu vực VCS. Còn ở thời điểm hiện tại thì cứ tạm để CMO ở đấy đã, chúng ta từ từ tính. Thực ra thì những cái gì mà các bạn nghĩ thì các bạn cũng đã, một vài bạn cũng đã nói ở trên kênh chat rồi, nên là chúng ta cũng không có cần phải nói quá rõ về ván đấu vừa rồi. Thì vì ván đấu vừa rồi chúng ta bị gap quá nhiều nên là anh Dương nói là chuẩn đấy. Kiểu gì ván này cũng sẽ sáng hơn mà thôi, bởi vì chúng ta không có thể nào sáng tối hơn được nữa. Không thể tối hơn được nữa rồi. Chính xác là như vậy. Cùng lắm thì như nhau thôi. Cũng lắm hai ván như một thôi. Thực ra thì một phần ở đó thì cái ván như đó vừa rồi chúng ta đánh như vị tướng nó hơi thuận tay một tí xíu, nhưng lại không có phù hợp với kết cấu đội hình. Đặc biệt là con Pai Pai. Rõ ràng con Pai Pai khi mà đưa vào đội hình đó thì đánh 5 năm rất là khó. Tất nhiên là không phải không có tác dụng, không phải là không có tác dụng, nhưng mà để mà vận hành được không phải là một điều dễ dàng gì. Và đối phương không cho chúng ta bất cứ một cái sơ hở nào. Các bạn nhìn đội hình team fight 5 năm của đội hình bên phía của team CMO quá là mạnh đi, và họ đã làm cực kỳ chuẩn xác với đúng cái điều kiện thẳng đó. Cover ở nhiều tuyến khác nhau, sử dụng những chiêu cuối, bắt đầu đánh xoay quanh nhau, từ từng bước một họ dấn lên, lùi về cùng lùi, lên cùng lên. Đó thì chúng ta không đỡ được trong ván đấu rồi. Cho nên là để xem đến với ván đấu thứ 2 này thì không biết là huấn luyện viên Sọt cũng như là ban huấn luyện bên phía Viking Sport họ có những cái bài đánh gì đó đặc biệt hay không. Thật ra thì meta hiện tại với bể tướng cũng đang khá là rộng, thì tôi nghĩ rằng tầm này cũng chẳng cần cái gì đó đặc biệt quá đâu, đúng không ạ? Dù sao cũng chỉ mới là trận đấu thứ 2 trong mùa giải này thôi. Không thì nếu mà đã thế thì chúng ta bung bài luôn đi, bởi vì luôn biết đâu đấy tương lai mình sẽ thành kho điểm. Không thắng được thì hãy tập luyện nhiều bài hơn. Là sao bây giờ chưa phải là kho điểm à? Tôi biết chị đang nghĩ đến câu nào, không phải câu đấy. Chưa vô địch LCB thì không phải là kho điểm à? Ví dụ như một con Z đi tương lai mình sẽ thành kho điểm. ở rank Hàn bây giờ đang được spam. Câu hỏi của em rất là thú vị. Nafuri với Z, và thậm chí là Z được đưa ra để counter lại Nafuri luôn. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì Lilia có lẽ là một sự chọn đi rừng mạnh dành cho Guri để có thể dễ dàng kết hợp với giao tranh hơn. Con Xin Giao đã mất đi rồi, con Vi cũng đã mất đi rồi, thì có thể xu hướng ấy là Junja sẽ quay về những chất tướng đỡ đòn ở trong khu vực rừng để cho Rest, có thể là Rest sẽ vào bán 2. Hai thằng cộng với cả hai thằng Buffalo cũ đánh đam lên bên này hả? Thì tất nhiên là vẫn sẽ được đánh Kaisa hoặc là Ezreal. Em hát mệt với em Sugun. Thì đây có thể là cơ hội để cho Guri chơi một con Lilia ở trong khu vực rừng chẳng hạn. Chúng ta có một cái châm ngôn là thắng là vua, mà thua thì chúng ta tẩy tướng. Thực ra ván thi đấu vừa rồi chúng ta cũng tẩy được khá tướng của đối phương. Tẩy hết luôn mà. Tẩy hết luôn mà. Tướng thủ Kai Wing đánh con vẫn phải cấm con Sion mà. Khét đấy. Kai Wing đánh con Alistar rất là ghê. Mà con Alistar này có một cái đặc điểm là khi mà nó xanh á
thì snowball rất là khỏe luôn. Thì khi một đội tuyển mạnh cầm Alista là cũng hơi bị phải ra chừng. Mất đi con Alista này chúng ta sẽ dễ chơi hơn, một lối chơi nó phóng khoáng hơn ở trong ván thi đấu này, để tránh việc của đối phương counter quá là ghê. Bởi vì chúng ta thấy là khi mà lao vào đội hình với bên kia có gì chỉ có con Alista, có cả Azir, nó thực sự rất là khó khăn. Tước đi một vài vị tướng tủ, thậm chí là những vị tướng mà khiến cho đội hình lao vào nó hơi khó vận hành. Thì tôi nghĩ rằng MVN Viking Sport ở ván 2 này họ sẽ dễ vận hành hơn. Tôi chỉ hy vọng rằng lừa thế nào được pick được Nocturne thì đẹp. Thật. Em cũng đang muốn nói để xem lừa pick được Nocturne để mình ăn chắc một game đã, tại vì những cái đội tuyển ở khu vực VZ rất quen với việc vận hành con bài. Mày up clip hả đâu đấy? Hoặc không thì thực ra chúng ta có thể chơi theo kiểu là lối đánh của Camin Corp, đội đã giành chiến thắng trước Demo. Đấy là Ivan, thụ thần thân. Dặn editor là để mình dặn trước editor. Thế dặn editor là cắt cái đoạn tối hôm qua mình kêu Doran thua Morgan là rất khó. để làm intro cho cái video này rất nhiều hấp up lên YouTube và liên tục trong những pha và cái video này sẽ tên là Doran của anh luôn. Được một cái là với cái đội hình của phía Trương Quanh ổn định mấy năm nay thì LCK thằng nào hơn Doran các bạn, trừ thằng Kim với thằng Zed thì chắc chắn Doran vẫn nằm trong top 3 rồi. Thôi đừng có Morgan nữa, không có Morgan, cũng không có Kingen luôn. Tạ cánh. Đây là tầm nhìn đến từ G1, bão đạn bùng ra nhưng nó sẽ bị ngắt bởi chiêu kê đi lại rồi. Chuẩn bị lên bảng điểm số, mặc shutdown dành cho vị trí corner, cướp sack đánh tiếp ngược trở lại vào G1. Họ tìm được cửa sống ở Baron. Không bao giờ đặt niềm tin nhầm người để có thể gỡ thêm một cái trụ nữa dành cho thành viên bên phía của Beyond sau khi họ bớt vô lên Baron. Baron. Không bao giờ đặt niềm tin nhầm người. G1 cứ khó thì họ lại trước cái bài Baron và Closer bị bắt lẻ ở trong một cái. Cảm ơn bạn Linh Lê. Tối nay hay sáng mai anh em nhớ đón xem chưa nghe gì về video, nhớ cho luôn cái view của video Doran của anh luôn. Sự là vẫn thiếu đến từ G1 nha. Nhưng sau cái con Baron rồi thì Honor có thêm một trang bị xong là lên rồi. Tối nay sáng mai gì lên. Team rất nhiều đam đến con Viego này nha. Dăm 3 cái 4 ngàn, người ta chứng kiến 8 ngàn quăng nhẹ. Tiếp tục vây bắt vào hai có tốc biến rất nhanh để có thể rút lui về. Hai đã mất tốc biến rồi, xe đụng vào người của Polo đã mất thêm cho mình một tốc biến nữa. Cú đệ tàn khốc vừa rồi bóc bỏ neo ngược trở lại nhưng Doran khá trâu trong tình huống này. Quang điện chấn không thành công đến từ vị trí của Closer, đang có thế lính ở khu vực đường giữa. Doran vẫn còn dịch chuyển, vẫn có hy vọng để có thể quay trở lại trong một tình huống giao tranh. Tốc biến lên đến từ Closer, hất tung thành công được Faker về nhưng cú đấm công lý ngược trở lại. Honor đang bị khép góc, anh ta phải dùng tiền mệnh rút lui. Bên này thì Guma UCB tìm kiếm bởi Ham Bắc rồi và Guma UC nằm xuống thì đồng nghĩa với việc G1 sẽ mất đi một nguồn sát thương. Closer đóng đồng hồ Closer bao đánh quá đẹp đến thứ hai, thổi bay đội hình của G1 và chỉ còn Faker sống sót mà thôi. Trong khi đó đang là 3 người. Liệu muốn có một tình huống endgame luôn đến từ Brion ở nhịp này hay không đây? có thể chỉ còn là Brion để có thể tấn công. Nỗ lực xuất sắc trội ở G1 trong ngày hôm nay và ván 3 và chiến thắng trong BO3 này thuộc về Brion. Đặc biệt là tại khu vực CB của chúng ta. Tôi nghĩ là nói về thời trang thì MCN Viking Sport sẽ thắng nhé. Áo đẹp hơn à? Áo đẹp hơn. Áo của tuyển thủ lẫn áo của huấn luyện viên đóng thùng trông cũng xịn hơn một tí. Đấy, nếu mà chúng ta không tìm được điểm gì để có thể để thắng thì đấy, chúng ta so về thời trang, gu thời trang. Đấy, Han Cây đang được đánh giá là một trong những huấn luyện viên có gu thời trang gọi là đẹp nhất, sành điệu nhất. Một quý ông Anh Quốc. Thực ra thì ban nãy anh chị Nghi có nói câu là những gương mặt của tuyển thủ hiền lành chơi game thì tôi theo kinh nghiệm tôi những người thủ hiền lành mặt bên ngoài là chơi game là rất là hang máu. Đúng. Càng đấm tợn luôn. Đó, lúc đấy là lúc cái con người của họ bắt đầu mới được bộc lộ ra bên ngoài với một cách mạnh mẽ nhất. Thì đấy là những cái gương mặt của những người tuyển thủ hiền lành, thậm chí là cả Shop nhìn gương mặt rất hiền lành. Đồng ý. Shogun vô. Hông Kyu cũng thế, Hông Kyu trả lời đây rồi, một sự thay đổi về mặt nhân sự. Đánh con Asia thì lúc nào cũng lao vào để mở bát. Rồi, bây giờ thì khi mà CFO vận hành đội hình 2 top cấm luôn, thì chúng ta cùng xem là đội hình 2 AD của bên phía Viking sẽ được vận hành như nào. Trông giống kiểu là nhét Guri vào con Maokai thích nhờ. Kiểu cấm này trông giống nhét Guri vào Maokai lắm. Để xem có cắm Nocturne hay không nha. Ok. Lilia là con tướng mà bị cấm đi thì điều này đồng nghĩa việc là nếu đã cấm Lilia thì sẽ hướng tới những vị tướng tanker ở vị trí đi rừng hoặc là đường trên. Và ngay lập tức thì CFO họ đã cấm đi con bài là Sun ở vị trí đường trên. Khi mà Lilia là vị tướng đã được cấm từ trước đó, tức là họ đoán dựa trên cái việc mà đối phương đã cấm như thế nào.
Nhưng mà đang hơi khó cho MGN Viking Esports ở thời điểm hiện tại, bởi vì vẫn còn nó đường trên nhiều tướng nha. Mà Rest thực ra là ngày trước là đánh kiểu tay to đấy, đánh ăn thịt ở đường trên luôn đó. Nên là Rest có thể đánh được Wen này, đánh được Jay. Nên nếu mà không tập trung vào khu vực đường trên thì Kratos sẽ phải đánh những cái kèo tướng bất lợi hơn. Ví dụ bây giờ là chúng ta còn Ambessa, còn Jay với còn Wen, thì Shogun vô đánh gì ta? cao là Kratos sẽ phải nhường cho đối phương chọn trước. Và nếu mà đối phương cầm con Wen rồi thì bạn không thể đem Chất Ambessa tướng ra có để gì đối khác đầu với không? Wen được. Con Wen cắt Ambessa không chưa phát nào. Ây da. Ây da, cấm đi ra trong tay của Guri luôn. Favorite Quen thôi đúng Bây không? giờ Phải đánh được Quen chứ. Còn nóc tên nào? Lừa làm quản đấy. Phải bật Quen. Quen. Hay. Lấy quen như vậy là còn Nocturne với cả Ari, Nocturne Salad, Nocturne Aura kiểu như vậy. Đó sẽ là những vị tướng mà nếu như MGN Viking Sport họ muốn hướng tới với con bài Nocturne này. Còn bây giờ CO khi mà họ đã lựa chọn, xin lỗi mọi người nào, MGN Viking Sport họ đã lựa chọn Quen rồi, thì CO có thể sẽ quay trở lại với phong cách truyền thống của mình, lại tiếp tục đội hình cover hay chăng để chống lại con bài Quen này. Còn Scanner. Nhưng mà nếu mà Scanner ấy thì bị một cái là sẽ không có sát thương phép đường trên để Home Q có thể đánh Yone. Đó, nên là nếu mà Scanner như này thì Home Q sẽ phải đánh pháp sư bình thường. Mà bây giờ còn Rai anh ơi, Scanner Rai quá khỏe trong thứ này luôn. Ari cũng được. Còn Ari thì nó lại hơi bị thiếu đam một tí xíu rồi, lấy Ezreal trước. Như vậy bây giờ mình phải lấy Rai cùng với cả một con tướng gì đó ở vị trí đi rừng là đẹp. Rai sẽ cũng được, Rai Nocturne cũng được. Nhưng mà Nocturne gặp con Scanner này thì không win được giai đoạn ban đầu. Thì nó hơi sẽ rất là khó chơi. Đúng vậy. Tại vì team kia là đang là team đánh thủ rồi, đánh theo kiểu đánh cover rồi, còn Ezreal được lựa chọn để tránh việc bị bắt sớm. Nó là Ezreal thì Nocturne không ngon lắm. Để cho những người chơi còn lại có thể tự khó bắt cover với nhau hoặc là tự có đánh xoay quanh nhau. Thì bây giờ đội hình đến từ Anh Dương ơi. Ademit. Thủ thần thân thiện nè anh Dương. Đấy. Anh Dương nhắc tới rồi nha. ok, form này ok, form này được. Chúng ta đã không thể đánh lại được đối phương theo cách bình thường thì đem bài của những cái người đã áp dụng thành công đi. Form này Bài ok. của Camin Cọp nào. Một tí nữa Shogun cầm con Raven cánh dưới cái tôi không có gì để nói luôn. Cầm Raven vào tôi không có gì để nói luôn. Thật. Con Ivan đấy được tăng sức mạnh ở thời điểm gần đây. Tôi nhớ đã tăng cái thời gian chói của cái quy. Tức là ở cấp độ 1 đã được tăng từ 1,2 giây lên 1,6 giây. Tức là sẽ lợi thế rất nhiều ở giai đoạn early game khi mà chưa nâng nhiều điểm của chiêu quy. Và khi đó thì con Ivan nó sẽ nâng E đầu tiên, tất nhiên là mắc đầu tiên rồi, và tận dụng cái búp này khá là tốt, giảm đi cái độ yếu đuối ở giai đoạn early game bởi vì rất là dễ bị xâm lăng rừng. Còn bây giờ CO khi mà nhìn thấy Ivan, bây giờ họ bắt đầu nhắm tới những vị tướng đi lên lạnh, đặc biệt là con trai này. Đúng là như vậy, nhưng mà bây giờ đến lượt chúng ta có thể cấm được tướng ở Home Q này. Tại vì đường trên thì cũng sẽ không thể pick được nhiều sát thương phép nữa ấy. Khi mà Rumble đã mất đi rồi thì Quen ở đây thì sẽ không còn sát thương phép đường trên nữa. Nên con dây thì gần như chắc chắn bạn sẽ phải đi lên top. Và như vậy chúng ta chỉ cần cấm đi Ari với cả Rise ở đường giữa là Home Q hết tướng để đánh rồi. Sẽ phải chọn những cái pháp sư mà dễ bị khai thác hơn. Nhưng có con Ivan thì sẽ chống bốc khá tốt, tại vì nó có khả năng tạo giáp và hồi phục, tạo bụi nữa cái thứ nữa. Cái form hiện tại của phía của thì nó không ngon lắm. Đúng rồi. Viking là tốt hơn khá nhiều so với ván trước rồi. Mà con Salad tôi cảm nhận là đưa vào đội hình này nó cũng không phải là quá tối ưu á. Tức nó chỉ gọi là chơi được mà thôi. Chơi được thôi. Thì bây giờ thì MGN Viking Sport họ sẽ cấm đi vị tướng nào đây? Tại vì đội hình của CO ở thời điểm này thì họ đang thiếu vị tướng make play. Đam của họ rất là nhiều. CC thì họ có bài Scanner, thiếu một tí xíu nữa thôi. Tức là họ sẽ cần phải cấm một vị tướng vừa có đam vừa có CC ở mức ổn. Ari thì là Ari, là con Oriana này cũng rất là ok, thậm chí là cả Way nữa nếu như mà Doggo không kill chơi được con bài Way này. Nhưng mà tôi cảm giác được là Ari sẽ nguy hiểm hơn cho đội hình này, bởi vì thực ra ấy, con Ivan dễ bị Ari tấn công mà át mất rồi, ván trước rồi hả? Nhưng Viking Sport lại ván này át khá ngon cơ. Bởi vì chất tướng nó chất tướng quen thuộc hơn. Còn Way là một chất tướng mà bạn nếu không khống chế được Way ấy, thì cái lượng sát thương đem lại và cái khả năng, cái sự khó chịu mà Way tạo ra ấy, là cực kỳ nhiều. Bây giờ để xem là Sebo định như thế nào đây, để xem Chawi có bài gì cho Home Q ở giai đoạn này không. Nó phải giống mid tới cuối chứ đúng không? Chơi tới là Rest đánh Kennen đường trên hỗ trợ thì Home Q cầm dây, nhưng mà cuối cùng là Ari rồi. Ari không ngoài dự đoán. Bây giờ câu chuyện của MGN Viking Sport họ còn muốn đánh thêm một AD nữa ở vị trí đường giữa hay không? Như vậy là con Chitana bị cấm đi rồi. Còn Corki thì có thể sẽ đẩy được ra vị trí đường giữa hoặc là để ở vị trí xạ thủ đều được cả. Thì bây giờ nếu như mà muốn đánh theo kiểu Corki đường giữa thì còn Varus không nhỉ? Varus thì Varus còn không anh Dương nhỉ? Varus còn nhé. Varus sân lực còn luôn. Ok, rất ngon dành cho đội của MGN Viking Sport. Và sau đó là lấy một vị tướng hỗ trợ mở để có thể đánh chung với team. Leona
trâu Leona tí. kẹp luôn, và Nautilus cũng được ở trong cái này. Và bất chấp cho đối phương có thể sẽ sử dụng Leona. Đối phương lựa chọn Leona thì thực ra là một cái cuộc chiến đọ về tạo Form này ok hơn nè. Khi mà Ivern cũng phải Nautilus. Đối phương cũng không còn những con tướng mạnh nhất rồi. Sau đó Leona thì mất cái nhật thực lên thì hoàn toàn có thể bị cấu đi bởi những cái dãy rắc rối này. Quan trọng là Guri vận hành con Ivern này như thế nào. Ivern là một chất tướng rất mạnh ở giai đoạn mid game khi mà đồ của Ivern lên rất là rẻ. Những cái dây chuyền chuộc tội này, bùa nguyệt thạch này, hay thậm chí cả lõi bình minh nữa đều là những trang bị mà bạn có thể lên. Con Ivern sẽ vô hiệu hóa được khá là nhiều đội hình của bên phía bên kia. Và ở ván thi đấu này ấy, thực ra con tạo giáp hồn máu các thứ chống dây chống Ezreal khá tốt. Ở những cái nhịp ganh đầu tiên ấy, đừng có thọt đi game 4 sát như nãy là ok. Không đẩy được đối phương vào tường hay bạn giam cầm hụt ấy. Em sau đấy là một quãng thời điểm hồi chiếu đội rất hình này lâu mình đánh hai xạ thủ và quen là no die can win nha. Đừng làm gì đặc biệt cả. Farm chiêu cũng được. Chủ yếu kiểm soát mục tiêu trao đổi các thứ. Cái đấy là cái điều quan trọng nhất. Còn nếu như mà làm tốt ở giai đoạn early game thì chúng ta chỉ cần ăn và đẩy thôi, chứ kiểm soát sông và ăn và đẩy. Từ từ cái chất tướng này nó sẽ dần outscale đến từ đối phương. Khi đội hình đối phương một đội hình vừa bắt lẻ tốt này, vừa đánh nhau thời điểm mà 1 đến 2 món cho bị lớn rất là khỏe này. Nhưng càng về sau khi mà Ivern có được đồ rồi và đánh xoay quanh cái dây chuyền chủ tội của con bài Ivern kết hợp với cái chú E nữa, cái đội hình đó đến từ MJ Viking Sport, từ từ họ sẽ outscale đối với phương từ 2 món cho tới endgame. Và để xem Guri và đồng đội sẽ vận hành bài đánh này như thế nào, chúng ta hãy cùng nhau chuẩn bị đến với là những diễn biến đầu tiên ở trong ván đấu này để quyết định xem liệu Viking Esports họ có thành công cậu hàng một đều hay không, hay là CF4 sẽ kết thúc cặp BO3 này với kết quả là hay không. Bây giờ mọi người hãy cùng nhau đến với là bình luận viên của chúng tôi. Xin cảm ơn bài phân tích và chúng ta sẽ cùng nhau đến với trận thi đấu thứ hai trong cuộc đối đầu giữa MGN Viking Esports và CFO. 1-0 hiện tại dành cho CFO khi mà chúng ta thấy được rằng là một ván đấu vừa rồi nó quá vượt trội dành cho tất cả các vị trí. Nhưng hiện tại một đội hình với 2 xạ thủ thì liệu rằng chúng ta có một cái sự bất ngờ nào đến từ bên phía của Viking hay không? Về mặt cơ bản là phải thắng đường để cho con Ivern này có thể dễ dàng cướp rừng và tạo ra những lợi thế, hoặc ít nhất là lấy về cái nguồn tầm nhìn, từ đó bạn sẽ dễ dàng tạo ra một cái lối chơi tiên phong hơn một tí xíu. Còn ngược lại các thành viên của bên phía CFO họ sẽ nhẹ nhàng hơn tí, tức là họ có thể đợi tới cấp độ 6 va nhau dựa trên cái phi hồ đến từ Ari hoặc là Jay trong tình huống cầu 6 cộng tốc của mình. Chính vì vậy mà mức độ khó đến từ bên phía con Viking ở trong ván thi đấu này lại nhiều hơn rất nhiều so với những gì mà họ sẽ phải so với những gì mà bên phía của CFO sẽ làm. Rồi, chúng ta sẽ tẩy tướng ván thi đấu thứ hai. Chị em độ khó cao cứ chấp trước một ván của đối phương đã. Cho đại diện của PCS và đây là cơ hội cuối cùng đến từ Viking. Kèo quen với dây không dễ nha. Em Kratos đánh theo khéo nè. Đã có được một cơ hội làm nóng trước shop hàng bốc. Nhưng lần này đối với đầu với một đội tuyển không mấy dễ chịu, đó chính là CFO. Người cũng đã mang về những thành công tại kỳ First Stand vừa rồi. Thì bây giờ họ cũng đang muốn có được tấm vé đến với kỳ MSI diễn ra tại Canada. Cho nên đây là một cái điều kiện không hề dễ dàng dành cho Viking. Khởi đầu với một cái điều kiện đội hình như thế này thì tôi nghĩ rằng họ phải làm rất tốt trong câu chuyện đi đường. Đặc biệt là đối với 3 cá nhân đó là Kratos, Katy và cả Shogun. Tôi nghĩ là tất cả đều sẽ phải cố gắng làm tốt thôi. Tại bây giờ nếu như không tốt thì giá phải trả lại cả một trận đấu. Một số điểm sẽ vô cùng quan trọng và CFO sẽ đứng trước cơ hội đứng ở vị trí top 1 dựa trên hiệu số và số trận thắng của họ. Cho nên sự quyết tâm đến từ Guri và những người đồng đội của mình sẽ là điều bắt buộc. Bãi quái rừng đến từ Guri là câu chuyện bình thường thôi. Anh ta sẽ bắt đầu đi trao đổi chiêu thức với lại vài con quái rừng, rồi sau đó sẽ đập úp sọt từ bên dưới đánh xuống để có thể hoàn thành xong cái vòng rừng đầu tiên của mình. Tôi không biết là tao có chừa cái gì không thôi. Còn trong khi đó thì Shogun bị dính quả thiên định kiếm, Doggo bắt đầu tấn công, Silon đang đứng che. Shogun chuyển sang địa chỉ là Doggo, anh ta bắt đầu gây sát thương, có thiêu đốt bồi vào chỗ của Silon mất máu liên tục. Còn trong bắt đầu mũi tên xuyên pháo Shogun thì khiến cho Doggo mất máu nhiều hơn, hỗ trợ mất máu nhiều. Nhưng còn bên phía của CFO thì Doggo là người bán máu ở trong pha đấu Ezreal Leona nó được cái đánh cặp đôi này nó kích sát thương lính vẫn rất đang là được mạnh tích đến từ đội hình bên phía của CFO. Cho nên thì liệu rằng là Guri có một pha can thiệp nào hay không, chúng ta sẽ cùng xem. Guri thì cấp độ 2 rồi, anh ta có một cái vòng rừng tương đối là khép kín, nhưng vấn đề rằng cộng thêm cái nội tại của Leona nữa, chuyên gia người cũng đã bắt đầu đuổi kịp được cái chỉ số về mặt kinh nghiệm rồi. Cho nên thì để xem rằng chúng ta có một cái sự bất ngờ nào hay không. Guri sẽ là người can thiệp xuống khu vực đường dưới sớm hơn, nhưng mà vấn đề rằng là đội hình bên phía của MGN Viking Esports là những người bị đẩy sớm hơn so với phía bên kia. Rồi, đã hoàn thành xong được nửa cánh dưới. Nhiệm vụ đến từ Guri sẽ di chuyển đến nửa cánh trên để tìm kiếm, xin lỗi bạn, là lấy thêm những bãi quái rừng nửa cánh trên nữa. Và hai quái rừng ở trên nó cũng vừa mới tích xong cái số dòng của Guri. Như vậy là anh ta cũng sẽ có nó một cách tương đối nhẹ nhàng. Nói chung vòng rừng đầu tiên đến từ con bài Ivern này không có gì để bàn. Cái quan trọng là khu vực đường giữa nó sẽ như thế nào. Tôi thấy KT đang là người chủ động đẩy, và cái nguồn thông tin được cung cấp cho KT biết được là rừng đối phương đang đi đâu làm gì chắc là cũng đủ.
Lý do tại sao mà KT có đánh hộ báo mà chả lo sợ mình có thể bị găng ở pha đầu tiên. KT đứng chết ở phía bên trên bởi vì anh ta biết rằng là Junja sẽ đang hiện tại có ở nhìn thấy dưới các này nơi để nha, có thể can thiệp xuống dành cho cặp đôi Doggo và cả Kaiwin. KT đang rất cẩn trọng, anh ta biết rằng là Guri ở ngay phía sau lưng của anh ta để có thể hỗ trợ, cho nên đó vẫn là một khả năng tấn công tốt đến từ bộ đôi bên phía của Viking Esports. Và chắc chắn Hongkyu sẽ phải là người nhận ra điều này để có thể đánh lui hơn. Ở trong pha đấu vừa rồi hôn gió trúng lấy đi một lượng máu cũng tương đối đáng kể đến từ bên phía đường giữa của Viking. Có một cái lá chắn nhẹ được hỗ trợ đến từ Guri, cho nên KT mặc dù bị dính sốc điện nhưng nó cũng không bao nhiêu đam cả. Junja đang muốn trao đổi con cua này và anh ta đang tạm thời thành công với câu chuyện đó, nhưng Kaiwin mới được gặp vấn đề. Shogun sử dụng mũi tên của mình để ngăn cản tình huống nhịp đánh tới từ đó. Cô tóc biến bỏ chạy từ kia vào người của Shogun còn thanh tẩy, anh ta phải còn Junja lái xe. Junja lái xe thành công, siêu long kéo ngược, nhưng đây vẫn là 3-2 cho tới khi Guri di chuyển tới và tạm thời các viên solo kill à. Sao cái first blood cho Hongkyu với cái nguồn năng lượng không nhiều lắm. Hơi nặng nha. KT vẫn còn tốc biến nhưng mà có vẻ như rằng là Hongkyu đã đầu tư cho một tình huống tốc biến hôn gió. Có vẻ như vậy đúng. Lát nữa chúng ta sẽ xem lại, nhưng vấn đề rằng là đó cũng là một tình huống nằm xuống cũng hơi tai hại đến từ đường giữa của Viking Esports. Anh ta hơi chủ quan và một lượng lợi thế lớn cũng được chảy vào túi tiền bên phía của người chơi Hongkyu. Đây, xem lại pha ở đường giữa này, tại sao mà KT đã phải là người nằm xuống đầu tiên. KT bị ăn 2 lần đến từ cái lửa hồ ly. Sau đó thì Hongkyu năng lượng này vừa đủ để cho anh ta có một tình huống tốc biến để hôn gió dồn sát thương ngược vào và khiến cho KT không còn bất kỳ một cái sự phản kháng nào cả. Đây là thời điểm mà ta không còn năng lượng nào sau khi dùng cái bom phosphor để dọn lính. Bị lộ á, tức là anh ta bị lộ quả năng lượng. Nếu như thật ra cái này cũng chả gọi là chỉ thiện thủ hay gì. Cái này là timing tốt. Cái này timing tốt đến từ Hongkyu mà thôi. KT quy một phát, sau đó anh ta vẫn đứng lại, tức là cái nguồn năng lượng của anh ta nó vẫn lộ ra. Nếu như anh ta quy và anh ta quay mặt ra đằng sau và anh ta bỏ đi á, thì ít nhất là anh ta sẽ đứng ở một cái vùng nó an toàn hơn tí xíu. Nhưng chắc chắn Hongkyu đã nhận ra được vấn đề đó ngay từ thời điểm mà anh ta đợi từ rất là lâu rồi. Hôn gió thành công, cầu đi và cầu về nó không trúng với người KT. Không tốc biến thêm tốc biến lên quăng ra để tốc biến lên dí, vẫn đang là màn đổi màn hay chăng là Hongkyu mất máu nhiều quá. Wow. Sau đây một pha giữ chân lại hút ngược về và Junja thành công hôn gió. KT cũng có màn. Guri đang cố gắng bỏ chạy, cục đá của Junja quăng phải trúng và nó đã trúng. 2-1 dành cho Sivo. Ít nhất thì Viking vẫn có mạng được nhường dành cho KT và anh ta cũng sẽ không quá thua thiệt trong câu chuyện đi đường cùng với Hongkyu nữa. Nhưng thực sự đó vẫn là một tình huống di chuyển cực kỳ 200 IQ đến từ Junja. Anh ta luôn là người có mặt ở trong tất cả điểm nóng ở trong toàn bản đồ này, ở trong khu vực đường giữa vừa rồi. Cũng là một tình huống tương tự như vậy. Đây, xem lại pha mà Hongkyu không có tốc biến nữa. Guri rất tự tin cùng với KT tốc biến lên giữ chân lại và có luôn cả Junja hỗ trợ rất nhanh dành cho bên phía của CFO, khiến cho KT không thể nào bước lên đánh tay một đòn đánh thường nào cả. Nhưng sau đó với việc bị dính cho mình cú hôn gió thì anh ta cũng hơi sợ khi mà Junja sẽ là người có thể có được cho mình cú double kill. Một mạng nằm xuống đó từ Guri đã là quá đủ. Nhưng mà cái pha này thật ra thì ok, tức là vui là được, quan trọng bây giờ cứ vui là được trước đi. Tại vì cái tình huống vừa rồi thật ra bị solo trước rồi hả? Mặt cá nhân á, đây này lái xe tới KT còn thảm nhưng vẫn có tình huống trong phụ trợ này lướt lên tấn công hôn gió, cầu đi cầu về. KT nằm xuống lần thứ 2 trong ván thi đấu này. Không có sự tỉnh táo và KT không tốc biến khi mà cả Junja và Kaiwin tới. Đây là bộ đôi dồn sát thương ngược vào. Junja đẩy xe và Kaiwin cũng bồi thêm một cú làm choáng đẩy chỏ. Hongkyu đơn giản phi hồ hôn gió tới dứt điểm. Một pha di chuyển cũng rất cơ bản đến từ bộ ba của CFO mà thôi. Di tích xung đột cũng được kích hoạt rồi. Vậy thì để xem điều kiện cho MGN Viking đó chỉ là cái trụ một toàn bản đồ và mục tiêu lớn. Nhưng đối đầu với một Junja thì tôi nghĩ rằng đó là một điều kiện không hề dễ. Junja rất quái. Kiếm bạn đi em, ở bên đó có nhiều hội người Việt ở hồi nãy tôi đang định nói về cái câu chuyện là bởi vì Hongkyu từ nãy giờ làm rất tốt nhiệm vụ của mình và cái sự góp mặt của Guri ở khu vực giữa nó cũng khiến cho cả hai người phải chia nhau điểm kinh nghiệm. Từ đó thì cái việc mà Viking Esports là KT không có được tính ra là đang sớm hơn sau đó tự nhiên đầu mùa vẫn đang đặt khá nhiều hy vọng đó vấn đề đó. Và trong tình huống đánh nhau ngay từ thời điểm trước đó là xong rồi vô trận này bị nắc như này thì nó hơi cái trên nữa. Nếu như mà nay bị nắc không hai mà nặng nề như vậy thì nó hơi bị mất cái trên nó đã quá free dành cho anh chàng này rồi. Từ đó thì tình huống đánh nhau đến từ CFO là quá lợi thế. Còn nếu nó ở khu vực cánh dưới này thì thật ra hai hỗ trợ mất máu nó cũng chả thành vấn đề. Quan trọng bây giờ là sẽ đảo lên đến từ bên phía Viking. Họ bắt buộc phải đảo rồi. KT bây giờ sẽ chơi xạ thủ, còn Shogun sẽ đi khu vực đường giữa. Nhưng với một Varus hiện tại đi kèo với một Ari cũng là hơi khó nha. Còn Kratos tấn công vào người của Res cái tốc biến. Bắt buộc anh ta phải tốc biến bỏ chạy. Game còn mới có 1000 thôi. Thật sự thì các đường của Viking đang gặp phải vấn đề đó là họ không có những pha tấn công hợp lý. Và cách mà họ muốn tấn công ngược lại đó chỉ là những pha để đổi track về phép hỗ trợ đối phương mà thôi. Junja sẽ có khoảng trống để lấy về được cho mình, đó là mục tiêu đầu tiên, đó chính là con rồng nguyên tố đầu thứ nhất, đó là rồng nước. Tôi nghĩ rằng con rồng này sẽ cho phép các đội hình như là Ari và Ezreal có được một cái lợi thế đủ ổn với khả năng hồi phục tốt của mình. Dù mà nói đây vẫn là con rồng đầu, và cái thành của Simo có được nó thì họ sẽ có được khá nhiều sự khởi đầu cho nhiều thứ hơn nữa. Không bị cản,
mọi thứ đều đang rất mượt mà dành cho Junja trong ván trận đấu này. 1-0-1 cái đây vừa đủ tốt, khả năng hỗ trợ cũng tốt, mọi thứ đều đang giúp cho Junja hướng tới con scanner với cái trái tim cổng thần sớm. Còn trong đó phía bên này thì để xem nào, nhiệm vụ đến từ Guri vẫn đang tạm thời là hoàn thành được. Nhưng nếu như bị cướp con bùa đỏ thì đây sẽ là một không đánh lộn được đâu nha, không đánh lộn được. Thoải mái dành cho Junja. Guri phải kêu gọi Daisy ra để hỗ trợ thêm hạt. Xin lỗi bạn, đó là cái rễ rắc rối. 3 thành viên này khống chế cũng có, hôn gió thành công của Liên. Không lên tìm kiếm hạ gục, không kêu hạ gục được KT, một pha xử lý quá đỉnh cao tên Hồng Kiều. 4-1 cho CMO. Pha xử lý cá nhân 10 điểm đến từ Hồng Kiều, lao thẳng vào trụ một khu vực đối phương và anh ta hôn gió trúng vào KT, người không còn tốc biến nữa và bây giờ anh ta muốn tấn công một người thứ hai, đó chính là Guri. Giam cầm thêm một người thứ ba. Siêu Long bị giữ chân lại rồi, đối phương đang còn rất nhiều sát thương đến từ Đăng và cả Junja. Double kill cho người xạ thủ bên phía của CMO. Em Minh Quân muốn này. Ôi gì thêm không Minh Quân? Ôi. Ván này có vẻ cũng nó cũng giống cũng tôi nghĩ lắm nó rồi cũng đó. nhanh hơn đấy, có thể là nhanh hơn bởi vì rằng hiện tại Junja đang di chuyển quá hay, Shogun né khỏi cú làm choáng tốt của Kaiwin, nhưng thật sự cái anh ta không vừa giữ kịp được coi đó là FNC luôn anh em. đang trôi hoàn toàn dành cho Viking Esports mất rồi. Càng đánh càng thua thật sự. Vừa kịp coi FNC luôn. Các thành viên Viking Esports đang chưa có được dấu hiệu hết trận này táp qua US Sport Fanatic coi quá tuyệt vời. Em xem anh ta hôn gió và ta nhận ra là Classico đó mà ta bay vào luôn, FNC vừa đẹp là luôn. ta chơi tới luôn, rất dứt khoát và sự dứt khoát ở mức độ đỉnh cao như vậy để giúp cho Hồng Kiều vừa tìm kiếm hạ gục vừa tìm kiếm thêm lợi thế. Đây, vừa hôn gió cảm nhận là chắc chắn dứt điểm được với cái sóc điện, bay vào chơi luôn và chính vì vậy mà CMO vừa tìm kiếm được thêm một hạ gục và chắc chắn rồi lợi thế là được nhân lên gấp bội bởi vì siêu long với Guri. Tân binh nhà người ta các bạn. Là tại sao Siêu Long với Guri em không kia tân binh nhà người ta. Tại vì nếu như hai thành viên này mà không có Varus thì 17 tuổi mùa chuyên nghiệp đầu tiên. Vấn đề rằng là Varus còn đang ở đường giữa, anh ta còn đang đẩy như vậy đấy. Đúng, cho nên thì vẫn không có bất kỳ một cái impact nào có nhiều cấp nha. không vừa rồi cả. Lượng sát thương của Hồng Kiều 4.700 đam tâm với trạng một của anh hôm nay chắc là không tư vấn gì về bạn tình cảm đâu nha. Thật sự rất cháy. Đang trong một cái trạng và thái. chắc chắn thì đây là lợi thế quá lớn dành cho đội hình bên phía của CMO rồi. Các xạ thủ bên phía của Viking đang không có được lợi thế, đặc biệt là quá nhiều niềm đau của KT đã bị hỏi thăm đến tận 3 lần và anh ta thậm chí bây giờ có tốc biến, nhưng đối đầu bên kia một Doggo cầm 2 bùa rất khó khăn dành cho đường giữa của Viking. Hai cái đai lưng thì cứng lắm. Chuẩn bị xong cái khổng thần rồi đó. Nó nguy hiểm nha. Doggo cầm 2 cái bùa trên người nữa, cung ánh sáng mà nó sức rồi. Trời ơi, đi về luôn. Crazy Guy đi Master. Thôi ngon vậy. Ủa, Pacific được bao nhiêu độ đi? Là người có lợi thế ở khu vực cánh dưới này. Đi tìm luôn, đi tìm luôn rồi, đi tìm luôn. Doggo đi tìm vị trí của KT. KT có tốc biến, lướt thẳng ngay qua, nhưng vấn đề rằng là không thấy nữa. Thật sự có lợi thế lớn dành cho bên phía của CMO, nhưng giam cầm không trúng đến từ Junja, không sao cả. Shogun vào vị trí, anh ta có làm choáng tốt. Vấn đề rằng là Guri ở sau hỗ trợ với cú chiều cuối của mình. Daisy gọi ra, Junja bị giữ chân lại, mất rất nhiều máu, phải tốc biến bỏ chạy đi. Kaiwin cũng đang vào, Hồng Kiều quay lại tìm kiếm Guri và anh ta là người nằm xuống. 7-1 cho CMO. Siêu Long bây giờ mới tới, anh ta nhắm vào Kaiwin không còn lượng máu, anh ta về được. Một lượng máu rất an toàn, anh ta có Hồng Kiều để hỗ trợ, lợi thế vẫn còn cho CMO. Hồng Kiều đánh hay phết. Thật sự là như vậy, tôi đặt một cái chữ respect vô cùng to dành cho cộng một respect, cộng 2 chứ. Tôi với anh là cộng 2 rồi đấy. Cộng 2 respect dành cho Hồng Kiều ở trong Battle Race. Thế thì mùa này niềm hy vọng của chúng ta sẽ đặt vào đội nào đấy các bạn? Nhưng nó vẫn là một cái vấn đề dành cho Viking Esports, tức là cái cảm giác cái tại sao win à? Của họ nó cứ hơi cấn. Nhìn Gam cũng đang, mặc dù là cũng đang ok nhưng mà nó vẫn là những cái đối thủ nó mềm nó lỏng cho nên tin vào tại sao win à? Nhìn vào cái mặt thế trận nó sẽ đỡ hơn. Chứ đây là một cái thế trận mà rõ ràng CMO đánh hay, đánh cháy. Tất cả những gì họ cần để thắng trong ván thì đó bây giờ họ đang có sẵn. Một con Ari cần xanh sớm, Ari đã xanh sớm. Một con Scanner cần có trái tim khổng thần sớm, cũng đã có trái tim khổng thần sớm. Và các cánh còn lại đều thắng được, đều đang thắng được. Quan trọng hết là vai trò xạ thủ của Doggo bây giờ cũng đang quá chiêu với 2 mẹ gục và cái anh ta cần là tích xuống nước mắt thôi. Và cái vấn đề nữa là Hồng Kiều quyết định lên theo hướng là tốc biến. Trời ơi, Doggo, đây là tướng tụ của Doggo. Chúng ta đã cùng nhau nói rất nhiều, anh ta là người đã có rất nhiều highlight với con Ezreal này rồi. Và bây giờ thì rõ ràng Kratos cả hai thằng này, thằng Guri với KT đều dở tệ luôn. Mà đúng cặp biết rừng thì chịu anh em. Xe và có cái Nguyên hỗ trợ ở phía sau lưng. Và Rex cũng đang tới, Kratos không còn sự làm phải nữa. Guri không có cách nào hỗ trợ cả. Siêu Long và Shogun đang ở phía bên ngoài, họ đang bị kẹt, họ không dám vào. Hồng Kiều tới rồi, hôn gió chính xác sẵn sàng giữ chân Siêu Long lại. Nhưng bây giờ Guri đang phải che cho Kratos có thể lui về. Vẫn là lợi thế cho CFO. Cái này không phải tiêu cực nhưng mà nó hơi cảm giác bắt đầu
hơi trôi trôi đúng không? Nó hơi tháp tự do rồi đấy. Thậm chí là Hồng Kiêu còn lên một con Ari theo hướng hỏa khuẩn rất giàu sát thương và khả năng hồi chiêu cuối liên tục. Sam lại pha ở khu vực cánh dưới này, KT bị bào máu liên tục bởi Doggo. Vừa kịp. Và chính xác hơn thì KT không có cách nào để farm cái cả. game này một cách rất tự tin đến từ là qua bên phía của CFO. KT bị cấm ăn chọn 1 quy, 2 luôn quy, 3 quy. Còn anh em muốn coi giới thiệu đội thì chúng ta qua xuống luôn bây giờ. Cái vấn đề là kịch bản y chang nãy, có điều là Doggo đã thực hiện đó là mày hạ gục. Đúng. Và thậm chí đây là ở trong cái góc mà KT biến về ngay con mắt của Doggo được cắm ra sẵn trước đó. Cho nên thì tôi nghĩ rằng nó chỉ là vấn đề thời gian mà thôi. Kratos hiện tại anh ta cũng là vị trí đang có được cái sự ổn định cao cùng với lại Shogun. Nhưng thật sự thì các khu vực đường còn lại đang không có bất kỳ một cái sự phản kháng nào cả. Nói như thế nào ta, thật ra trong cả hai ván thi đấu này thì chỉ có một cái, chỉ đúng một chữ là để nó chính xác nhất thôi. Nhưng mà bởi vì nó quá tiêu cực đi. He was really confident on all the matchups. Yeah. Oh yeah. Top. Listen. Next cup. But also if you're G2, chưa khai mạc. Nó chuẩn bị 5k ở thời điểm phút thứ 14 là một cái khoảng cách quá lớn. Với một đội hình cần mạnh trong giai đoạn giữa game. Chưa tới giữa game, con Ezreal đang tích nước mắt gần, con Ezreal vẫn đang tích nước mắt. Và hồi nãy còn lại là một pha solo kill mà Doggo chỉ cần xử lý với cái kiếm cái Mana Moon thôi đấy. Anh ta chưa cần phải cái tam học kiếm mà khả năng mà anh ta này nọ mọi thứ quá mượt mà luôn. Đúng, tốc biến E rồi đánh tay chỉ cần quy điểm là đã có mạng đến từ Doggo. Đó là vẫn là một tình huống xử lý cá nhân rất ổn định đến từ gần như là một ball 100 Ezreal ở trong thời điểm hiện tại. Và bây giờ Kratos liệu rằng anh ta có phải là điểm sáng dành cho Viking hay không đây? Anh ta đang cố gắng đẩy khu vực đường trên này nhưng Res cũng sẽ có người hỗ trợ, đó chính là cây Nguyên ở phía sau lưng. Sẽ có những cái sự chủ động đến phía của Kratos. Nhưng vấn đề rằng bây giờ thì các khu vực đường của anh ta, đặc biệt là con Ivan Kuguri, người đang không có bất kỳ một cái tác động nào đáng kể trong pha giao tranh từ đầu trận đấu đến bây giờ cả. Thật ra là bây giờ anh ta cũng không hẳn gọi là không tác dụng, tức là anh ta muốn tìm một cái cơ hội nhưng bởi vì càng đánh càng bị trôi. Tức là bên phía của CFO xử lý tốt quá ở mức độ gọi là không thể tin được luôn á. Cái thể thức của LCB là chỉ đánh mỗi đội chỉ gặp nhau một lần thôi, các đội gặp nhau một lần thôi. Anh ta nằm xuống, tức là cao nhất một đội sẽ có được 7 điểm. Coi như cái thế trận kiểm soát và cái khoảng cách về mặt bãi quái rừng đã quá lớn dành cho và lấy các đội có số điểm cao nhất 4 đội, phải 4 đội 6 đội gì đó, 4 đội chứ. Tăng dần theo thời gian và cuối cùng thì họ đang có cái gì? Họ vô đánh có playoff. cái trụ một khu vực đường dưới, họ có được cái chiến tích xung đột. Cái đó là coi như xong, đã có giày vinh quang cho nó CFO. Tất cả mọi điều kiện đang được ủng hộ cho CFO và Viking cũng chỉ đang có được một bãi sâu với một điểm gục mà thôi. Đó vẫn là một pha tấn công tương đối là khó chịu dành từ CFO. Nhưng bây giờ một điểm sáng đó là họ lấy được cho mình cái trụ khu vực đường trên dành cho Kratos. Một lượng tiền cũng không nhỏ. Thật sự bây giờ thì với một con quen cầm đồ như vậy thì không biết anh ta có cắt được bao nhiêu thành viên bên phía 3.000 thì Hồng Kiêu đã có thực ra không phải là không thể lật được, nhưng vấn đề là cái có thể là ngọn lửa hắc hóa. Và ta cũng có 8 số đến từ cái phong ấn ám nữa, vẫn duy trì được nhịp độ gánh tim chơi từ quán 1 quán 2 kiểu cảm giác chúng ta có thể nhìn thấy được là KT hoàn thành xong tam hợp kiếm trong trạng thái là không thể nào lên đôi giày, bởi vì nếu như lên giày là không biết khi nào mới có được cái tam hợp kiếm. Còn trong đó nhìn vào bên kia Hồng Kiêu hỏa khuẩn gậy quá khổ, nó không phải là những món trang bị rẻ mà nó ở phút thứ 16 bạn hoàn thành xong hỏa khuẩn. Bạn có cây gậy quá khổ cộng với một đôi giày mà bạn phải tích tầm 1000 mấy thì bạn mới có thể nâng cấp nó ở một mức độ có thể nhiều nhất. Thì giàu quá rồi, Hồng Kiêu giàu không chỉ một ván mà 2 ván. Hồng Kiêu đang có một cái sự bứt phá quá lớn luôn á chứ. Tại vì ở trong mùa giải trước hồi trong cái trận đấu đầu tiên của anh chàng này thì Hồng Kiêu mắc rất nhiều những sai lầm. Đúng rồi, nhưng chỉ đúng một đợt đi du học về thôi thì mọi thứ đang khác và Hồng Kiêu đang đánh quá bay ở trong đội hình này đến từ cái CFO. Dẫu sao thì Hồng Kiêu vẫn là một tài năng trẻ của CFO được đôn lên từ Academy, cho nên thì vẫn cần thời gian dành cho anh chàng này để phát triển thêm. Và thật sự thì cái tốc độ phát triển của ta đang thật sự quá vượt trội và không lẽ kêu hả? Vừa kiểm chứng xong những gì tôi đang nói ở đây, họ đẩy lui KT về, có sứ giả được thả ra ở khu vực cánh trên này, Kai Win cũng đang vào vị trí. Yuri hỗ trợ cho KT nhưng thật sự thì quá khó khăn dành cho bên phía của Viking Esports. Siêu Long không có cách nào lên cả, bởi vì anh ta lên là anh ta nằm. Tôi không phải là một người Cherry nhiều nhưng tôi chắc chắn là cái pha hôn gió rồi con Hồng Kiêu nó phải mát tập luôn á. Đá ngay thật, tức là mọi thứ của Hồng Kiêu đều đang cực kỳ mượt. Và Kratos chắc là người ổn nhất thôi. Tại vì từ nãy giờ cái thi đấu này thì vẫn ok, nó không vấn đề gì, không solo kill là được rồi. Tại vì bạn không thể nào đòi hỏi một người mà rừng đang thọt chạy lên hỗ trợ cho bạn được. Và anh ta phải tự sinh tự diệt thì tạm thời vẫn ổn. Res bên kia thì chỉ việc đánh hòa là xong, nửa cánh dưới đang làm quá tốt. Chúng ta xem
Không kêu dầu. Nó lên sách kìa, nó lên sách kìa. Cái quyền Sách design. Nó lên sách kìa. Sách luôn rồi. Cho biết thế nào là đi học, cho biết thế nào là giáo Lớp dục. 8, tạm thời đang ở lớp 8. Đúng rồi, tạm thời đang là lớp 8 và lát nữa sẽ là những cái lớp tiếp theo được nâng lên mà thôi. Tôi nghĩ đó chỉ là vấn đề thời gian. Rest lui về, rất tỉnh táo, anh ta nhận ra rằng là sau lưng có siêu long hỗ trợ cho bên phía của anh chàng Kratos. Nhưng chắc chắn rằng là cây Quyền cũng đang bắt đầu di chuyển vào tấn công rất tốt. Kratos mất xương lam rồi, bắt đầu tấn công ngược lại, phản tấn công đến từ cây Quyền. Có cái rễ rắc rối và cây Quyền đang phải lùi. Trong cái đó thì khu vực đường trên cái tiên đang một mình một ngựa đẩy lính và anh ta đang làm những gì có thể để hoàn thành xong nhiệm vụ của mình. Đó là lấy được cái mana moon tích xong nước mắt. Chúng ta xem bắt đầu sử dụng mũi tên xuyên pháo đến Shogun. Nhưng Doggo đang có trong một trạng thái quá khỏe và những người hộ vệ đi cùng với lại Shogun trong ván thi đấu này không có. Siêu Long nãy giờ phải đi lòng vòng để hỗ trợ. Tại anh ta phải đảm nhận nhiệm vụ là vừa bảo kê cho Shogun xong phải chạy ra chỗ khác để bảo kê cho KT. Đào dữ. Cho nên nó khiến cho không thể nào mà Siêu Long có thể đảm nhận được hết hai vai trò trong cùng lúc được. Rất là rồi. Điều kiện bây giờ thì Rest và Doggo là hai mũi nhọn cấu rỉa. Hồng Kiêu lao vào dứt điểm, Junja và Kenwin đứng tiến trước. Rất nhiều những cái điều kiện dành cho CFO trong ván đấu lần này. Còn phía của Viking, Yuri đang không có được một KDA tốt, một Ivan đang không có được những cái sự bảo kê, những cái tác động hợp lý lắm. Yuri và Siêu Long đang không dám đi vào trong bộ để phây check. Có dịch chuyển luôn đến từ CFO. Hồng Kiêu cũng đang vào vị trí và bây giờ thì họ cũng đang muốn kiểm soát được cho mình con rồng nguyên tố thứ 2, thứ 3 của trận thi đấu lần này. Rồng nhẹ nhàng mà chả mất gì luôn á chứ. Không có gì cả, quá khó. Thậm chí rằng là một cái Doggo lấy được 4 người, lấy đi được nửa cây máu của Yuri và của Shogun. Rồng đã có. Như vậy thì toàn bộ mục tiêu ở trong bản đồ hiện tại đang nằm trong tầm kiểm soát đến từ CFO. Tạm thời chưa gọi là hủy diệt được, nhưng mà với cái thế trận này thì nó cũng chuẩn bị tiệm cận tới cái chữ đó. Gần tới thôi. Đúng rồi. Họ có trụ này 2 này xong, họ có một pha giao tranh thắng 5 năm nữa là có thể gọi là hủy diệt. Và quan trọng là nếu như pha giao tranh đó mà chả mất ai á thì thôi là hủy của hủy diệt luôn. Hủy của hủy diệt, đúng là như vậy. Nó cũng có thể là hơn như vậy nữa kìa. Trụ 2 không mất gì dành cho đội hình của CFO. Họ có 3 rồng và cũng chuẩn bị đến với rồng nguyên tố bản lề rồi. Đây là một nhịp đấu rồng đang tương đối là nhanh. Có vẻ như rằng là Viking đang không thật sự có được những cái khả năng để phản công ngược lại, đặc biệt là với một đội hình hai xạ thủ đang không có trang bị đến từ cả Shogun và của KT. KT lên tam hợp kiếm trước, nhưng thật sự thì anh ta đang chỉ có 315 đánh hồi chắc má mày cổ vũ Hồng Kiêu luôn á chứ. Cho nên thì cũng không có bất kỳ một cái tác động nào đáng kể trong thời điểm hiện tại cả. Còn đối với Hồng Kiêu, một Ari đã chuẩn bị xong luôn cái món trang bị thứ 3 là một gói ngọn lửa hắc hóa khi mà anh ta đã có 2 món trang bị lớn được vừa rồi bổ sung thêm. Doggo thì không cần bàn tới, tích nước mắt đúng sớm luôn. Và giờ anh ta đã tích xong nước mắt luôn rồi. Lên huyết kiếm luôn mà rất kỹ càng để khả năng kháng bớt đi các cái việc cấu rỉa đến từ cả KT và cả Shogun. Vậy thì để xem nào, rồng lửa cũng đang sẵn sàng đó không? Chính xác hơn đó là con Atakhan. Và cả hai bên cũng đang chuyển cái sự chú ý của mình xuống khu vực con Atakhan này. Có vẻ cảm giác như rằng là Hồng Kiêu đang chờ đối phương mắc sai lầm. Shogun chỉ cần bước sai một bước thôi là đi cả một chặng đường dài. Thực ra bây giờ mà anh ta đôi khi anh ta không bước là cũng có thể bắt lẻ đấy, cho nên cứ việc lùi về sau thôi, đừng bước. Tôi nghĩ bây giờ cứ lùi về sau thôi, đừng bước mà đừng đứng im là được. Tại vì CFO đánh một đội hình tràn và con Ari thì đang tầm này sách rồi, chắc chắn nó muốn kiếm thêm, nó muốn lên lớp rồi. Thế lý do tại sao mà cái sự cẩn thận đến từ Shogun là điều bắt buộc và chắc chắn là những người đồng đội của anh ta cũng phải hỗ trợ cho anh ta về câu chuyện tâm danh để giúp đỡ anh chàng này trong cái công cuộc farm lính càng nhiều càng tốt. Nhưng mà với đội hình đang áp lực kiểu như thế này và với một virus mang thiên hướng cấu rỉa thì thật sự hơi khó để cho Shogun có thể gánh team lắm. Shogun hiện tại đang được cái cánh của thằng Kratos á, nó vẫn đang kiện để có thể áp lực vào người của anh ta với một nó giữ lại cái game anh em. Vị trí của Ezreal ít nhất là còn một cánh đang giữ lại được. Cánh cũng có thể làm một câu chuyện không bị lũng toàn diện á. Anh ta là người bị giữ chân lại nói xong rồi đi luôn. Sát thương rất nhiều đến từ một giây full sát lực. Một giây đã có xong kiếm Ayumu và mặt cái cánh này giờ vẫn giữ được cho nên là thì với một làm chậm cái nhịp độ lăn cầu tuyết của bên phía CFO một là con Gwen cầm 2 đồ lớn như vậy nhưng sát thương hiện tại của anh ta lên người đối phương vẫn thật sự không nhiều lắm. Đường giữa cũng có giao tranh nhẹ cấu máu tốt đến từ vị trí của Doggo. Hồi nãy Kratos còn phải thở phào nhẹ nhõm nha. Tôi thấy có một cái cung ánh sáng nó sượt qua một tí xíu đó. Tôi thấy nãy có cái cung ánh sáng nó sượt qua đấy, cũng hơn nó không trúng về người của Kratos thôi. Nó trúng quả là thêm cái highlight nữa, cộng 1 highlight cho Doggo. Cộng 1 highlight vào tuần luôn á. Anh ta vừa rỉa Shogun đi mất một cái đống máu cỡ đó rồi sau đó anh ta còn cung ánh sáng lên trên và mấy tên nữa trúng người của Kratos nữa thì thôi ván này chắc có lẽ như nó chỉ là thời gian thôi, vấn đề thời gian. Junja sẽ có được cho mình Atakhan dạng phàm ăn ở trong máy đấu lần này. Như vậy thì với việc bạn có một hồi sinh thêm thì chắc chắn rằng là với những vị tướng lao vào như là Skagner, như là Leora, Ari sẽ cực kỳ tự tin. Đặc biệt hơn là trong lần về nhà vừa rồi thì chắc chắn là Hồng Kiêu sẽ có luôn được cho mình đó là cái ngọn lửa hắc hóa. Vẫn sẽ là một lượng trang bị rất giàu đến từ đường giữa của CFO. Tôi hơi bất ngờ tại vì đó là con Atakhan phàm ăn. Chắc tôi nghĩ nó đến từ việc là hồi nãy giờ những tình huống giao tranh đó thì cái lượng sát thương nó hơi một chiều.
Tức là nó chỉ có một bên gây, bên còn lại gần như là chống chịu rồi sau đó là nằm xuống. Ví dụ bên phía của Viking Sport nếu như mà đó là những thủ giao tranh là hai bên bem nhau liên tục và bên phía Viking cũng có một cái lượng sát thương nó ngang ngửa hoặc nó thua tí xíu thì có thể sẽ là Atakan hủy diệt. Nhưng bởi vì chỉ một chiều thì tương đối khó tấn công bắt đầu đánh, nhưng đây là một lợi Atakan phạm ăn cho nên khả năng tấn công của Viking nó cũng đang ngon. Daisy che được một cái hông gió. Họ muốn hủy cái bù lợi Atakan của đối phương. Tầm này khó quá. Đối phương thì trâu cái gì cũng mạnh thì không cách nào có thể chơi được. Thậm chí rằng là họ còn có cả bùa lợi rồng nước, và không, đó là những cái con rồng lẻ, rồng nước và rồng hóa kỵ sẽ cho họ những khả năng hồi phục tốt hơn rất là nhiều so với đối phương. Vậy thì bây giờ cái Nguyên đang muốn áp lực vào vị trí của Siêu Long. Siêu Long đang thật sự không làm được cái gì quá nhiều cả. Thậm chí rằng là đối phương đang muốn tấn công một Kratos. Kratos còn tốc biến, anh ta còn chưa cố nhưng giam cầm trượt đến từ vị trí của Junja. Một điều điểm cộng may mắn dành cho vị trí của Viking. Nhưng thật sự sau đó phần còn lại thì vẫn không tưởng tượng ra được rằng là đối phương sẽ bắt đầu lăn cầu tuyết như thế nào đâu. Cái Nguyên vừa rồi đầu tư luôn một cú chiêu cuối để áp lực vào vị trí của Viking ở khu vực trục đường giữa này. Và CFO đang rất muốn lấy được cho mình cái trụ khu vực đường giữa này để kiểm soát ở trong hai cánh vừa rồi. Rồng sắp sửa ra và chúng ta xem Kratos sẵn sàng chơi phản bên trong trụ, bởi vì anh ta biết có một lợi Atakan là cái bảo hiểm cho anh chàng này. Cái Nguyên không phải tự nhiên mà nó vô địch Shogun còn sẽ với chỉ một trận thua các bạn. Cân nhắc như vậy là chỉ có thể ngồi đợi niềm hy vọng. Mưa tên vừa rồi nó không chuẩn chỉ lắm. Ý cái tí không tại biết sao win? Cái tí check không kỹ. Nếu như không phải là tại sao win thì là mùa giải kick-off của vừa rồi là CFO đã bất bại, vô địch bất bại. Tí nữa là mất bạn. Không đổi được bù lợi Atakan, mất cả tốc biến thì rõ ràng pha này KT không lời rồi. Đội duy nhất thắng được CFO ở vậy thì KT sẽ không season có được kick-off của chúng ta tại sao trong win. việc ra cạnh tranh con rồng hóa tới giờ này vẫn chưa có câu trả lời này, đó là linh hồn rồng dành cho vị trí của CFO mà thôi. Rất khó dành cho Viking Esports ở trong cái đấu lần này. Một con Varus của Shogun là người ổn định nhất với 10.000 đam gây ra. Đối phương thì lại là vị trí của Ezreal, lại là vị trí của Jay. Cho nên thì chắc chắn rằng đó là một cái lượng sát thương không hề nhỏ dành cho CFO. Dịch chuyển luôn đến từ vị trí của KT. KT không tốc biến nên nhớ câu chuyện này, anh ta không có hồi phục nữa. Bị cấu liên tục đến từ vị trí của Res. Còn bây giờ thì rồng cũng được khởi động luôn dành cho CFO. Viking sẽ làm gì đây? Bắt đầu lao vào. Daisy không có tung được ai cả. Cua đang được ăn bởi cách thành viên của CFO. Kratos phải chạy xuống dưới để hỗ trợ thêm. Cua dành cho CFO một cách tương đối nhẹ nhàng, cầu sắp cao tốc trúng vào người của Kratos. Ui chị cái không ánh sáng toàn mà muốn đặt vậy. Hay quá luôn, quá khó, rất đẹp và trúng rất nhiều người. Bắt buộc có dây chuyền chuộc tội. Combo người xuân ra quay trở lại tấn công được một thành viên của đối phương, đó là hỗ trợ và Siêu Long đã phải nằm. Cái Nguyên còn thở được và anh ta lùi ra, anh ta bước vào bên trong. Mũi tên xuyên phá của Shogun nhưng anh ta vẫn có thể sống. Nó cô nhảy lên chơi tới. Linh hồn một xạ thủ nhảy lên chơi tới thì rõ ràng là hủy diệt quá rồi. Rõ ràng là một cái gì đó toàn là vượt bao người luôn các bạn. Là một con Ezreal lên cái khăn giải thuật, là một trang bị thành phần của mình nữa, rất tự tin anh ta sẽ không bị làm choáng bởi những trụ tấn công của Siêu Long. Rất cẩn thận và chắc cốt đến từ vị trí của Doggo. Còn bây giờ 9-1 và có linh hồn rồng hóa kỹ. Phút thi đấu thứ 25, 4 trụ và tất cả mục tiêu đang được ủng hộ dành cho CFO. Họ chỉ thua đúng một con sau đầu tiên mà thôi. Còn phần còn lại thì tôi nghĩ rằng là gọi hủy diệt thì cũng gọi là chưa đủ lắm. Bây giờ có khoảng cách tiền biết á. Ui 7 có thể gọi là hủy diệt ra nè. Tại vì cái layup này đến từ bên phía của CFO, họ cần cái trụ thứ nhất khu vực đường giữa để tạo ra một cái cơn mưa sát thương trong trận sau. Họ vẫn ngại cái trụ một khu vực đường giữa tại nãy tới giờ. Nhưng bây giờ khi đã có được nó thì CFO sẽ cực kỳ nhẹ nhàng và dễ chơi. Cái họ cần đó là làm sao để có thể thắng giao tranh. Bây giờ công cụ đã thắng giao tranh đầy đủ hết luôn. 12 cái rách vô mesa cho Hồng Kiêu cộng kèm thêm 2 món trang bị cộng vô. Xong cấp 3 rồi đó. Đấy, cầm một cây gậy quá khổ từ nãy tới giờ nữa, rất thoải mái. Và chắc chắn là CFO bây giờ nhiều lạc kìa Res muốn bắt Res nhưng mà Res tốc độ cao quá và anh ta có kiếm Mayumu nữa cho nên thoát giao tranh cũng khá nhẹ nhàng. Và cách lên đồ của CFO họ giàu nhưng quan trọng họ tiêu tiền cách rất khoa học. Kiếm xài cho Res để ví dụ con nữa cùng ánh sáng quá trời người nữa. Phát thôi là có thể xóa luôn cái đống giáp đó. Đó tôi đã nói rồi, với một đội hình tạo giáp thì toàn gì cùng ánh sáng, toàn dọc đội hình không phải tôi xếp hàng. Ngược lại mà thôi. Siêu Long không dám mở, không kêu vào vị trí, cái Nguyên họ bị nhắm vào luôn. Và bây giờ KT là người bốc hơi đầu tiên và Shogun là nạn nhân thứ hai. Double kill dành cho Res. Siêu Long phải chạy thôi. Kratos bị giam cầm ngược lại, sau đó thì ta tấn công người của Junja. 1-3 không được rồi. Kratos còn 2 lần sẽ chỉ đường kim nữa. Triple kill dành cho Res. Và Kratos bị kẹt ở hàng phía sau, đối phương không chơi game được. Double kill và quét sạch cho Sebo với cách biệt hiện tại là 14-1 về điểm ba gục. Endgame luôn, thật ra nó sẽ nằm trong một cái phạm trù. Cảm ơn Liên lên nha. 2 trụ cũng được. Họ muốn liều cũng được. Thật ra vừa khích luôn. Tuyệt vời. 20 100 điểm. Đẹp luôn.
Yeah, it's interesting overall because I agree with your read. Like, the Maokai in general is this strong champion who provides so much just about any competition that he's in, and Vi is a bit more of a feast or famine pick, and famine really has been the story for most of our junglers. Razork is the exception to that, right? So many perfect Q flashes, so many great early game plays. Now they're going to pair with the Taliyah, try to get. Đây là hai thằng hôm qua thua nha anh em. Combo, but I do get hôm qua cả hai thằng đều thua ba ván. In the game, right? The simplicity of setup, the just raw power of the champions that G2 have brought to the table is something that's going to have to be dealt with. Căn bản là nhìn là thấy hôm nay bị out trình. Cũng không gì phải phân tích cả. Khoảng cách giữa hai đội Viking với lại CFO là mênh mông. Không thấy bến bờ. Banning away top laners as well for G2, so then you can have broken blade. Chuyển qua coi hài đi anh em cho nó vui nè. You want to go towards something like an Gnar, so you want to get rid of things that can be a little bit difficult for the Gnar in the lane. But either way, I think G2 have set themselves up with a very strong craft. And on the Fnatic side, I imagine it'll be the Azir final ban. Hàng này hôm qua thua hết nha. Go-to answer to a Taliyah in a lot of these matchups. Would just make the threat of the scaling team fight of G2 that much more lethal. The early Alistar prio, I was originally caught off guard by, but I think when you have Vi on the enemy team, when you've got a Taliyah there as well, it's nice to have a support who, post level 6 at least, doesn't just get immediately deleted the second that they overstep even, you know, a centimeter. Instead of the Azir, though, it's actually going to be the Victor. And it would be interesting. I wouldn't mind an Azir here. It's a bit tougher to the Taliyah as the dash is mitigated. But I do really want a little bit more proactive team fight engage. We hear a lot from the analyst desk and people that Alistar on his own isn't the best initial engage. It's a little too telegraphed. You know exactly what the range is. Maokai gives some of that. Wouldn't mind a little bit more for G2. Ngày hôm nay để coi là hai anh già, hai mid cao tuổi của FNC đánh như nào. Cáp ngày hôm qua, Cáp với Humnoy ngày hôm qua là rất là tệ các bạn. And also, I'm going to be honest, I think a lot of our teams don't. Anh biết Cáp có lấy lại một phần nào đó hơn vinh quang xưa cũ không? Hôm qua đánh nặng và cất Humanoid cũng khác gì. Qua hai thằng bị hai thằng mid trẻ đó đóng. A Victor and a Jace to try and make sure that they're able to have this like long range poke, and they can try and keep Fnatic at bay and try and force their hand in a lot of these fights. And I think it's a good call here, especially when you already look at the Braum, not great on engage. Vi doesn't really like to be solo engage because it's very easier for her to be arranged. So Fnatic have gone, well, I guess we're going to have to adapt and try and force ourselves into. Cuối cùng lại thành xanh tê hả? Oscar chơi xanh tê với lại con Jax của Broken Blade. Cáp đánh Jay hả? Ai chà. The only person who has that go button is Razork, and there's no guarantee that he's not just going to be left out high dry as soon as this Maokai ult is answered. Yeah, it's a little bit awkward. You can understand why they would want to go for a tank, right? G2 essentially threatening a composition that is very AD heavy, while you do get some magic damage from the Varus, especially, I mean, depending on what build he goes, from the Blight stacks, from some of that on-hit damage, and from the Jax. Like, it's still very, very AD heavy, and I guess they just decided K'Sante was a safe option. I thought, the reason I liked Ornn is you're basically just going to lose in this top side. Like, for sure. I think that's why the flex of the Jace to mid was really smart from G2, because Jax is just going to have a great time against any sort of tank engage you bring it on the top side, but Ornn at least, you would have that engage till then when you got to the thi thoảng mình vẫn có cáp mà, nhưng mà tại vì thường á là một ngày làm việc của mình đến cuối tuần là nó quá dài để mà mình tới cuối ngày là mình còn ngồi bình luận LEC nữa các bạn. Nên là chắc là phải đợi tới playoff thôi. Ví dụ như ngày hôm nay là mình đã làm từ 1 giờ trưa tới giờ. Giờ này kêu bình luận nói chuyện. Well, and I think that the big thing for me right now, in addition to that, is Jax, Sunder Sky, such a strong item in general. Things like the unending experiment. Vậy sắp tới để hỏi coi cô stream Master Toronto được mà để bú tí vinh quang của đại diện Việt Nam. But we'll have to see. First game of the day, El Clasico, a return to G2 and Fnatic. Cáo nha anh ơi, cảm ơn mọi người ủng hộ. Before our match of the week, which is also our winners match. If you look at this little thing as a tournament, of course it is just a piece of our regular season, but it's nice. Khán giả Việt lắm. Lâu lắm mới quay lại Tây Ban Nha. Mình nhớ không lầm phải tầm hơn 5 năm. Lần cuối cùng mà LEC tổ chức một cái offline ở Tây Ban Nha là phải hơn 5 năm rồi. Mấy anh em khán giả Việt lắm. Oscar, how could you do that? Để người ta câu á thằng Oscar. There's supposed to be a peace treaty up there. That's not how that goes. Gõ vô cái đầu mày. Oh my gosh. We just hit him with a mày.
Can I ask a question philosophically, Rob? Yeah. What is the difference between a real weapon and not a real weapon? Because while in Tofu seemed real, a lamp seems equally blunt and not. I don't really. Do you think Jax is just edgy? Like, do you think that he doesn't actually have anything to be upset about? I don't know, because like I've seen enough kung fu movies where they turn around and go, "My hands are now lethal weapons." So clearly, at some point in training, they become weapons. And I don't know exactly when that point is. I don't know if it's like you focus your chi or whatever it is and you hit that point, but like there's clearly something that happens. Hôm qua siết nhiều quá, hôm nay chắc mấy anh em đánh nghiêm túc á. I don't understand what that is. I don't know either. Qua mình coi trận 1 là siết mẹ mày từ đầu đến cuối. Xong rồi coi lại highlight trận Fratic cũng siết không. Này chắc mấy anh em đánh nghiêm túc nè. On the opposite side, Skewmont taking the Krugs. Nice little pump back from LeBron. Of course, awkward thing here about picking the Alistair so early is that Mickey gets this free Braum pick, and it might be awkward in the comp, depending on what the game looks like. But in the lane phase against melee champs, Braum, ooh, so damn good. Yeah, very, very strong. And unfortunately, LeBron, even the heal there, used by Fnatic to just guarantee that they could continue to chase down and make him a little bit more miserable. 2 pots burned. Has the like innate heal on the passive to at least try and heal back a little bit, but it is very much less than a deal when you get immediately tap fight again. Yeah. And reminder, if you are living under a rock, there's a reason this is El Clasico. It's one of the most played matches we've ever had here in LEC history, and it has gone in favor of G2 for quite some times, but whether it's nostalgia or delusion, we still believe in Fnatic. Series là 33-21. Delusion now. I do think Fnatic looked better in their series yesterday, so despite the history, despite the fact that Fnatic seemed to always lose in the end in recent years, this is still one of our more storied matchup, our most storied rivalries. Yeah, I mean, they only lose when it matters. That's kind of the problem with it. It's true. You know, you get those nice sturdy leads for yourself, unfortunately, in the season finals, and it just doesn't quite go your way. But I think Fnatic definitely are like in a decent position to fight back. Their team has looked spectacular with the addition of Duffman, and like they did win out in the regular season of Winter. It was just the playoffs, unfortunately, where G2 had them. So I think it'll be curious to see if once more they can prove that they kind of own the matchup in the regular season. And set expectations, because every time we think we have the top 4 figured out, one of these best of 3s comes along and throws everything on its head. It felt like pretty clear. G2, KC, Fnatic, and then Fnatic lost to SK. Hey, maybe it's MKOI. MKOI are losing games. Everything up in the air. Fnatic currently 4-2, G2 3-2. Cái đội cổ động viên của Giant X nó có một cái đội kèn. Comes out on top. But Razor setting up for a first game. Này đang chơi hay quá. Hay một hit. Hay. Ai da. Không. Can they pursue another kill? The dive won't be there for the side of Fnatic. Upset walking away. An intense battle on the bottom side, but a 1-for-1. Great turnaround by the G2 bot lane. LeBron getting the head buff underneath. Qua cáp hơi đuối nhưng mà Hansama đang phong độ cao nha. Cap's gonna get flicked underneath tower. Will take a tower shot, but definitely controlling this match. Against Humanoid as Hansama forced to pop the barrier, but Skewmont in the area, and there are no flashes on this bot lane. Potentially a bit of sunk cost fallacy here for Fnatic. Have they overstayed their lính xấu, rừng có xuống không? No information on where Skewmont is. Bit of poke onto Upset. They need to get the hell out. LeBron nice little knockback. Mickey looking for the lockup. He's not even able to get to the back power of the wall and flash over. He's stunned again. Dashes back to Upset. Still living for an extra moment. Skewmont Q flash forward. Upset push back as well. And Fnatic's bottom lane, the initial play so good it turns into a 1-for-1, and now punished for sticking around too long. Yeah, but now in mid, Caps able to knock back Razor. Just looks like he's trying to pull the wave there instead of actually look for the play. But topside as well, BB looking for a huge amount of damage onto Oscar Ridden, but lanes across the board, willing to scrap today, Dracos. Look, I like the aggression. That's all I'm going to say. The stage, it does something to our players. For GX, it did a lot of really good things. Now we'll see if the same is true for Fnatic and G2 today. But frustrating. Early exchange for Fnatic again. Razork falling behind in gold despite being the one to kick off that initial proactive play. I guess the good news is Ezreal gets to go back. He buys a Sheen. You know, not too bad of a position. Yes, he has tier as well. We'll see how that matchup looks as we go further along. But I feel like once Lebrovin's level 6, I'm just not worried for him anymore. I was also going to say, we're not going to see the matchup because G2 are doing G2 things, which is immediately rotating Hansam and Lebrov up to the top side and now going to try and catch Oscar Ridden. Oscar Ridden dash out.
Not even a chance to use the Pathmaker. Will finally use it, but it's too late now. Flashing. Oscar walks away with his life. Không có thiêu đốt. Ultimately, probably would have had to burn the flash anyway, but it is a little bit of an awkward sequence there. I think the Pathmaker probably just not off cooldown, so Skewmon gonna grab the grubs, traded for the Drake, a classic bit of League of Legends. Ezreal khỏe nha. Ăn lớp giáp trụ nhiều nè, có cả mạng nữa. Cái này Tele nguy hiểm quá. Tele quá nguy hiểm. Full committal. Broken Blade, you came to the wrong part of town, buddy. The question is, can you live this? 4 stacks, stun, knocked back there, punted into the wall. All out is Oscar Renan. He can't cancel that one anymore. They're walking away, and the tower's gonna finish the job. Được rồi, cũng được. And in the meantime, Caps focusing down the mid lane tower. Fnatic nhưng mà vẫn mất khá nhiều. Ở giữa lấy được bao nhiêu? Chắc là Chu lời nè. Tại vì đẩy được cả hai qua hai đường. Broken Blade was just going to be bopped all over the place, but instead they managed to get a kill. They're getting the mid, they're getting the waves top. Like, this is a pretty sizable pickup for Broken Blade and what should have been a disastrous moment for him. And this is just the name of the game for G2. Fnatic, the ones consistently making these aggressive plays, trying to find the angle, level 6 to level 6. LeBron here as well, Caps off to the side, they're in trouble now. Oscar Renan has found the flank, but he doesn't have the ulti, trying to chase down Hansama 1, and now 2 taken down. Mickey running, burning, ticking, Caps grabbing that one. Hans getting a kill as well. Vui, khán giả cổ vũ nhiệt, anh em chiến nhiệt nè. Fumbled the first few plays, and now it's G2's turn, and they're not missing a beat. They try to re-enter into their weak side of the map, and G2 punish Fnatic well. Now you still got Hans Salmon able to push onto this top side. Skewmon is stealing away camps from Razork in his own jungle as well, and it's just gone from bad to worse. Already a 2,000 gold lead opening up. And this is very bad. This is bad for normal reasons, and it's also bad because you're playing against a comp with so much poke, with so much reach. You do not want to give them first setup. We know what Maokai looks like when he gets to ult. When you have to walk into him, and he looks broken as Oscar Renan. Finding out first ban that there's not really a good way to this one. He doesn't have flash. Nope, he's dead. Ooh, the minions extending that range. The footwork keeping him safe. Flash, Q. Sao vậy? Không tốc biến không? Vậy đi vô phá nó chi Nguyên Đông Linh nè. This is not working out well for Fnatic at all. I mean, one of the things I wanted to highlight was you were like, oh, their team fighting is great. I mean, the side lane split push when your Jax has that much gold in the lead, gonna go pretty well as well. So it kind of feels like it's all thèm đất hay sao đánh. You got side lane. You got gusto, kid. You got gusto. I mean, Fnatic better hope that they are outmatching them in gusto at the very least. These plays, oof. If they don't have gusto, gusto might be all they have left on the side of Fnatic, Rob. This is a tough early game. Humanoid spotted out. Left, I don't think. Skewmon just walking away, getting a bit of poke. But again, G2, when you have a composition with the Maokai and poke champions and you get ahead, it is so oppressive for the enemy team. You've got poke, you've got free vision, you've got an Alistar who in about just like 1 or 2 more creeps is going to be level 6 and free to face check whatever he wants. It's a tough road for Fnatic. Sao mà khỏe quá, nhiều tiền quá, giàu quá. Approach this now as Fnatic. Again, like this is kind of the downside of your only real engage tool being Razork, who is now behind. Trying to start off fights where you're looking for a pick is quite difficult. Your best bet is to try and play around Humanoid, like look for the Weaver's Wall to separate G2, and maybe you can isolate someone to finish them off, but it's still going to be very difficult, especially as you can see G2 are just constantly Sâu này không cạnh tranh thì cũng, nhưng mà cũng không đánh nhau được. Flash just about to come up, but Broken Blade being visited on the bottom side at the same point. If at first you don't succeed, try again. Third play on the bottom side for Fnatic. Oscar, still Cassante. Could be very squishy when he goes all out. Pathmaker going to be the big cooldown. Waiting for a long time. He's going to delete it before he can even use it. He just dies. Đổi được cái trụ dưới thì cũng không tệ. Trong trường hợp đổi được cái trụ ở dưới thì cũng không tệ. Well, wasn't able to top it, unfortunately, which means that then the all out doesn't come through. Broken Blade now moving to the mid lane as well. He's going to be able to cover this, a completely abandoned bot side, so there's no trụ dưới nó cũng đang mềm đúng không? For Fnatic, and it'll be the first tower going over to G2. And this is an incredibly dominant performance. The good news is Humanoid is getting something back, but what I thought coming into the day, what we heard from the desk is probably going to be a Fnatic favored matchup, is an absolute slaughter in favor of G2 thus far. They hit double feats, they're going to have the boots empowered, almost a 4K gold lead, picking up the next spawn of grubs. Despite not having the best control of lanes, will at least get one taken away to get the might spawn. Still though, I mean, if G2 can get 5 of them here, they're going to be pretty happy with that, especially as we said, like,
their split push is kind of obscene with Jax and Jace. So I don't really know how you're going to try and answer for this in a lot of situations as Fnatic. Yes, you've got Jax is kind of behind when it comes to like tiền cũng hơi nhiều rồi. compare him to mid laners, but in the isolated 1v1 against Oscarinin, he has a substantial gold lead. Chỉ có giỡn vui lắm rồi mới bị rớt cái lợi thế. That's one of the advantages about 4.000 ở phút 12 thôi anh em. Chỉ có giỡn dữ lắm rồi á. Không có thể quăng được cái này nha. Giỡn thường cũng không thua được ngược lại cái này được đâu. 12 phút mà chênh lệch này là nhiều lắm luôn. Definitely can. Look, some pretty big individual discrepancies. First items, at least matched in the mid lane for Humanoid. And in the jungle, but top side, Oscarinin just working with bits and pieces. Upset still doesn't even have that Trinity Force. G2 gonna grab their first Drake of the game. Humanoid trying to make a play. Weaver's walled down. Hansama isolated. We'll get the ulti off. Flashing off to the side, and now it's Humanoid không giỡn, nghiêm túc. Patience on the flash key from Hansama, stepping up. The Dragon will fall. Just the one kill, but again. Rất là chắc chắn. Tốc biến né chiêu, trả ngược lại. What is the opposite of King Midas? What is the opposite of whatever you touch turns to gold, Rob? Every play Fnatic have started, they has put them further behind. Yeah, it is. Look, I respect it from Humanoid because that was kind of what we're saying. Like Fnatic kind of need to make some sort of play like that. Right. Flash response cleanse as well. That's a lot of flashes. They're trying to save the day. Upset running, getting away, but he's going to burn down in the end. Razork now needs to get the hell out as well. Gấp. But Labrov's Qmon going to back away. Cũng hơi gấp. Yeah, it's still not going well for Fnatic. Upset getting caught there. Again, it's just G2 so quickly, immediately jumping on mid lane. And this is kind of hôm qua hai thằng đều thua rồi, hôm nay phải gỡ điểm tí. Mid lane push for Upset into play. Ba thua cả hai thằng luôn. See here, we're talking about Humanoid needing to try and make some sort of play with a Weaver's wall. Try and go for someone that he can isolate. He thought Hansama was that person, but not respecting that Broken Blade hadn't shown on the top side, and they don't really have people on the map that can cover as well, like Razork in position to really follow up. And then thực sự là nếu mà pushing up, thinking G2 would have shifted off into different directions. Tính ra đúng là cái đối thủ gọi là con mồi hút rực nhất của mấy thằng hài hai chính là mấy thằng pha toát này chứ đâu. Gọi là El Clasico. Nhưng mà thực ra là cái tầm 7-3. Walks away. Hits him with the happy Zed. Dang, this is, you remember, okay, so yesterday, one of the big talking points was G2 just came off a loss. This is when they're their scariest. That was wrong. It's 2 losses. And then G2 come back and they're hella scary because this is not close for game 1 at all. It is an absolute demolition. And I think, like, you've already kind of illuminated it. I don't know how you're supposed to come back. Like a 5,000 gold lead at 14 minutes into the game. Phải White mới tuyên bố giải nghệ cách đây 2 tháng. All of your characters and champions mới giải nghệ đây thôi nha. To get into a point where they can actually have value. Whereas your 2 items onto Jace, you're nearly at 2 items on towards Varus, and they're just going to destroy you if you even try and contest anything. Yeah, and I think you mentioned it in draft. Part of the reason you wanted to see Ornn was another form of that reliable engage, is something you're missing with Mickey on this From. It's great for the lane. It's good against the poke. 2 cái màn shutdown. But you can't just pull the trigger. And if you're the one in the lead, if you're the one with the flanking vision, if you're the one whose Cassante gets to appear from Fog of War, it's easy to see how Fnatic could have played this game. The downside is when you fall hai cái mạng đó thì mà đừng có bị lỗ nhiều quá thì cũng ok. Champion appearing from Fog of War with all of that CC backed up by the poke, which on its own in an even game state would have been frustrating. But with these kind of leads, it's damn hard to deal with. It kind of feels like those old 90s cartoons where you pull the trigger and the cannonball just falls out the front of the cannon, and then you look over to your right and G2 have just like destroyed a building entirely with theirs. It's like, oh, well, I guess that's how we do it. G2 are the Roadrunner and Fnatic are Wile E. Coyote, and they bought a lot of bad explosives. It's just, shit is not working. No. It's they're standing safely on the cliff, and it's the front part of the cliff stays in the air, and the entire rest of the mountain falls. 100%. Yeah. I mean, it feels pretty harsh to call something a Looney Tunes early game, but it, you know, kind of was a Looney Tunes early game. But you just kind of lift up the front of Fnatic and it just says Acme underneath. Yep. Yeah.
Yeah, the Acme early game not working at all. And now it's a lull in the action. Herald, I don't think chế độ this is a đợi great game 2 time for hả? Fnatic to respond. Again, they need to pick up side waves. They're behind on the push, which means they're behind on the vision setup. And even in a neutral state, Maokai gets back so much of that control for free. Now, bounties are on the board, so if there was ever a path to coming back to the game, there's at least some opportunities for additional gold. Nếu mà có vấn đề gì là mình cũng chịu thôi, tại vì bây giờ mấy những cái thông số bên máy của mình đã đang trên split nó hiện là bình thường. Jack Spectre sitting backstage saying Drake is about to talk about mid prior. Có thể là do máy mở lâu quá. Without Varus loses in mid prio to no one. Especially a 5-kill Varus, you know, which is kind of why he's just fine to dawdle by himself here. But the thing is, I don't even know if you really, like, at this stage as G2, you have the Rift out in your back pocket. You can just, I think, as you're about to see now, group as 4 or on mid and just hard force that tower. And I think that, well, they're going to do it as 3. I'm not sure if they're going to TP caps into the play. There it is, yeah. So hard force is 4 on the tower. And then you just have the Rift. Trường hợp mà các bạn bị lắc thì khả năng cao là do cái kết nối giữa các bạn và YouTube nó đang không ổn, chứ không phải là do sụt gốc. Tức là không phải là do mình. And I think if you just play for caps here off of the Rift Herald, that's just going to be a third item for him, and it's not even 20 minutes into the game. Which is crazy. Approaching your third item before you even stack the tier is a sight we infrequently see. And look, normally in this game, like, gold can be misleading, right? A lot of times it's really just about item completions, more often than not, and control on the map. But Fnatic are very far behind in terms of item completions. So even though you could maybe argue tại vì nếu mà do kênh mình lắc á, thì thực ra nếu mà nó tới một lúc mà tất cả mọi người đều bị lắc và thoát đi là do kênh mình. Mà nếu mà do một cái gì đó bên mình á, cũng không có giải pháp các bạn. Cái này nói rất là nhiều lần. Acme early game striking again. Fnatic again, they have to go. Bạn hiểu không? Không phải là do mình. Nếu mà do mình thì tất cả mọi người đều sẽ không coi được. Và nếu như thật sự trong cái trường hợp là do mình á, là cũng không có giải pháp nào khác, hiểu không? But G2 are ready. G2 see these plays coming and tức là cái việc mà do mình hay không do mình thì cũng không giải quyết được. Cho nên bạn nào coi được thì coi, không coi được thì có thể kênh khác. And that has steadily changed this split with the introduction of Duffman, but it definitely feels like when the chips are down and panic is setting in, Fnatic are going for these similar plays. So all the G2 are doing is running to where Humanoid is on the map and saying, "Go, we'll catch you there." And at the same time, what the hell are you going to do with Tức là không có giải pháp các bạn hiểu không? Tức là coi được thì coi, đừng có không cần phải chat. Tại vì mình cũng đang đổ cái từ đó vô cái từ lọc. But again, it all goes back to one, the option in draft, but once they pick it, fumbling that initial dive, giving up so much gold. Maybe they can give him real weapons. He can go all out. But Rob, hilariously, that was YouTube nó không ổn định từ lâu rồi mà. Đợt trước thì nó cứ bị một cái kiểu là mới vô sẽ các bạn coi một vài phút thì nó sẽ giống như bị rớt. They're hitting the tower in his face, and there's nothing he can do. Yeah, he's kind of getting hit on the splashback as well, because that is, like, his health bar is just immediately gone. Iceborne Gauntlet is nothing against the amount of damage that G2 have right now. There's the Rift Tower we were talking about. I think it was more of like a celebratory Rift Tower, because that tower was dead anyway. And it would also trôi quá rồi. Chả có mẹ gì để coi. Inhibitor turret as well, so actually no, just interrupted there, but still. G2 run this game, and there is no hope for Fnatic. Yeah. 5.4k gold lead. Look, I would love to tell you a different story. I would love to hear the crowd go crazy for some amazing comeback play. But Otacon in 13 seconds. Ruinous, so it's going to enhance the objectives. It's going to be more flowers. If G2 get that, if Fnatic steal it away and get a bunch of XP back, you know, there's beginnings of an idea of a comeback. Not a start of a comeback. It's the beginning of an idea of a comeback. But the thing is, you have to steal it. Mất Otacon đi cho vui nè. So you can get the flowers. Otacon ngu đi. Otacon is that, like, just stealing it never really felt. Oh, but here's the play. Humanoid trying to kick things off. Stopping the dashes, lockup is there. Mickey X blocking as much as he can. Oscarina coming in, trying to peel, but Caps and Broken Blade are off to the side. Eyes on the counter strike, flash in, 3-man from Broken Blade. Lockup from Razork is there, but they just don't have the damage at this point in the game. G2 simply too far ahead. 2-man flick going in. Upset good damage from the ulti. All members of Fnatic standing, but with blinking health bars. G2 still in control of the river, setting their sights on Otacon. I think it was the seismic shove from Humanoid that interrupted Lebrov there, and that may have just saved Fnatic, because he was about to get a headbutt pulverized to end all headbutt. Cũng không giải quyết được vấn đề. G2 will
just barely be out of reach, but they will still go down for the Anaconda. Take their time with it. Don't lose anyone in the exchange, and they will get all the flowers. Well, Broken Blade will. That is his job. But yeah, you see the start of the fight here. Fnatic trying to force this, looking for the angle. And there's just no damage. Like Humanoid flashes away from the Brobs, who doesn't get Đội hình của bên phía Juicebox là nó hơi bốc một tí, nếu mà đánh trước khi mà bị bốc thì cũng có một tí xíu cơ hội. Và nó không bắt được ai, pha này bắt nổi con bò. I think it. Oh no, actually, it looks like it was Oscar Rinnan's Q3 that ends up interrupting him, and it's just that could have been game ending right there. The fact that Fnatic, you get 2-3 kills off the back of that, plus you get Otacon and it starts to move in. And well, more game ending, I should say, but good interruption from Oscar Rinnan to just barely keep Fnatic alive. Very true. Now XP advantages. Humanoid at least staying a little bit ahead of the curve, but Upset you can see about a level behind Hans Sama, about to tick over to 2-level difference between them. And it's rough. Look, the start of the fight, Humanoid, you can see why he's aggressive, but he just doesn't have the follow-up. Razork wasn't there, and with a champion like Braum, he goes in, he lays down the minefield. He can't flick anymore because there's suddenly a big cow and a big tree in front of his face. There's also, it's so difficult to just get through. Like, LeBron popping Unbreakable Will, Skewmon even having to do an Ending Despair gives him a lot of tankiness as well. Like, just getting through the front line of G2, because they've been so far accelerated, is just really difficult. Like, look at the Maokai versus Vi, it's just a full item ahead. Yep. Like, even with the Leandri's Anguish, it's just tank Maokai for this regular point in the game, plus some AP to boot. Like, this is just so hard for Fnatic. Yeah, and Plated Steel Cap, such an excellent buy against the Ezreal and the Vi being a lot of that burst damage. Sure, you know, Humanoid's going to hurt a bit, but he hasn't been in range, and if he burns his combo on you, I think you win the fight. Well, we've seen a lot, like even, oh, hang on. Humanoid again, looking for the angle, Lebrov walking in menacingly. No real follow from G2. Lebrov likely to fall here. Unbreakable fading away now. Follow up there. Pick back. Nice little something to give some hope to the side of Fnatic, but it is still third Drake to G2. Cloud Soul 5 minutes out. Baron 2. Yeah, I was going to say, we've seen a lot of tank gear members, whenever you're playing against Leah, actually just forego magic resist. Because it's like, yes, her initial burst hurts, and like, say you're an Orin or a Scion or something like this, you will lose about a quarter or 50 of your health bar. But her DPS just isn't consistent enough to really do anything to you. So the fact that you're just prioritizing armor, I think, is the right call here from Skewmon, where realistically it will be Upset's consistent DPS or Razork that actually cause you issues. And as long as there's no follow-up for Humanoid, you're going to be completely quiet. Của mấy thằng KC là KC Vitality với ai ta? G2 10 kills to 3. 5k gold lead. You can read that, but it's, you know, it's good to remind people. Third item around the corner for Humanoid, but without burst damage, without follow-up, it's hard to envision how Fnatic can find one of these fights. They're trying to get side lane control. Got 2 members placed top side, but as you see, G2 already have mid lane prio and are already removing what vision Fnatic does have from this pit area. They would like to try and remove a couple of Fnatic members from this area as well, but at the moment just playing it slow. Vitality, KC, Juicebox với SK. No way that someone like Oscar Rinnan can TP in behind them. But I think you're fine. Like, just wait until these objectives are up. 10 tháng 5. 3 minutes until potential 2 tuần nữa. Baron just about spawn. Nhưng mà cái địa điểm thi đấu của mấy KC Roadshow nó nhỏ hơn. It's not like Fnatic hit a late game point and they outscale you. You basically go tit for tat, and honestly in side lanes with the Jacks you kind of just win out anyway. That's true. I mean, once that Zhonya's gets there for that Jax, even just that Seekers becomes so impossible to find that pick on him. Maybe things get easier once Cassante has the second item, but again, he's just so far behind. Yeah. But people get mad at Casher for narrative, but this is what they should get mad at us for, is just trying to find a way. Yeah. Because it will require G2 to fumble a little bit. Nãy giờ bot không ngon lắm á, Cáp ơi. Bot ngon tí thì có thể là gọi là đẩy nhanh tốc độ được hơn tí. Nãy giờ Cáp bot hơi ấy. Chính xác hơn nữa cái này. They spent Razork's Vi in this game, which is going to be frustrating in the context of Fearless. They're trying so hard to get any kind of vision that G2 just will not allow it. Mickey goes up with the Unbreakable. Again, like, I actually am surprised G2 are playing it this calm. Không hổ danh Baby Faker mà.
hey, we fumbled the Baron yesterday, let's not do it again. Cũng cỡ I mean, á. discipline, yeah, seems to be the name of the game. Despite the gold lead that they have, I think you're right. They could go Đúng for more rồi, aggressive đúng ông plays. They Sante see the rồi. Unbreakable gone. Maybe that's a cue for them to go in, but respect to Humanoid's potential damage as he once again looks to set up a wall. That's the engage, kicking things off. Razor manages to find his target, but it's only the Ezreal ult to follow. Now the Vi deleted. The Maokai ult beautifully splits up the fight. All of Fnatic taken out. 3 members retreating now. Mid jungle gone. Không quăng, không and quăng. again, Fnatic try to find the proactive play, but G2 more than happy to just punish. And G2 now moving over towards the Baron. Lebrov going to try and play up into this corner and see if he can catch Fnatic if they try and contest, but I think they know what side their bread is buttered on. They're just going to walk away. Both sides, it would appear. That bread is covered in butter. They have some extra in the fridge as well. They've got some for the popcorn. It's everywhere. There's so much butter for G2. They're rolling in it. Lettuce, cheddar, butter. They've literally got all of it, Rob. Để coi có dứt điểm được cặp BO3 không, chứ hôm qua tụi nó cũng thắng game 1 mà. Mình nhớ không lầm cả 2 thằng hôm qua đều thắng game 1 thì phải. But again, like this is what we're talking about. As soon as the fight goes in, it's this just straight across the fight. That Maokai ultimate splits it up perfectly. You can't really follow up as Fnatic, and it buys that space for Caps, for Hansam in the backline, and just continue going forward. And this is why, like, when Vi started to become meta, we saw Maokai just be the de facto answer to her, is because you just press R at the same time, and nobody can follow up on Vi. Hết con Baron không end được. Căn cứ của Fnatic còn y nguyên trụ 2, cho nên là mình nghĩ con Baron cũng chưa chắc end được đâu. Nhiều khi phải con Baron thứ 2 á. He's playing Vampire Survivors. He needs his own little bullet hell, just trying to dodge all the random projectiles. Trụ 2 còn y nguyên mà. Also dealing damage. G2, I mean, good discipline, good punishes in the early game. I think draft overall feels so much simpler to execute, but they did such a great job just punishing Fnatic on all 3 or 4 of those early plays, and then making just better plays of their own. Yeah, I think it's the, as you say, the rotations from G2, which has kind of been, for me, the most impressive part of their game. Razork started the fight. Hansama finds an initial bit of lockdown. Double knock up on the Hans. Maybe finally they can get that kill in the midst of the fight. The shutdown is there. Hans taking the equation. Caps completely untouched on the side, and now it's Mickey who will fall. Oscar in it. Q3 ready to go. Manages to clip Caps. Maybe enough damage as he finally goes all out, dashing through Caps. Ready to go back in. Q3 gonna go, but the something just doesn't have the damage. Broken Blade still standing. Flashes forward, but will not get the stun. Lệch tiền nhiều, lệch tiền nhiều. Retreating. Fnatic. Lệch tiền nhiều. Had a great fight. Cũng có ghi nhận những nỗ lực của Fnatic, nhưng mà đoạn này là tiền nhiều quá rồi. Dùng hết vô Hansama. Không được đâu. Zoned away by the TP of Caps. Or Broken Blade, excuse me. Tiền lệch hơi nhiều. Looking for the flick and will not find it. That'll be soul to the side of G2. Chống cự trễ quá. What Fnatic were looking for there. Combo, layered ultimates. Hansama deleted instantly, but in the ensuing fight, they just don't have the damage to get things done. Yeah, the game has just slipped away too far. A good attempt from Fnatic, but now Soul for Chạy sớm hơn nữa, tầm 5.000, 6.000 thì được. People like Caps or even Gần Skumon 10.000 now mà. chase you down relentlessly after popping that ultimate. So Fnatic, they kind of need to find that plus more, and at this stage, they're starting to lose control of their own jungle. That they are. I mean, they were already starting to lose control of their own jungle. Yeah. They've lost control of most things, but grouping. I mean, the problem is this play is good. It's just 15 minutes too late. 5,000 gold too late. Yeah, and I think it's like, as you say, they immediately get on towards Hansama, but crucially, like, Upset is actually able to follow up on the damage there, just get rooted on the backline as a result. But Caps managing to go in, goes a little bit too far, I will say, but Oscar in just doesn't quite have the damage, especially as the to the skies, and then the form swap to get that empowered auto attack just to finish off Oscar in. And Broken Blade doing a good job of keeping Upset and Humanoid away from Caps as he was that low. Also ults him out of the flick back from Humanoid. And if he just had another half an item, if he wasn't quite có thể end luôn được nếu Fnatic đép mất người. Burst damage and all out is still incredible. Wall used to clear at least this way, but the tower still falls. G2 continuing to walk up. And again, I think the threat of 2 towers is really the only thing that's stopping G2 from just ending the game here. 10k gold lead. You still have like good wave clear on Fnatic as well, so I think it will be kind of wait for Baron in 2 minutes time and then look to play through. But I will say this is a much more confident showing from G2, and like
the things I was looking out for yesterday for G2 was how they use these lane swaps, and you heard me kind of talking about it a lot at the start of the games, were how they are doing this 4.5 minute rotation to try and get good positions for Hansama, get good positions for Broken Blade, and yesterday it didn't pay off so well. But you're seeing like when they get these leads, this is when G2 feel at their most confident, is rotating around the map, playing through these strong points in the map, like crucially Hansama getting those early kills, Broken Blade being able to survive and outplaying on the dives. It just sets them off so well, and then they know how to control the game and just deny Fnatic any sort of even looking or a chance at a looking back into this game. I mean, you could argue, if you want to be really pedantic in the last fights, hey, maybe a little positioning could have been better, but the amount of fights where G2 outplay, where they force Fnatic into these losing positions, far outweigh a single death here or there. Again, not a perfect game, but it feels almost as oppressive as a perfect game. The 4 kills and 2 towers, the little bits and bobs Fnatic quá got kỷ luật back luôn. just feel meaningless in the face of the lead. The G2 Chậm rãi từ tốn. Razork on the flank. Đội nào á. But I think every single member on this lineup just too powerful. The fight will start anyway. Broken Blade zoning off. Now looks like he might just get locked up. Tower Như down. một đội tuyển lớn. Off to the side, but they just instantly turn their attention back. Caps good damage. LeBron there as well. Finds the stun. Flick back. Razork now down. Quá trời là still clean. standing. All the health bars remaining on the side of Fnatic are blinking, and they're about to be deleted. Oscarinen goes all out, but he's all out of options. He's all out of base. He's all out of teammates. And G2 gonna make quick work of this Clean game. nha, clean nha. Không hề quăng một miếng nào luôn. But it was a domination from minute 2 for G2 as they look towards taking the Nexus turrets. It was a slaughter. Fnatic thought they had some angles on some early plays. They fumbled it. And at that moment, G2 never gave them a way back into the game. Dominance from G2 in game 1. Well, even as they take their time on the fountain time. What a way to kick things off. Very impressive stuff from G2. Again, like, great rotations on the map. Broken Blade outplaying completely on the dives. Anh em and just setting themselves up entirely to run that game. That they did. Good looks. Overall, you can still see high fives from Fnatic boys as they leave. We'll see how they can recover, how they can refocus, because G2 are looking like a terrifying threat. We're going to set into a quick break. When we return, game 2, G2 versus Fnatic. Have a break. Have a Kit Kat. Red Bull gives you wings. Uống nước nha anh em.
flash. Nope, he's dead. Ooh, the minions extending that range. The four keeping him safe. Flash, Q into the E and auto to finish the job. Can you tank it? Go on them, go on right, go on right. Yeah. That's okay. That's I'm moving slowly. It's good. Very good. Nice. Good job. Vi's looking for Holding. She's alone. Vi's alone. Skiller. No flash. I'm fine here. Yeah. Guys, no. Ganache. Well, we had bangers only in Madrid until now, and it's Fnatic's fault, and I blame them. Bring Worlds to Spain. You know what? Last time we had good memories. I'm not against it. I would love to have Worlds in Spain, but let's talk a little bit about Lebrov, because he was... Okay, you really want to talk about Lebrov? I want to talk about Lebrov, okay. because we started the day off with, I wanted to hype up G2, and then you said Lebrov, and I couldn't even hype him up. No, you agreed with me. I couldn't hype him up. You agreed. But his gameplay today was just insane. He was everywhere on the map. He was making plays left and right and set his team up for success, and it's maybe his best game of spring. Yeah, I think what makes it even better is how synergized he was with the team while he was doing it. He was first on the roam to the top side. He was actually making plays with Scuman, and this is why he got the nickname Labrov James, because he was dunking on them today. And it was so nice to see this roam up towards top. He gets the flash, and then BB TPs towards his bot side. He buys so much time and actually trades 1-for-1 here with Oscar, because BB is kind of juking left and right. And this was what set up G2 so well for success, because they're getting to hit top tower right now. They're getting Void Grubs. On your screen, you might think, oh, Fnatic are making a good play. But it's everywhere else that the map is falling apart for Fnatic. And then G2 pounce on the opportunity, taking full control of enemy topside, giving them even more. And I'm from the future. Fnatic did not make a good play. It was, honestly, I was really disappointed. I'm not going to lie. And I think you're right. A lot of it was because of Lebrov is doing great. They were just first on the plane. It just felt like they were so lifeless to me. And I think that is, I don't get that. When are you going to get a chance to play here again? No, I mean, I think they certainly tried to be full of life in the beginning. It just went a bit wrong. Razok died in that first gank. Didn't help the bot lane situation. I think that draft left a lot to be decided, essentially, in the playmaking tool. I don't think they had enough against the poke composition that could create so much space. But I'm not done talking about Lebrov, because I think it's great. I agree with you. Yeah. He had a fantastic first game in this series. Where are you going with this? It's not enough. Yeah, okay, it's not enough. I need to see this more consistently from him, because I've seen too many times where he's got insanely high highs, but the floor is also low. And I need that floor consistently to be higher, especially when you're playing for a team like G2. This was a good start in an arena to get the momentum back in your court, but it has to continue. It goes for everybody for me, right? We hold G2 to a very high standard. We know that they are embarrassed after what happened in winter, so that's the way we look at them. I think for Caps goes the same thing, although, of course, he also had a better game. But yeah, you're right. And I think that's unfortunately the curse if you are a team of that pedigree. And the same thing goes for Fnatic. Yeah, I mean, we want to hold Lebrov to a higher standard, and he certainly hasn't met it. But at the same time, it's like, you got to start somewhere. Right? For sure, and that's what, we're not going to flame him for doing well. What's always going to be nice is when you start off poorly, like yesterday, in front of a crowd, he doesn't do the best. The fact that he can bounce back with a fresh mentality today and just think to himself, new game, new me, and actually show up today, it shows a lot of mental resilience, a lot of strength, and I love to see it. Have to see it as well. Of course, he's got a great guy next to him in the bot lane. Hansama versus Upset is not a matchup we talked too much about, but I feel like Upset, for me, he's almost always solid. I think, again, in this game, you saw how he was really trying. I think yesterday, he had a phenomenal series despite them losing, and it definitely wasn't on him. But Hansama for G2 is also a rock most of the time. Yeah, certainly Mr. Reliable at the moment. And I think he's one of those players where, yeah, sometimes he doesn't make too many highlight plays. Yeah. But there's also not that many lowlights either. And I think that's one of the biggest strengths for Hansama. I feel like Hansama and Upset have actually become more and more similar players as they've developed. I feel like Hansama used to play much more aggressive champions, but now I feel like their champion pool is starting to more interlock. And they kind of have this same very stable, very consistent play style. And that's kind of what separates them from me with Kalist, who's willing to be a bit more limit testing, do a little bit more crazy things, which sometimes results in him hinting, but also allows him to have crazy highs that I feel like these players don't always have. That's interesting, because perhaps if we pull up the standings, right, we see a couple of things. KC is at the top of those standings, and I know we've said that they've made
some up and down matches, but you're right. When you have a player that is willing to play on the edge, you are most likely to come ahead in those situations where it is a bit murky in the mid game. And it feels weird that KC is #1, because in my head, they had like the shakiest start to the season. They did. They games did. were really weird, but somehow they're by far #1. Yeah, I mean, you say start of season. Just last week, they were struggling against GX, and while GX did get some victories lately, it's still G2. Yeah, exactly. It's still the fact you're thinking it's not good enough, right? But it's still a young team, and I think we're very hopeful about it. Also, I think this is like revisionist history because they won Winter, right? If G2 was where KC is now with the matches that KC played and the way they played them, but was at 5-1, you would have said, it's G2 in the regular season. That's They're because gonna G2 peak in playoffs. So why don't you say that about Because KC? G2 have the, like, they were playing for fun. They have that excuse. They've built that up through years of hard work and branding. Okay, just checking your bias, that's all. I like to do that sometimes. No. But what we also saw in those standings, right, is that at this game between G2 and Fnatic, it's so weird because it should be the hypest one of the split, but I think because of what happened yesterday with Movistar Koi and Giant X, and that just being, for me, the hypest matchup of the weekend now, it doesn't feel the same, but we have to remember when we get out of here of this arena, you're fighting for playoffs, you're fighting for a spot at MSI at the end of spring, and that's why I think I really wanted to see the best between these two teams, and that's ultimately why I'm pissed at Fnatic. No, I get it, because I agree. You even heard Antonio earlier coming in today saying that, I think Fnatic is the best team coming into the weekend. And before some of the games, I did agree with him as well. And I think it's not good enough from either of them with what we've seen so far if you want to win a title. We still need to see more. As you said earlier, Jack, it's a good place to start, but I think it's fair to have some disappointments. And it feels weird that we have a G2 versus Fnatic, but it's not a team of or not a game of who's the best in the league. It's like, we still have, KC, GX, and MKOI that have all beaten them. So it's like, who's the best team in our region, really? We don't know. KC probably, they would say right now, when they come back to the league or come back to play. We're going to be doing picks and bans here. And Fnatic have selected blue side. Now, GB, I know that you were not particularly enamored with their draft. No, I mean, usually I like to see an early Razork Vi. You pair it up with Talia, great. But then what comes after? Oh, Ezreal, a bit low damage. Surely top side's going to do more. K'Sante on 5. And then also a Braum. I didn't love it. I think it didn't give them anything they needed when Fnatic's at the best, when Razork's at his best on the Vi. So I'm hoping going into this one that... Well, actually, what am I hoping? I still want to see, like, Kai'Sa upset or something like that allows you to go hard. Would be great. I also do agree. I just think, for me, the biggest thing is the K'Sante pick. It's fallen out of favor. We've mostly been seeing Sion as the premier tank pick, just because of K'Sante. Numerous nerfs now have pushed him out of the meta. A bit of a strange pickup to me, and it doesn't even win lane into the Jax, so BB just got kind of a free game. I also think the Maokai for the skew mod, he's now 6-0 on it, and it's a very easy poke composition that G2 has here, so I really want to see Fnatic go back to the drawing board. I don't think it's as easy creating a dive comp now that the Vitalia combo is out, so maybe you go for something like the Azir, something more front to back. But you still have the Pantheon, right? Fnatic was the one that was banning that out themselves this time around. And I think that still allows you to have a semi-dive combo if you're looking for it. But you're right, it's not premier with the Vi. No, the Maokai is a good point that Hayden, our stats King, reminded us of, that it is kind of a band-aid that only has remained in Europe, and it seems that whenever Skewmon picks it, he wins. He's 7-0 on the champion. So when G2 need a little help, they can go there, but not 2 games in a row, unfortunately. No, absolutely not. The champion's just perfect for competitive. You don't have to face check, you have long range engage. What more would you want? Junglers available right now. We still have a ton. What do you think rises in priority here? We still got the Sin Sao, there's still the Pantheon. I think that's the biggest one. Yeah, it's interesting you talk about the Pantheon, because for me, that's like Skewmon's champ, you know? So but what did you see yesterday? You saw them steal the homework, didn't you, Jay? You saw them wall Pantheon. That's true. And that was the one victory they had yesterday. That is very true. I also think Sejuani is another very strong one. We saw that with a Sejuani Yone could be a combo coming out, incredibly obnoxious mid-jungle. And then it's like, the thing with the Azir now is you kind of have to pair it up with probably a Xin Sao's as the Maokai's out, which isn't as strong, but still, like, Azir's Azir, you know, it's going to scale up to 3 items. We need Yamato, he says that perfectly. I don't know, I'm not feeling it for Fnatic. I don't know. I'm glad that they changed and that we're going on the blue side. I don't know why, I feel the same as you. I do. I think it's because yesterday we were so spoiled with the games and so spoiled as to how some players really stepped up to the momentum. And this, for me, will always be a momentum-driven team because, you know,
it's got to be to the members that are remaining on it, right? But if At there's this one point? thing they have today that I don't think Fnatic have had in God knows how many years, they actually have the crowd with them today. That's true. They are by far louder for Fnatic. If you need something to bring you back on that stage, it's this arena. It's true. It was pretty quiet while G2 was dominating. winning, them. yes. And I can't remember the last time that happened. Also, we have a bit of an audio issue on stage, I think, so we're trying to resolve that as well. Do you remember that Grabs, before they played MKOI, did say that he was going to sing on stage if in some universe Fnatic lost to MKOI in Madrid? Just happens to be our universe. He hasn't, and then he came back, and of course it's understandable because he's a coach who has to prepare for his next match. Yeah. Well, I think he was better off singing at this point. But he will sing after this BO3 or not? I don't know. I Well, think, you know what they say, it's not over till Graham sing, eh? Graham sings on stage in Madrid. Okay, let's see. I don't know. We went into draft talk, so what do we talk about now? Well, you like bot lane. You want to talk about the bot lane pool right now? like Varus was left open, which has been very interesting. That has been permabanned. Kai'Sa has been banned as well. I was Ezreal surprised already that the out. Varus was open for Ansama. It's just been a really good laning early pick, and you could see it, right? He got a pretty decent lead on it, despite the Ezreal answer from Upset. I do think now what I'd like to see from Fnatic is just a stronger team identity and ideally more of a winning bot lane. I think they did have the Braum counterpick against the Varus Alistar, but at the end of the day, your 3v3 is quite weak, so it was hard for them to really leverage it. I don't think Fnatic is a team that really wins 2v2 that hard. They're a good 2v2 bot lane, but it's more about involving Razork and that Mickey-Razork combo that makes the magic happen. And when it doesn't happen, there's not a lot of magic. Hey, we fixed audio issue, but there's another one. Wait, hold up. She's a liar. I am such a liar. Okay, so a little Draven ban, classic against Hansama. Probably going to be followed up by a Kalista ban from the side of G2, I would presume. Yes, it is. And then the Pantheon, actually, is going to be picked out by Fnatic. They don't want to first pick it. What do you think about that, GB? Yeah, well, I think it still leaves open options like you talked about. ESC is one thing, but also Yoning. That was something they banned themselves on red side. Something you can lean into and build a composition around. I liked your point around Sejuani. High priority too. So there's still lots of options there. Yeah, and they ban out the Aurora as well. That could be setting up for a Gwen first pick in my head, now that Rumble, Jax, and Aurora are out. Or it could be a Yone first pick. I mean, this comes down to their priorities, right? I have seen some Gwens be punished when it has been B1. Yeah. I've also seen it come back. Thank you, Merwin, yesterday for that performance. Oh, they actually decided to go for the Azir with the Yone ban. Humanoid on Azir, I'm so surprised. I mean, the thing with now, like the best answer into Azir is the Talia, but it's already taken out. So you're kind of forced to go either this like assassin all-in comp with something like the Akali or the Sylas, or you go just another control mage to try to bully it out in the early game. Because if the Azir gets the 3, 4, 5 items, the champions become such a menace because he has everything in his kit. But this is also where the way that I think we all want to see a bit of a redemption performance from Caps. Yeah. He played it against BDS, he played it against GX, and to not very great success. I know they just had a very good first game here. You're looking at him to see him kind of redeem the faults he had in his past series. And Caps was kind of the first person to bring Quay out in the LEC. I remember when it came out, he wasn't really a high priority, and then Caps started dominating on it. Humanoid was also good on it, so he knows the matchup very well. And then it's going to be the Sin Sao lock-in. Of course, Kim also a very strong mid-jungle 2v2. And I think G2, they really want to try to punish this Azir early on and get Caps ahead. I don't really know for Fnatic, like, he got the Sejuani up, doesn't pair too well with the Azir, but it still gives you that team fighting and easy identity that we're talking about. But there's also crazier picks that you can go in and actually fight the priority from the mid lane with the 2v2. Yeah, I like something like the Nefiri or the Wukong, some AD jungler that can actually fight the early game. We saw Elioya with great success on it. And it's an overall champion that has been big success overall, I'd say. I think because of Berserk, no. I seem to remember, wasn't he the first jungler that brought it out and they got stomped in that game? Yeah, but it wasn't his fault. It wasn't his fault, doesn't Hết dây rồi. Forever in my mind. And there it is. BB đánh gì lạ lạ You không? mentioned it earlier as well, Jack. Jack's already out of the table. Hôm qua thằng Oscar đánh con Warwick của BB. Yeah, I'm curious if they want to go for something like the Akali, or if they want to go for just like a Bruiser to match Gwen later on.
I think for me, the only person that scales that insanely on the Gwen has been Merwin. Yeah. He was hitting those ultis Lấy like they were reo point hả? and click. Tên đánh với tên hay gì vậy? Tên đánh với tên đúng không? Nobody is. We can see this game. We can count and see how many ults. Chiều nay siêu đánh ok không? Được thôi à, chưa. Nói chung là đánh giống như bữa giờ thôi chứ cũng chưa gọi là bước lên được. Được một mạng solo kia em chè đánh cái kèo na với lại Saiyan tốt nhưng mà cũng chưa cảm giác chưa tới lắm. Mà thôi, cố gắng. Tại vì mặc dù là tuổi tụi nó chênh lệch không nhiều nhưng tuổi nghề là lệch nhiều lắm anh em. Em chè lên từ 2022 rồi. chè rèn luyện 3 năm rồi. Cho em siêu thêm khoảng chừng 5 rưỡi 2 năm gì. Vấn đề của DK nằm ở Showmaker. Đừng có dí một thằng nhiều quá nè. Ví dụ như hôm nay ok thằng Showmaker đánh giỡn ZK thật, nhưng mà siêu nó cũng đâu có hơn rất đâu, đúng không? Rồi nền tảng macro chung của DK cũng đâu có bằng, cho nên là cứ đội nào thua cái tụi ấy cứ phải tìm một thằng là không đúng. Đừng có bị cái bệnh đổ lỗi cho một thứ, nhìn nó rộng rộng. Game là 5 người chơi và nguyên cái ban huấn luyện, rồi nền tảng hậu đài các thứ. But into Kai'Sa, you don't really want to play the Jhin, so it's a tough spot here for Fnatic. I think the same thing. Tristana could be an angle here for upset, or the Xayah. Those are the two picks that I'm definitely thinking of. Well, what is Mickey thinking of? Is it a Nautilus into this one? Yeah, well, possibly that as well. Không, mình nghĩ trần của Viking không thấp đâu. Tất nhiên là nó có hơn Gam hay không, mình nghĩ là cũng không thua kém gì đâu. Tại vì tụi nó có những cái nhân tố cũng sáng mà. Bảo là trần tụi nó thua Gam thì mình cũng không khẳng định 100% về điều đó được. Thằng Skillmon đánh tốt mà. Bạn phải nhớ thằng Skillmon đây là mùa tân binh. Và với một cái mùa debut như vậy thì những gì thằng Skillmon đang làm thì mình đánh giá cao. Cái mùa này nè, cái chỗ lũng của thằng G2 Esports không phải là Skillmon đâu. Anh hỏi á, anh hỏi mùa này bất ổn lắm. Alright, and said again, G2, they really got some confidence I can only gather from that first game. And Fnatic, their momentum is probably in the dumpster, so they probably think if we can pull this off, they can pull anything off. Otherwise, we're simply going home. Let's see, I believe our casters will be ready in Berlin. Thank you so much. Any last notes on this draft, you two? If Fnatic win, I think it's going to be a 2-1 for Fnatic. What are you going to do if they win? Đúng, nhưng mà cái này đánh theo bây giờ Cap sẽ chơi đúng kiểu giống như Faker luôn. Team cố gắng gánh vô tới mấy cái playoff đi thì lúc đó cái clutch factor nó phát huy tác dụng. Thì mình nghĩ là G2 Esports giờ cũng nếu mà đã sử dụng Cap rồi là phải chơi theo kiểu đó thôi. Thì bất cứ một thằng siêu sao già nào cũng vậy thôi các bạn. Giống bóng rổ nè. Để có bóng rổ đi, bây giờ LeBron đâu phải trận nào cũng gánh đâu. Nhưng mà vô playoff thì sẽ có những trận gánh được. Hoặc là Step sáng nay, Curry sáng nay, Curry sáng nay hóa trao mà đấm Houston vì túi bụi, không cần Butler và Win. Sức mạnh của siêu sao già nó vẫn sẽ xuất hiện ở những cái thời khắc quan trọng. Sau gần đây cái trận này đông fan. Đây không phải là trận bình thường đánh ở arena nhà thi đấu 200 ghế. Đây là cái roadshow đánh ở nhà thi đấu 10.000 người của Madrid. Một mùa sẽ có một lần thôi. Một lần ở Tây Ban Nha, mùa này một lần ở Tây Ban Nha, một lần ở Pháp. Một lần cho mấy thằng Tây Ban Nha, một lần cho mấy thằng Pháp. Sau một playoff thì sẽ có thêm một cái offline nữa. I personally tend more towards like a Rise, where it's like the point and click CC, which is just guaranteed to. Thì bây giờ mình nghĩ là T1 làm sao mà em Honor cố gắng lên em. Gánh Faker tới vô được tới playoff luôn, bắt đầu đợi clutch moment của Faker. G2 Esports cũng vậy.
Might be forced to flash as Gánh well. grab tới playoff đi rồi Cap xuất hiện lại. So aggressive level 1 Triệu hồi here. lại. LeBron wants to get as much damage down as possible, knowing that it doesn't really get easier for the Rel, as Mickey will hold on to that range advantage and just continue to harass. Yeah, has the Hex Flash though, so could try and Hex Flash out of this push if he wants to and look for the all-in on towards upset, but at least being able to contest the level 2 somewhat okay. They will obviously fall behind, but not in the worst of spots here. Hex Flash forward, not going to burn anything. Mickey staying calm. We'll see if there's any kind of level 2 all in, but in the meantime, top lane. Broken Blade getting aggressive on his level 2. Early levels, not surprised to see him winning out on some of these trades. Gwen's going to need a few levels under her belt. Phase Rush just to make sure that he can get in and out on those quick trades. Okay, so back to comms. G2, look, I see what they want to do. They got long-range artillery combined with a Kaisa dive. And the Hui's a little awkward here, I'll give you that. The Hui's a little awkward. Everyone else wants to dive in, right? Simple, straightforward. Fnatic, Mình nói nó chọn cái skin giống thằng Showmaker này. some people don't want to dive in. It's a bit of a mixed bag. It's all kind of context dependent. I think a lot of it is going to revolve around this Neferi pick, which is we need to invade. And in theory, the way you do that is by having pushing lanes. Ủa Galio đánh được quen không anh em? The way G2 played that early game actually means that you don't really get it. Cũng đúng không? Tại vì chống mấy con đánh sát thương phép mà đúng không? Finding these moments for Razork, which I think he needs to invade, play for pushing Skewmon out of the game, and having that support from his team isn't really a thing. Đấm cái quy xong chạy ra vẫn ok mà đúng không? Like maybe around bot lane, but even that's going to be tough. So I think this Neferi pick is just kind of useless in the position that she's in, and I don't really see the value that it's going to add. So I think for G2, it's going to be fairly simple to just play this dive comp into everyone on Fnatic that is going to be kind of caught out by it. And I don't think there's much backline threat for Caps to really be worried because he's just severing bolts from a million miles away. Is an option. The Galio as well. Historically, Galio as a mid lane option back in 2019 in the Silas Akali era was always really strong. Tại vì mất con dây rồi cho nên là có cái kèo Galio này. Cảm ơn vừa donate nha. Now a bit in trouble, forced to flash away, so a positive early look from the side of Fnatic. And again, individuals can be the thing that makes the difference here. We have to call it out, right? Humanoid on his ear, shock sounded not very excited about it, and it's because chúc mừng 5 bạn nhận được gói thành viên của bạn Kian. At this champion, it's an OG humanoid iconic pick, and if Razor can pop off on this Neferi, we saw how good Elioya looked yesterday. He did lose that game, as you reminded me, but he did look really good for the parts that they were winning the game. So there's still some room to make the composition come together. Yeah, it's just like when I see this pick work well. Đợi quen thì tiền quen nó có đồ thì đâu có nhiều kèo nó thua thôi. Phải đánh phải mấy con nhiều đam như là Jax này nọ các thứ. Khi Galio thì giai đoạn sau thì cũng bị thịt thôi mà. That's how like critical it is for this Neferi to get rolling, and I just don't really feel like it's going to be here as the brawl. Early roams once more, but matched by Mickey. Good match by Mickey. Now upset isolated the 1v1 against Broken Blade. Battle of wave clear. Galio should be able to keep that pressure. And classic, you mentioned it in the previous game, we've seen it a lot, right? This 2 năm rồi hả? Ngon em ơi. Anh đang để dành tiền để đợt này kịp nâng cấp máy trong năm nay. And this time at least Fnatic partially matching. Anh nghĩ máy cũng phải chuẩn bị tới lúc nâng cấp này. It is a bit unfortunate. I think G2 do get the better of this swap in the end because like you want your Jhin Nico to get value in the laning phase. You don't want to let LeBron just skate through like he did in the previous game, be this team fight monster. But I think it's also the fact that because you've moved Mickey to the top side now to cover with the melee top laner, you're now chắc là thắng trong lòng người hâm mộ này. You don't really have the opportunity to. Yes, you like win push as upset. Thấy không, dạo này người ta đâu còn chửi Coma nữa. As upset and Razork is not going to be a good time against Broken Blade is about to take đó là một thắng lợi. And Skewmon. So in this position, even if G2 aren't cái kèo đó nó chuyên dùng để đánh với Aatrox thôi, chứ không phải kèo nào nó cũng sách ra được đâu. Ui da, đau quá vậy. Rồi Hansama cuối tuần này là phong độ đang rất là cao á. Trời ơi. Thôi 2-0 rồi. Hansama đang phong độ rất cao. Razor trying to make the difference on the bottom side, but the rest of G2 has already backed away. They know they're on the weak side. They're not risking anything. I don't understand going for the all-in though on top side. Like you don't have level 6 for Oscar in. Like if you cleared this wave and then gone, I could have seen it. But like
Tuần này là Hansama gánh người bạn cáp là căng luôn á chứ. Game nào cũng ổn định. I don't even think that tango bars really hit. Like Hansama's got barriers still. Like there's very little that Là Rob cũng ổn nè, phối hợp bước nè. Tóc biến cái sắn trói quá đẹp luôn. If we want to give them the benefit of the doubt or more optimism about what abilities were and weren't going to land, but the second that mist is gone, that's a tough exchange. Gwen doesn't have an item. But the terror Gwen doesn't start for a while. And I was gonna say, even if you had like Ghost or Exhaust or Ignite, like another, so because Ghost you can keep toe-to-toe with Hansama when it's using E to buy that space. If you have Ignite or Exhaust, then you can definitely win out of the fight. But not hitting 6 and also not having then the combat summoner spell there was just really strange to me. In a situation where they prioritize this early Gwen, they prioritize what is considered by most to be a power pick, and it does have an individual gold lead, but we can see one, it wasn't laning against the Galio at that point. But what we can see is that the cost of that is that Hansama is now about 600 gold ahead, has a BF sword. Looks like it Sân nhà của KC chắc chắn là nhiệt rồi, nhưng mà nó ít người hơn nha anh em. Hình như là cái sân của KC sắp tới đánh Roadshow chỉ có cỡ 5.000 người nữa, nó bằng một nửa cái này. Nhưng mà nhiệt thì nó sẽ không thua gì đâu. Now means G2 gets three groves. Now they're rotating their bot lane back down to bot side, and they're going to be able to get dragon. Like these are now kind of the snowball effects off of that misplay from Fnatic. And sure, Upset has the experience lead in the bottom side. He can maybe try to look to bully through that level advantage, but it's not going to be very easy to do, especially with BB having that level 6 open and available. It's also tricky. I mean, look, Humanoid has kept mid pushed in Fnatic's favor for most of this early game, keeping caps low as well, so he can't really participate in the fights. Will now reset. He's going to be spotted out there by the clone from Mickey. So far, really, really quiet early game. Again, the big plays that have come through. Aired on the side of G2 is Humanoid now caught out. Q there, severing both their quick flash from Humanoid. The grasping Maw will not connect, so he does walk away, but they get the flash. Still, just getting control over mid, and it's just for the dragon, right? You can see the pings going down on it now, and the quicker reset from Hansama on top side means he's uncontested on the push in bot lane. So Upset will be able to farm under tower, but it means that G2 gets the dragon. So two big objectives in the early stages already going to G2, even if they're not getting this massive gold lead like we saw in the last game. I think one thing that will be different in this game, however, is that even if G2 get a lead, they won't quietly win. They got a lot of dive threat. Đó, hôm qua có mấy anh em chia sẻ rồi. Solo kill. Solo. One more skip and slash. Not going to come out. But we do see that as time goes on, Oscar will be a bigger and bigger threat. Có vẻ như Galio phải là lựa chọn quá ngon hả? Yeah, I don't know if you have the I don't think he should, but Lên sau lưng. Con mắt ác vậy. He's fancy with it. Split fight. Meanwhile, bottom side, Razor calling out the extra dogs. Baha men reporting. That's the kill. I felt it in my bones. I didn't think it was going to work, but apparently it will. Now Caps is moving in. But Gwen. Đường về Cap. Đường về Cap. Flash forward from Caps. Đường về Cap. Has the mist, walks away. These are the kind of plays that Fnatic need. Upset with the 4 shot, though, has now been pulled back. Sumon ready to get things kicked off. That's the ulti going in for Razor. Intangible for a brief moment as he manages to step backwards. Zinzao out fading. 4 shot there for Upset. Big damage onto Skumon. Humanoid from behind. Sân khấu này sao né? Ai che cho ai? Thôi rồi. Ai che cho ai? Không ai che được cho ai. Rồi. Ai cân lại rồi. And you can hear the crowd, Fnatic, coming alive when it started to look like khán giả sống lại rồi. Oscar Runnen was the outplayed top, and Fnatic outplaying in the mobile bot lane as well. And I'll be honest, I didn't think it was going to happen. No. I was ready. I was Mr. Doom and Gloom himself. After that bot play went so poorly, I thought that had to be it. But the mental fortitude, the confidence, Fnatic not phased by fumbling when they were down a game, keeping this one going. And that was without Humanoid for most of the play, who should have been their only strong points. The Nefiri, 2-0-0. The fight well played. Can they keep this momentum going? But I think this is where we're quen khỏe rồi. Giờ đường cánh của pha tích đang không có trở ngại gì cho thằng Oscar nữa rồi. Cái tầm này là cắt hết rồi. Pressuring in this game, I think we're already kind of seeing it again. Like Mickey now starting to get these deep wards, getting a better understanding of one, when camps are going to respawn, and two, where the hell Skumon is on the map, so you can actually start to be a bit more of a nuisance.
Labrov trying to decide if he can pet that dog. The answer is yes, but there's no point. Yeah, it's a fake one, sadly. Look, this is now they're good, right? We didn't know how they were going to get a Nâng lead. cấp máy mất bao nhiêu? It didn't seem super viable. Mình chưa biết nữa. But now they found one, and this is where the comp feels pretty great. They've got good Theo tình hình hiện tại là không biết sử dụng lại nhiều linh kiện cũ được không, khả năng cao là không sử dụng được nhiều tại cái bộ máy này mình làm cũng khá lâu rồi. Chắc không tận dụng lại được nhiều. Khả năng chắc phải tầm mất 40. He's getting a good amount of plates though on the bottom side for upset, which is at least nice for him. It's not really answering for the gold though because you've already got the 2 kills on Hansama, but it is just him free farming, which is actually evened up. Like a 0-0-2 Jin should not be this close to a 2-kill Kai'Sa. No, shouldn't be the case. But then again, we have a 1.3k individual gold lead for the Gwen, and she hasn't completed an item yet. So I imagine that when people go back to shop, the scoreboard at least will look very different. I think one of the downsides for G2 in the position they are with the AD Kai'Sa is that if they do start to fall further behind, this has been brought up a few times, right? The hybrid build Kai'Sa, or the AP Kai'Sa, pokes really well. She scales really gracefully regardless of game state, whereas AD Kai'Sa really wants you to be in a winning position. Needs to be able to auto-attack in fights, which against a Fed Neferi and a Gwen, you know, yeah, it's not an easy task. Yeah, I think though, like, you're now in a position where Fnatic can actually contest for topside groups off the back of having that early success in the bottom side. Skewmon though looking to contest, and Humanoid is bottom lane, so this was bold from Razork. They didn't have mid push, and top push was in favor of BB, so he'll take one một sâu cho pha at tích. least. So Vẫn là 5 sâu cho Usport. The feet for objectives and 6 grubs, but not going to be able to get anything else other than that. Yeah, I thought Humanoid was sticking around in mid lane to enable push. Đẩy lên trên nhiều vậy. Noi được 2 lớp giáp trụ không? Có Naso rồi. in the mid lane as well, or instead for Fnatic was more their call, but it does mean it is 5 now of those groups for G2. They're not in lanes that innately get big value out of it, like Broken Blade will continue to lose to Oscar in a side lane, and it's kind of difficult for Caps to make full use out of it, but it just means that if you ever are trying to set up for an objective and you leave, say, the Kai'Sa alone on the top side like she's at the moment, she can start to rip through these towers very quickly. Oscar there to cover. So at the end of the day, the trade really was giving more time to Humanoid to farm bot lane uncontested in exchange for 1 plate top side and the grubs. Pretty important that they did steal away 1 at least to stop 6 grubs from going over, as Oscar needs to be careful here. Not expecting the cheese, does drop the ward though, respects it anyway. Khó, coi chừng chết ngược. Sân khấu tới kìa, sân khấu tới rồi. Mickey running forward. Be able to get anything, that's the only flash forward. Manages to lock him too. Humanoid on the way, and he's gonna slide his way and doesn't even need the ulti. Rest of the team wants him to go down, but there it is. Shuffled out. Một đeo. Under tower, but still, he'll manage to live. Fnatic on the top side, dominating, and now the dogs all out of the bottom, chasing down a juicy looking chicken, but he's gonna fly to safety. No chickens can do that. It's kind of lucky for Razork. You know, chicken bone's not great for dogs, but either way, Fnatic, that was fantastic. So pulling up to the top side of the map, Oscar Rinnan using the slow from the needlework to enable Mickey to get in range as well, burning that flash early, plus Mickey even catching Hansama with the Pop Blossom. So you can see here, it's G2 trying to make the play, Oscar Rinnan spots it out, but immediately it's all hands on deck, moving from mid lane to make sure you can get into position to cover for this. And now Mickey, Hansama nó còn bước ngược lại một bước. Another fight in the picture, but important context there. You can see in the minimap, Galio Justice Punch. Maybe Angie tin đồn nợ lương mấy năm nay, còn gì nữa. Mình không biết, tại vì cái đó quyết định của Riot. Được đổi tên mua đội hay không là quyết định cuối cùng của Riot. Tức là Riot không cần phải có luật lệ gì cả các bạn. Nếu Riot kêu là tao không cho là không cho. Mày có tiền tao cũng không cho. Thằng fan kênh là nó cũng đã từng bị từ chối rồi mà. Very stable player. Yeah, and I think this is where you will get to see kind of upset show his stuff. The fact that you have the Jhin now and you are in the lead of this game, it'll be G2 starting to come out and trying to fight back through a lot of these choke points that are in the jungle, which he then gets a lot of value from Curtain Call and Deadly Flourishes and these kind of things, enabling Oscar Rinnan to step up and really be that incredible burst damage
Gwen in the front line and just making it very difficult when you've got the needlework for people like this Kai'Sa to try and push up, to try and have any sort of impact in the game. Yeah. And look, even without the initial snowball or the gank support from lanes that we normally like to see from Naafiri when she finds success in other leagues, Fnatic found that first bottom side fight, and that really was the turning point in the game. Now we have this Naafiri who's in a much more comfortable position, despite G2 getting a pretty positive swap to the top side and a big overstep from Fnatic, making it look like we were going to get a carbon copy of Game 1. Fnatic weathered that storm, have a sizable lead, and this is where it just gets really tough for G2 to play, because as good as the Galio is into a lot of these options, the Gwen we know will be scarier, and the side lanes don't look easy. Hwei does a lot of things from very far away. Does not like to clear minions up close. Definitely not. But I think as well, it's what we saw just before the pause kicked off. It's Fnatic kind of playing through, okay, now we have control. Let's move into this bottom side jungle. Let's steal away all the camps from Skewmond, make him more uncomfortable. Let's get Vision down and deny G2 access to swing through their own jungle. And we can now play off of what is the push on bot side for Humanoid, plus also having that good control over mid thanks to Upset. It makes it just very difficult for G2 to defend the tier 2s, and once the tier 2 falls, well, now you're looking at, well, how the hell do we try and contest any more of these, like Rift Heralds that are starting to come up, these other objectives that are in the game. Of course, energy here in Madrid, palpable, taste in the air. And I'm in Berlin. You can see how jazzed people are. But we are still in a pause. Fnatic initiated the pause. As we get more information, we'll be sure to update you. But pretty much all the information we have is at the bottom of your screen. So, potential bug reported, league officials now reviewing. As we know more, we'll tell you more. In the meantime, you can enjoy the sights, the Để xem làm gì còn tiền nữa. Of Let's Go G2 chants running in the background. And I think they need that momentum. Để xem đi rồi. Để xem hết tiền rồi. And what's crazy is intense and hype as this mà nó dính không chỉ là về vận hành mà nó còn tai tiếng quá, nó bị dính nhiều vụ tai tiếng về mặt văn hóa công ty quá. Nên giá trị nó giảm nhiều quá. And yet here we are, Rob. Crazy time. And you're still fighting for the King of Spain as well. Like we put it up yesterday, it's like you get 3 points if you can 2-0, which we'll have to see if G2 can kind of manage that because they need some extra wins back on the board. But for the likes of MKOI and Giant X to kind of be sitting there and first and second tied is going to be pretty nice for yourself, you know? Fnatic, a potential bug exploit has been reported to league officials who are now reviewing. Again, just reading the screen. Có thằng đang kêu là Fnatic tố mấy thằng Visual Sport xài bug. Investigation before we speculate as to what it was. It wasn't like a crazy state of game, so yeah, uncertain. Fnatic đang kêu mấy thằng này xài bug, bao lại kiểm tra nó cho em. Yeah, I think it's nice to see Fnatic at least fighting back in this game. Oh yeah. Especially after Fnatic đang thắng mà. Like coming into this weekend, I was pretty hyped to see what Fnatic were going to bring to the table. Fnatic đang thắng mà nhỉ? Like we were talking about the whole Duffman thing, but honestly, it's just like this is the first time in a while where I've been able to look at Fnatic and see Fnatic là đội đã tạm ngưng. Không xong rồi, không có gì hết. Báo động giả. Clear that side wave so we can have a better fight at this objective. Or we are deliberately having Mickey cheat tempo on mid wave. Sure. Hiểu nhầm. And we can actually use that to find a pick, right? Fnatic hiểu nhầm. And these are the kind of things that, like, as an analyst, that I just get really excited about for the league, and especially when I see these teams. That's why I was like a big fan of BDS as well. Was back last year, you could see the incremental things that they were improving on, and I think that's the part for Fnatic that I was most excited to see. And I didn't really get all of that yesterday, and it just didn't really work out. So. Can't quite read what's on the prompter, but I'll give you full context in a moment once we scroll. So apparently Mickey X bought a restricted item on Nico and has been forced to go back to face itself. Oh, got it. There you go. So league officials, looks like technically an administrative pause then. There is an item not allowed on Nico. I'm sure it's somewhere out there on the subreddit, but we won't talk about it here. Yeah. Not encouraging anyone to bad behavior, but plenty of bug hunters out there, so. Regardless, continue forward in this game. An unfortunate mishap as it will cost Mickey, I imagine, some gold in the process of selling it. It was a support item, which means that I don't think he's actually lost that much gold. Because he went back and had the World Atlas, I think it's called. Basically the support item before you upgrade it. Yeah. So I think he's just gone back and sold the support item and now has the Salted Sea. Ăn cơm chưa? Hồi nãy mình ăn hamburger rồi.
We'll leave the speculation for the rest of the world. I don't know what the bug is. That's just People can scroll back to the VOD, find out what they want to find out. For now, we're back into the game. We're Đây là phải có game 3 rồi. Một trận thôi nha anh em ơi. Trận sau coi với lại Trend anh em. Nếu mà bạn nào có hứng thú tự coi nha. Nghỉ ngơi sớm. 2 ngày cuối tuần căng quá. Thật ra tuần này căng quá. Tuần này làm còn nhiều ác. Humanoid and Razork look pretty damn powerful. It's a tall task. Well, G2 want to try and find that pick onto Oscar, but it is a Gwen, which always makes it a little bit more difficult. And you've got Mickey trying to just see who you can fish out for. So, though, I think for Fnatic, they're in a fine spot. As you're saying, you play off of Upset being able to push mid. Hasn't gone for the static build, which is okay. All right, quick catch on Oscar, pull back on the ulti. He's going to flash out. Hansama attempted to follow, push back on the bottom side as Humanoid getting aggressive on two chạy thẳng. Knowing that he does not win that particular fight, but also knowing that Humanoid just burned his one and only piece of hard CC, his only tool to interrupt that TP. Herald now using the bottom side. Pace of the game accelerating pretty rapidly. Fnatic, yes, they did not get the kill on the top side, but they're pushing in that wave, and they might be able to force that tower down, but Fnatic are still so far ahead. That's why I like the play from Fnatic. Like, oh, actually, TP now top side. That might have been a mistake, Oscar did. Oscar cân 3 uses the miss. This time he's not quite so fortunate. Không nổi. Sao cân 3? On the way in. Mickey's here as well, but that tower is already gone. Giận đúng không? Giận đúng You were không? already winning on the map as Fnatic. You were taking the tier 2 for the tier 1. Fantastic. And then you can overload mid because you've taken the tier 2 quicker on the bottom side and look for the tier 1 in mid and gone for that trade. But Oscar giận vui nha. Hard forcing on the top side where Oscar is in means that Upset is now called up to the top side to try and help, and there's just nothing that they can do. And I gotta wonder if you're just a little too much hype. You know, you're in front of this incredible crowd. You hear him cheering for you as a Spanish player. España. You know, you're getting the vibes, excuse me. About to just drop some swears. How you cheer? España. Well, I don't speak Spanish. I could just say Fnatic. I mean, I'm trying to, you know, whenever you say España is a non-Spanish speaker, it always feels like it should be said sexy. So I had to do it anyway. Kuribo anh tưởng có khả năng phân thân đúng không? Nhân bản. Có phải con Kuribo trong Yugi không? Where's Pedro Pascal? Okay. Uy cũng chúc mừng em nha. Em về đã donate. Look, ultimately, all I'm trying to say is that was questionable from Oscar. He has to chill, take a deep breath, because G2 happy to have that access back into the game. Right now, that gold lead starting to shrink a bit as G2 one tower after another, and they're trading across the map. Maybe Fnatic can respond with a fight đúng rồi, here. Kuribo là con su su su. Continues to be a demon in the side lanes. Nhân giống no được. one is going to match him. G2 setup on Drake seems to be what they're prioritizing here. Kuribo là không được cô đơn nha. Humanoid is just hoovering up CS. This man is playing a game of hungry hippos. Yeah, I think for Humanoid it works out well. He's getting the CS, but I do think for G2 as a whole, the fact you're getting these side lane turrets down does help out quite a bit. And like a lot of what you want is Broken Blade being able to play in towards mid lane off of a side lane push. So the fact you're getting these turrets down is fantastic. Now, BB still loses out, as you can see, to basically both of the side laners, but hang on, Sao đây? Hansama LeBron. Severing Bolt won't hit. Mickey is Mày pha able to walk tính away. giận đúng không? 5.000 hơi nhiều đúng không? Giảm tiền xuống tí đúng không? Otacon leashed as Razork diving face first into Caps. Caps is where it gets tricky. Root isn't going to come through, but the curtain call well. Flash to the side, going in from Caps. Razork forced away from the tower. One more bullet. Where's it going to go? Nice footwork from Caps. Bắn cái gì vậy? Standing. Crisis averted. Bắn hơi chán nha Upset. G2 covering mid as well with Hansama and Skumon, so they won't lose the tower immediately as Caps will need to reset. Can teleport back out onto the fight, but Fnatic on Dragon, look like they'll be able to secure it after they were able to cover G2's attack on the top side. Mickey. Cheating now. Clone giving him the vision. Still the Drake to the side of Fnatic. Cloud Soul certainly powerful on a combo. Cái 5.000 này của mấy thằng pha tích nhìn nó bắt đầu nó hơi lỏng lỏng ha. Very convenient clone. Razork also kind of hiding in this bot side jungle. I think như là làm một cái kịch bản điện ảnh là fake comeback của Esports Sport, đẩy ván đấu tới tận cùng nhưng pha tích vẫn thắng không? Để đánh game 3. Đúng không? Anh em diễn xiết buổi tối luôn. Atacant is kind of the only item that's up and available as of right now.
And Fnatic are happy to Rút just tiền xuống. moving Razork around the map and Cân game trying to lại. for these picks off of this Không, strong. vẫn thua. I mean, he's level 13, about to take over to level 14. Skewmon is level 11, halfway to level 12. But it's the two items as well. Like having that black cleaver, you so Không, em nha. quickly rip through the armor. The cooldown is Đây really trong nice kênh as chat well. đang có rất nhiều anh em có gì cứ chia vui với anh em đây cũng. Yeah, G2 are kind of just using this Kênh này three-man được cái anh em mất squad dạy nhưng of mà tình. Skewmon, Hansama Ngon nè. and Labrov to try and chase different members of Fnatic and Razork around the map. I mean, one of the really strong things they do have is this Galio taunt, right? Just stops almost all of that dive threat. If Razork tries to channel ulti, very telegraphed ability, so many tools to stop him from getting into the midst of the fight. Fnatic now Chứ mẹ take control of mid. Oscar, giỡn cái cức gì giỡn mất dạy cỡ nào cũng có thằng cười ủng hộ phơi lớn. Towards mid lane. And that's what I mean. This is kind of Mỗi lần nghe là ban ai chửi ai là về cổ vũ nhiệt tình. Lại chối. Hey, we're going Đúng to rồi, push mid and overload one side of the map for humanoid. But now they're just like, okay, cool, let's use the waves to our advantage. We're pushing on bot side. Then we can hover Oscar in and out of vision. And now we set up for a play on mid where G2 can't really contest the wave until we know where Oscar is. But Oscar's now moving to mid to support Fnatic on this play. Krug does spot the Hex Splash, stops Labrov in his tracks. Teleport, excuse me, not teleport, tower set up mid lane from the Sun Disc, the Severing Bolt comes down. I mean, G2 are just getting, again, what a weird series. Compared to yesterday, it was so back and forth. Game 1, slaughter in favor of G2. So far, Game 2, outside of that first fumble on the top side, where Oscar and Mickey kind of overplayed their hand, Fnatic have just been winning every exchange. And I don't think it's going to end. Like, the biggest issue for G2 is they don't have a way to contest sides. Oscar is just too big at the moment. And even when you look at humanoid sau as khi well, nó không còn làm liên minh nữa, nó qua VNG làm tốc chiến. Rồi sau đó hình như cũng nghỉ rồi thì phải. Giờ mình cũng không biết là lâu. And that's where we're talking about this like trio of Labrov, Hansama, and Skewmon. But now they're going to spot the Fnatic have just taken coming, but they can spot. Ooh, they see Skewmon, know he's too far away. That's Voracious Otacon picked up. Oscar versus Caps, massive. Remim đi em, Remim em xài YouTube, em xài Remim cho tiện. Thằng Oscar lại đi nữa. Humanoid đẹp. Quá đẹp luôn. Mạng thứ tư đâu? Mạng thứ tư đâu? Mạng thứ tư đâu? Looking to make it a quadra, but Broken Blade manages to walk away. Fnatic were mauled by the dog until they went up. Fnatic find everyone there, and now they will march towards this inhibitor. No hair of the dog to save this one. Fnatic probably break open the base here as well. And that little ward recalling did manage to hit quite an impressive 3-man ult. We mentioned it with this composition, the power that they have to dive. G2 don't have, it's not the Maokai Varus. They can't absorb the initial engage in the same way, much harder. The desk critical of the use of Maokai. And it's certainly a champion that G2 would have loved to have here. It could have worked out well, but coulda, woulda, shoulda. Unfortunately, it's not the case. As Fnatic starting to get back onto the map, like I don't understand. Tuần này mình bị bỏ tập chân nhiều quá anh em, xong rồi ngồi lâu cảm giác là bị đau lưng lại. Tuần sau là mình phải tăng số ngày tập chân lên, tập chân tập lưng lên. Bận quá lười quá. That was beautiful, and it's easy then for Fnatic to just follow on through. And I mean, with two compositions that are both happy to dive, it's kind of whoever goes for it first, right? Broken Blade wasn't in that fight at all. G2 immediately, once Fnatic start to play, are so split that they can't find their footing. It's also the intargetability on Razork means he's able to play deep, but doesn't get caught out now. First shot going in. Taunt still channeled, interrupting Razork for a brief moment, but now Broken Blade needs to get the hell out. Skewmon already dead. Reset on the ulti is there. Cái hiệu ứng ăn mạng của Nafiri nhìn nó cũng ấy ha. Nổ nhìn đẹp. Rightfully earned. Fnatic 10k up, 26 minutes. Might not be able to make up for game 1, but they can try to outpace G2 in their win at the very least. Well, trying to see if they can get on towards Caps here. Does end up just skirting away from that one. Dragon is available. Oscar in.
Rob, nice initial engage. Oscar and caught out by Hansama. Hansama starting to hurt, but Mickey once again managing to find the 3-man. Goes golden, courtesy of the Seekers. In the blink of an eye, Hansama gone. Now Caps on his lonesome. Broken Blade cannot heal. Just tries to justice punch himself back. Fnatic just keep running them down. Razor Intangible dashes over the wall, makes it look easy. The Dogs now moving in. Black Cleaver fully stacked. Caps. Nó cắn tới luôn. Person in despair here right now is him. Razor set to finish the kill, but forced backwards. The grasping maw, the passive, but no. Goes untargetable in Fnatic. Nó hành. Dominating. Fnatic dominating. Looks like they'll just close it out here. I was gonna say it's over. Fnatic, they just find pick after pick. Hansama performed a magic trick, and it's his Nexus that disappears. And here we go, game 3. Wouldn't have it any other way. A classic LEC matchup going the distance as Fnatic fire back. Firing back doesn't feel like enough to describe how dominant that game was, but we end this game with as many questions as we have answers. Can Razor play Nefiri? Hell yes. Can G2 win without Maokai? Maybe not. Khán giả không uổng một đồng xu các bạn nào luôn anh em. Ngày hôm qua là cũng 6 game. Hôm nay trận đầu là cũng 3 game rồi. Không phí một xu. Nó nhận nó là fan bọn em có được phép đấm vào thành hai. Nói chung là nghe thì rất là đáng đấm, nhưng vấn đề là đấm người là sẽ có những cái gọi là hậu quả về mặt pháp luật, nên là bình tĩnh lại, khuyên bạn là nên hạn chế lại thể loại như vậy. Thì chúng ta cũng nên kệ mẹ nó đi, đấm nó được một lần rồi phiền thôi. Nhìn nó đi nha. Kể cả có đi The Seoul 2022 thì J2 2022 cô có vì giờ J2 tiếc khi bán New Cuts chưa? Không tiếc gì đâu bạn ơi, nó thực ra là trừ khi nào bây giờ để coi cuối mùa nó như nào, chứ tại vì vấn đề là tụi nó muốn thay đổi. Câu chuyện của tụi Isu thì mình đã nói rồi, nó muốn thay đổi thì không thể nào giữ nguyên đội hình mà thay đổi được. Bạn không thể nào giữ nguyên cái đội hình mà bạn nghĩ rằng một ngày nào đó nó sẽ thay đổi, bạn hiểu không? Cho nên nó phải tự tạo ra cái thay đổi nào đó để hy vọng rằng cái sự khác biệt nó sẽ tới. Thì bây giờ thằng Cap là thằng franchise player không thay đổi, BB quá ổn định, tụi nó quyết định giữ. Và Hansama tụi nó cuối cùng cũng đang tính đổi rồi đó, nhưng mà không cứu được thằng Kalis, cho nên phải giữ lại. Thì hai thằng bị thay là hai thằng thằng Jai với thằng Mickey thôi. Họ nó có tiếc không? Chắc không đâu. Nếu mà không được đi chung kết thế giới thì may ra nó tiếc. Chứ làm sao mà bạn giữ nguyên một cái đội hình mấy năm trời, xong rồi bạn thay đổi kiểu gì với việc mà nhân sự vẫn y nguyên như vậy? Giấu tên đã WeScan 5.000 đồng. Anh ơi, anh có thể tư vấn cho em con đường làm BLV chuyên nghiệp được không ạ? Em hỏi thằng Baka. Nó là một thằng đã đi một cái hành trình từ bình luận viên cộng đồng lên chuyên nghiệp. Chứ bây giờ mình không giúp được gì được các bạn. Tại vì hồi đó con đường mình có thể tư vấn với các bạn là đợi VTV tuyển người, nhưng mà con đường nó bây giờ không còn nữa bạn. Nên là bạn hãy hỏi những người đã đi con đường mà không có VTV. Ví dụ như thằng Baka, nó tên là Quân gì đó thì phải mình cũng biết. Chứ giờ mình chịu cái vụ tư vấn. Nếu như mình nhớ không lầm thì là nó tham gia vô mấy cái group liên minh huyền thoại, xong những cái group đó nó sẽ có tự tổ chức giải để nó tích lũy kinh nghiệm, và nó leo từ những cái group Facebook hoặc là Discord đó để lên từ tích lũy kinh nghiệm, xong rồi đi tìm kiếm mối quan hệ này nọ các thứ, và nó leo được tới hiện tại là LCB rồi.
Nice, nice. Nice. Nice slow. Go away from it. Nice. Okay, okay. Go away. Nice one. Holy. Okay. Yeah, Slowly, keep fighting, keep slowly, fighting, slowly. keep fighting, keep Anh ta fighting. bắt tặng Yeah, oh, yeah. nice. Kaisa there. Shin. Nice, guys. LCP cũng tổ There we chức go. world They've cup ở woken Việt up Nam Fnatic sớm and nhất given là us, I think, LCP as convincing as a game Có thể, mình nghĩ là có thể sẽ có, tại vì không thể nào mà đánh hết ở bên Đài Bắc được, chắc chắn sẽ có một cái sự kiện nào đó ở Việt Nam thôi. Không biết là năm nay hay năm sau. I ended off the draft of this game saying if Fnatic wins this, I think the series is Mấy going to cái be Fnatic, because I road thought there trip, was road no show đều way thành công they mà. could win LCK with the team road show composition cũng thành công. that is all Năm ngoái thử nghiệm with T1 very rất thành little công. engage and very little CC overall. So how did LCK they năm nay pull cũng it thành off? công. The heist. I don't know. What They do you just mean you don't played know? so much better, and they just had the aggression in every single lane. And it felt like Oscar woke up after a tough early game and just was making plays left and right alongside Mickey, who made like Nico was making way more engages than the Rel. Yeah, it felt like there were so many members that thought game one, that was ass. We gotta really come back into it and prove ourselves. And I think Mickey really did this game on the Nico. I think Oscar as well on the Gwen. It's either the champion or it's Oscar. I'm gonna choose to be an Oscar defender. I'm just saying, he did well. He had some great performances after that little oopsie where he solo just went up and got plays happening. Yeah, we gotta praise it. Also, of course, you've heard it a lot, but he's one of the 2 Spanish players on the roster, so it would be quite embarrassing if they went out like that. And his Gwen, it's very dependable. Yeah, for sure. But you only get one of Cách those nào cứu thằng Adam không? Khó nha, tại vì Adam nó bị mang tiếng quá. Các đội mà nó từng đi qua đều tố nó là thái độ không tốt. Cho nên là không nhiều đội dám sử dụng nó đâu. Despite the rough early game, and I also think it's kind of sad because we talked about Lebrov and we said, you know, he played a great game 1, but we need to see him continue that moving forward as you expect a higher standard in G2, and he looked pretty invisible this game overall. Yeah, I think there was one good side in the beginning, but I didn't see the same map movement. I didn't see the same synergy, and that's really what leaves you wondering. But yeah, Oscar, just solo against BB. Like, BB's having a rough one as well, I gotta say. Like, we saw him have some issues against Lot. Yeah. Now it's Oscar. Oh, it's that's starting to get embarrassing. Yeah, a little He's bit, not performing how we'd want at all, for sure. And I'm wondering if it's maybe just like the nerves of G2, feeling like you should be in a much better position than you are in, because it's like, especially against Lot, you know, you'd expect a veteran like BB to handle that pressure of the crowd much better. Yeah. But it seems like he's faltering. It's usually their forte also, so it's not right now. But we got kind of two times the enemy team got banged out, I want to say. And in game 3, hopefully we'll get all of them playing to the max, maybe in the support situation as well. We introduced this matchup a little bit with Mickey and the one they told you not to worry about in Lebrov. A lot of praises for Lebrov. I don't really think it was on him, but it was definitely on Mickey. And on upset again, you know, he's Mr. Reliable. He always is. But Mickey's engages on Nico are beautiful. I think often when a Nico gets picked, I think we talked about it yesterday also when Mkoi had it and Alvaro was on it, right? Yeah. That Nico has to have a great game for that game to succeed, and Mickey did. Yeah, so the thing with the Nico is it just provides such a good laning phase while also having really nice engage. And you can see here, Mickey transports into Nefiri. He's able to follow up this play beautifully and find so many great flash ult engages. 3 people minimum every time. Yeah. Yeah, absolutely. It's really about playing on the edge on Nico because it seems easy to land a flash ultimate, but so many times we've all seen it miss. And Mickey, this game, he didn't miss. Yeah, and I just think overall it's a great bounce back win for Fnatic. And it's kind of an interesting dynamic in the series where it feels like game 1, super stomp G2. Game 2, super stomp for Fnatic. Game 3, I'm maybe feeling more Fnatic now. You are. You said it though. You were feeling 100% Fnatic. I mean, at the beginning of the day, I was feeling G2. But pulling off such a comp like this that doesn't have the normal tools that you'd expect, just through kind of pure mechanical individual skill, which was what I said G2 was in the winning side on. I thought Fnatic would win through superior support jungle, moving around, but they're just finding windows and plays on their own. Yeah, are they a team where they kind of live and die by it though, right? If in the early game those plays work out, if Razor can have those confidence moments, I think it often parlays much better into obviously better game states, but a situation in which they feel confident. And I have such a hard time trusting them. I literally have as many trust issues with Fnatic as with my first boyfriend. Like, I mean, it is really bad. Jesus. Do you want to talk about that? No, I want to trust them so bad.
I think it's funny you say that, but I do actually trust him a lot over what I've seen over the course of spring. The ones where I have trust issues with right now is Skewman and Labrov together, more than I'm having with Razok and Mickey. But you are right, it's so dependent on that early game going well. But you look at this game, you could say the same thing for G2. Skewman had that one engage around Scuttle, where that almost went wrong immediately from the early game. And I think that's really what's going to be the difference maker for this series. So it's, I feel like I have... Yeah, Skewman and Labrov together is kind of something that you take issue to, because I feel like Skewman has been pretty reliable, individually, right? super good. Yeah. But you can only do so much as a jungler in competitive. Yeah, they haven't been linking up how you'd want to see them at all. And I think a lot of that comes from just Labrov's instability and inconsistency. But I also want to touch on the Kai'Sa build. Because as soon as you saw the grid Kai'Sa... Are you going to sit down? Are you going to stand up? No. Because this game, it's actually not bad. Because he's forced to go AD Kai'Sa because he has the AP in the mid and the top lane department. I do think I still prefer to go the on-hit route where you go Kraken into Rageblade into Terminus. That way he could be a lot tankier. But the problem is when you play Kai'Sa in a game like this, what you'd want is that later on, if you could go AP, you could match the Jhin range. But the problem is when you go AD, you have a very one-dimensional playstyle. Either you get that engage off or you don't. Okay, but short. Did it matter at the end of this game? No, I just want to talk about Kai'Sa. Okay, fair enough. Is that a problem? Is that a problem? No, that's not a problem. I love hearing you talk about Kai'Sa. G2 Select blue side, where are we? By the way, I want to ask something about this, because whenever I play games, right, I hate that my hands are even a little bit like sticky or dirty or sweaty or whatever, and they are touching 100 sweaty palms before they step on stage. Not to break your momentum here, but pro players are not known to have, you know, the most perfect. Yeah, I was going to say, why are you assuming it's that way around? Really? Yeah. I think most pro players, isn't the meme is that they're like sweaty, greasy nerds. Also, I mean, you can certainly speak for that, Jack. Hey, What do you think? sweaty. No. What are you saying? I'm Mr. Clean, on and off the rim. Oh my God. Like Ezreal, maybe also like Mr. Clean. I would have the Where are we biggest. going with this? I would have the biggest like bottle of disinfectant also on my desk before I started. I mean, the pandemic was just a few years ago. That's fair Serious enough. Sorry. Anyways, I don't want. I did actually. I played with a few players, and they were very like adamant that I they get need to it, wash I their get hands it. before they played. I get. Those little crumbs used to have a little towelette. Yeah. Yeah. Anyways, let's talk about the draft a little bit. Caps watch. How do we feel? Hey, I didn't notice him in the last game, but I think he didn't really do much, but at the same No. time, it's like on the way it's that we just thought the was going to be support good. jungle that kind of fell apart. For sure, it wasn't that game where you looked at him just get caught and you were just puzzled about what he was thinking. That's not what we saw. So that's still better than yesterday. Yeah, it's just it feels like a game like that. It's hard to really put the pin on him at all. Okay, well, let me put it this way. Like, is there another time and place where he could have just changed the game through this matchup? Yeah, I mean, if he thought to himself, right, I'm locking in Akali and I'm play for me this game, Akali against the Seer, sure. But you're playing Wei, it's so much about that front to back, and that matters a lot with the gold department. The moment you fall back, you're just not going to do as much as the Seer in those team fights. Oh, it's Broken Blade pointing at. He's typing something. He's typing a joke, I'm Broken sure. Blade is locking He's in. always He's up like, to guys, no good. We gotta This guy. focus up. Yes. The team cap? No? I believe so. Rodrigo also has the amazing little notebook that has all the secrets to the draft, but unlock it for me. Game 3, the last game that these two teams are going to play, the last chance for them to really show it in this house of the enemy of MKOI. So Yeah, what are we going to see? I'm not really sure. The thing is, a lot of the classic strong power picks for both teams are kind of out now, with the Azir, with the Vi, with the I think actually Pantheon is still open. Yone is still open. We still have... Wait, I was... Kalista. Yeah, Kalista, Sejuani. Yeah, so there are actually a few ones that definitely I could see both teams looking I think there's prioritized. pieces you can build around. You get Yone, you know how you build around it, right? Yeah. You get Pantheon, you know how to build around I'd be it. really surprised if they can get Yone, though. Yeah, I think that's for sure going that to be is going banned for sure. But maybe a Pantheon could be something, and then you try to pair that up with something like an Orianna, something like a Victor. Yeah, I think Rumble probably has to be banned as well, just because of the fact that Galio's now out of the picture, so you don't really have that immediate response to it. But there are still a lot of power picks that's just been banned. Yeah. LeBron James, what do you got for us? Gonna do something special? I think a Blitzcrank could be great. Oh, Okay, his Blitzcrank is crazy. Yeah. It's fantastic. You can't blind any can't shot blind against it. him. Says you.
Maybe he can. Trucks, can you pull up all of GB's good takes? Okay, well, we're not on camera. We're not on camera, but there's nothing on the thing that I'm holding up. Oh, he's gonna feel bullied. Hey, this is, by the way, our Spanish co-streamer desk. They've been doing amazing, keeping the energy up in the arena. I mean, they have 5 people. Did you know that? Yeah. And I think they're gonna have 6 later. They might have 6 later, but that's insane. Like, we can't even. We talk over each other all the time, and we're only 3. That's true. Maybe we gotta work on our flow. Yeah, imagine we have 5 people. It's cool though. Maybe for France, 5 people Yeah, I'm down. at the desk, Bring it. on a couch perhaps. Bring just the entire crew. talking, inviting players over. I can see it. Wow. Just PRing. Yeah, I like it. I like it. Big Get us a fan of- couch. Big fan of sitting on the couch. Regardless though, I do want to touch, go a bit back on the draft Yeah, of now, course, because I go do ahead. think some of the consequences you can talk about after this game too is that Fnatic are comfortable playing more unique type of drafts where... oh look, it's too loud. It's blowing out his ears. Did you see? Oh, yeah. Yeah. Where it's more about just having strong individual champs rather than maybe 5 champions that are that good together, which opens up more possibilities to just playing pure individual strong power picks and maybe mid jungles that normally wouldn't be seen that much together. So maybe like something like the Pantheon Akali, just full damage, full send it. Something like a Jarvan Orianna, just full send, full aggression, where you're really clear that you're just gonna outplay the opponent and go in, rather than necessarily having a normal like front to back with something like the Sejuani, or like necessarily having this tanky front line in the Sion. You just draft full damage and you're willing to play that type of composition. All or nothing in game 3. I like it for sure. It's funny, we aren't allowed to speculate about issues on stage, but that was definitely Dylan. He has this, it's called a bolero, I think, the walkie that he communicates with each other and with his players, and it was way too loud. That sucks. Yeah. You hate when you get something really loud in your ears. Yeah, have you guys experienced that lately? Not at all. No. Okay, Rodrigo always styling. I'm really out of things to say about the draft, honestly, before it starts. I mean, I was out of things to say from the start, because I don't know anything. So what do you want to see in the E2 draft department at Gold Board? Convince us. I would actually love, because I think one of the things that's cool about our 280 carries is they've both brought out a Caitlyn every now and then. That's true. When it came down. And when you were talking about, oh, what if they just went for something specific, right? Yeah. I feel like that could be a cool bot lane to kind of catch someone off guard if you're playing around that. You don't even need a strong bruise or anything. You just like, you can just do like on in the top side if you want that strong support pairing, right? I think Sion maybe makes more sense, but you're a Sion hater, so that's why I didn't want to say it. But I do think it's still probably the best tank after K'Sante being kind of useless. I have a hope. I have a hope that, you know, G2 is often kind of known for insane picks in important moments. Yeah. They've kind of lost that. They have been playing very boring champions so far. Hold on. We've been doing some Yasuo drafts. Yeah, but it looks pretty bad. So. Yeah, but in an arena, in a game 3 versus Fnatic is what I'm talking about. I'm holding out hope. That's just my little pepper and salt for this draft. Oh, MF first pick for G2 here after 2 ADCs being taken out by Fnatic. Oh my god, are we going to see Lulu on 3? I mean, it would be cool to see maybe a Jarvan for the side of Fnatic here, because I do think maybe G2 will be forced to lock in a mobile... if you go Jarvan here, then Skuma can probably just go Poppy instead, and then you're still kind of fine with that. So that's true, yeah. Like, I think Jarvan Orianna could be definitely an option, but they might also just choose to go the Corki. Does have a very low overall win rate, but they actually go for the Nautilus instead. That means Labrov still has his Leona, but historically, he hasn't been too fond of that champion compared to the other engaged supports. He's often skied away for it a little bit. Despite the loss, Mickey's Nautilus yesterday was one for the ages. It was great. Yeah, it was good. And he has a very good Nautilus. I will still Jack say can that say he's that very good. firsthand. Yeah, he fisted me on Nautilus. My god. Smart anchor. Arena things. Corki. Yeah, so probably going to be Corki bot lane here. I mean, Corki Nautilus, very strong lane. Probably going to be the Leona answer, I would presume, for side G2, like you speculated. And then maybe a jungle pickup for the side of G2. Could be a Pantheon. That's not bad, no? That's not bad. I keep double checking the graphic, but... I think Pantheon here makes a lot of sense for G2. The only thing is you don't have this craziest wombo combo. Another pairing you see a lot with MF is the Lilia, because you can sleep them and then ult them with the MF. But you don't really have that many AD mids available, so I'd be surprised if they want to go for an AP jungler
But they could. They could. Yeah. I'm still like Sejuani's here, but that's high Murtred's value as well. I mean, I think they might think about it. I like that. Oh, I like it. Syra. Oh, wow. So we have you're gonna have to fish a bit for some AD mid laners as well, going into the second ban phase. That's a risk. So I wonder how much Fnatic can shoot down in the second ban phase. Champs that come to mind for me are Tristana, Lucian. We saw Nuke play that. But other than that, I'm not sure if there's that many AD mids that are really that strong right now. There's also the Yasuo that you could flex to the mid lane. But Yasuo in general right now, I think not the strongest. But there's 3 of them available. There's Jace, Lucian, Tristana. So no matter what, he can Jace get is out. Jace was... Oh yeah, he played in game 1. Right. Sorry, you're right. And Passion taken from Fnatic here. I think these Fnatic 3 champs looking real strong right now. Yeah, they're looking very nice. Really curious to see what they'll be able to scramble up here on 4-5 for G2, because it's not obvious for me at all what they're going to end the competition with. I don't even know. Like, what are we looking for at 4 here as well for Fnatic? Are we just blind picking Oscar, banning out? Yeah, it looks like that's what we're doing here. Now bans comes through, and then save that R5 potentially for Humanoid. I mean, they don't have the greatest tank killing possibility, so you could be looking for something like the Scion, especially with the Narban. Could also be looking for something like the Renekton, but you do get kind of kited by the Syra and the plants. I do really like it. Silas or something? Ooh, that would be nice as well, but they are also banning out. I mean, if you want to play Silas, you don't really want to ban Nah, because you do want to steal that ultimate. Yeah. But I do really like with the Pantheon winning topside. It just makes the map so much easier to play. I do think blinding mid makes a lot more sense, but they might be scared that Caps has something crazy up in his pocket there. But I'm hoping. And they do decide to ban out the Tristana, which is the most like obvious AD mid that they could play. All right, if it's not the Lucian, what other AD mid does he have available? You wanted a freaky pick, something that we don't see often. I mean, Zed. Call it what you want. Zed could be an option. Oh, that would be. But did you say Zed or Zed? Zed, the assassin ninja. Okay. I do think he's not like he got a buff recently, and he's actually not that weak, but he's just always been pretty hard to pull off in competitive. This could be a Scion pick. I think especially now the Zed doesn't really make a whole lot of sense with 2 tanks on side of Fnatic. Also just CC with point and click, like point and click CC, not the best. Yeah, you don't really like that. Yes, I think you really want some DPS, further DPS for the side of G2, because MF doesn't love to play into tanks. She mostly relies on that wombo combo ultimate. So let's see what Caps has. Dylan, we have to... No way. This will be crazy. That would be hype. That would be really, really hype. Chúc hạ Scion Atrox. Rồi, cũng tủ của MBB. Okay, the boring topic, Aatrox, classic, really good into the tanks on the side of Fnatic. Now let's see what Caps got. I hope he could actually just lock in an AP mid, and the comp is not that bad. No, you're right, it would be fine. But I do hope he has some spicy AD pick, because I think their comp is much better if he plays an AD champion, because Murktred's value is pretty high against the Leona Zyra. Come on, Caps. Yes, that would be great. Hả? What? Wait. Is this Gragas mid or Aatrox mid? This is Gragas mid lane, I think, because Gragas is not the best into Scion. Usually you pick tanks into the Gragas. Hey, I was right. It was kind of spicy. But that's a crazy blind pick. That's a very strange blind pick. I'm not sure what the thought process đây rồi. is here. Cũng tủ của người noi luyện rồng. Gragas mid. No way. Aurelion Sol. Wow. That's becoming a humanoid classic at this point. He has been doing very well on this champion as well. Ôi, nói đánh con rồng này ok lắm nha. I mean, so the idea between I can't even speak. Around the A-Sol is you're just picking it into this Gragas, hoping to freely scale up, and then you get to stack up, and eventually you'll become a complete monster. I don't know Cuộc what chiến the đường idea giữa. of the Gragas is. I'm assuming it's to try to set up for this Syra, try to move around the map, have priority, and play. Scion gọi là gì ta? Thần hả? Nó còn hơn cả thần nữa. And try to end it before this A-Sol gets 2-3 items. Một thực thể có thể hủy diệt vũ trụ. I mean, Gragas and MF are very anti-synergistic. Hay là một thằng bợm rượu đầu hói. You disperse. No, stay together in a nice cone shape, please. Yeah, so I'm not really seeing it, but maybe it's just Ý something nó còn about the Ragat á. laning matchup or something inherently to the champion that Listen, Caps you knows. main bots and you also main bots, so maybe you're not supposed to know. Yeah, I mean,
multiple. I'm in top lane right now, going back to AD. You're right, I'm main bot, but I think the Gragas... Glad we got that on record. Yeah, well, you know, I was trying to brag, but I didn't want to do it anyway. Anyways, nobody here knows what it's supposed to do. Perhaps our beautiful casters do, because they are very well educated. We are indeed very well educated, and it's simple, friends. While most Gragases will totally ruin Tùng lắm nha. combos, Caps is a master of mathematics. Má mày hành trình của em bay khổ quá. Hy vọng rằng lương trả đủ. The geometry as well. It's been a long time since I took math, believe it or not. Every time someone says geometry, I just remember that 2.5 Men episode where Candy says geometry, and that's all that's in my head. And I think that's what's Về cơ bản con Ragat bạn đánh vô mấy con tướng pháp sư đường giữa khá ổn, tại vì bạn có độ cơ động. Còn thường pháp sư đường giữa nó sẽ không cơ động. Đó là cái logic căn bản nhất của con Ragat ở đường giữa này. Phối hợp với rừng Ragan tốt. Con Son này cũng là một con mồi, nó nhìn nó cũng béo bở nè. I'm surprised to see the Gragas brought out. I mean, the last time we saw it was Frescowi in Winter Finals 2024, but that was like him being secret. Không, mình không có làm không có quyền cô stream LBL nha, mình chỉ có LCK, LCB và LEC thôi. Into these really obscure positions to get flanks and set up for picks, but I don't know if that's exactly how this comp is going to operate for G2. But we'll have to see, because like the Gragas can have decent wave push. It can do okay in kind of disrupting fights. But as the desk was saying, like, you kind of want Fnatic to be grouped up. So unless you're hitting people back into the bullet time, I'm not entirely sure how this Gragas cast is going to work. Nor am I, Rob, nor am I. Perhaps it's just a tool to protect Skewmont and Hansama. We do have double damage threats, right? We're not as used to seeing AP junglers on this patch as we were previously. So maybe just another BP champ to protect the front line as yet another hook connects from Mickey X. That's 2 in a row. First one hitting LeBron. LBL bây giờ làm gì còn thời gian nữa nè. Các bạn nghĩ mình sẽ làm LBL vào giờ nào? Bạn nghĩ không các bạn? Giờ nó trùng hết mẹ vô hả? Cả LCK, cả LCB, cả LEC rồi, các bạn nghĩ mình làm LBL giờ nào? Phân thân là mua thêm cái máy là stream 2 máy, stream 2 kênh. Auto Q, not quite able to get that extra auto off as LeBron. Trời, pha đó Mickey mà tốc biến vọng cho đầu là đi rồi. Just the first 2 levels of lane phase, that is rough. I think it's a good mind game from Upset though, because usually you level the Phosphorus Bomb level 2 to get push and be able to trade effectively with it, but actually taking the Valkyrie level 2 meant that when LeBron went for the all-in, he just got dragged. Chỉ có thể là mua thêm một cái máy thôi, một cái máy để bên đây nữa nè. Đó, ngồi ngay giữa. Relatively high, so stream 2 kênh. Forced to flash away, now on the reset, means that you kind of have to give up a lot of this control for G2 on the bottom lane. Now a little bit more pressure on Skewmon to at least be around the bottom side of the map. With that flash down, the barrier for Hansama down as well. What is his focus going to be? Hans, wrap around here. Thắc não. Quá trời đã. Côn một cái Mickey làm được. Uy tín. Mickey, that was sick. I mean, look. He played with Hansama for a good old while. He knows this man inside and out. Các bạn nhớ tên nha. Đầu tuần sẽ có thông số. Nhưng mà mình xin khẳng định các bạn là ở thời điểm hiện tại ở T1 đó, cách đép duy nhất cho Doran. Mình nói trước luôn nha, nếu bạn nào đang đợi mình. Còn tốc biến. Bạn nào đang đợi mình đép Doran á, cách đép duy nhất cho Doran chỉ có một cách thôi là phải hiến mid. Chứ không hơi khó đép á, tuần này hơi khó đép. I guess assault there. It's too late. Nice response kill from G2. Nice roam from Lebrov. Wasn't really needed in bot lane. His Hansama was only making his way back, so you do get something back. But I thought Caps would just body slam away, get away from the position. Thật ra để mình chia sẻ với các bạn là góc nhìn rất là trung lập của mình là ở thời điểm hiện tại đội hình T1 là top mid và AD đều dở. Definitely so. You can see TPs both used from the top. Nhưng mà mình bây giờ Guma Yushi thuộc dạng là bảo vệ đặc biệt của rất nhiều bạn rồi đúng không? Là không hiến được rồi. Faker cũng thuộc dạng bảo vệ đặc biệt cũng không hiến được.
Thì thôi em Duran đành phải chịu thôi. Thầy Koma đã cất Simat, tấm khiên vĩ đại nhất mà về vào phòng rồi, xuống tầng hầm rồi. Thì bây giờ em Duran chỉ có chịu thôi chứ giờ hết cú. Hết cú. There's 4 CS there for Hansama to pick up, but losing that kill, he's more than 14 CS behind. So even if he picks up all these, still a 10 CS difference already for upset. And especially in a match. Anh thôi em Duran chịu khó xíu nha, để anh tìm cách đó, để anh suy nghĩ cuối tuần ngày thứ ba anh sẽ lên stream, anh tìm cách anh đép cho. Mình vẫn giữ lời hứa là mình sẽ bảo vệ Duran, để mình tìm cách. Even despite the initial deficit, an extra longsword there for upset in exchange for the tier and boots. Or excuse me, for Hansama in exchange for tier and boots on upset. Humanoid still just sitting pretty in the mid lane. Once Skewmon is around, you can see the angle where there's good gank setup onto Cerulean Soul, but Razork and Mickey are there first. Mà tại sao mình lại phải đép trong khi là This was one of the things I was curious about with the Gragas. Từ lát mình cho các bạn coi where he just has less inbuilt sustain to his passive. And it was one of the reasons we actually saw him fall out of some of the matchups that he was doing well in the top side. And I was curious, like, does he still just have enough to deal with some of the poke and push coming through from a ranged mid laner? And it kind of feels a little bit like the answer's no. Like, you're not mình nhớ là buổi tối. Thôi cái này hơi không lan man. Xin phép là nếu như các bạn còn nhớ, tối ngày 19 tháng 11 tối ngày 19 tháng 11 mình đã dặn trước bọn Tây Con là tụi bay, tao nói trước với tụi bay đúng ngày 19 tháng 11 năm 2020, tao nói tụi bay nè, sau này chắc chắn nó sẽ là thằng bị chửi nhiều nhất. Mình nói từ ngày hôm đó luôn. Tụi bay làm sao tụi bay giữ cái gọi lúc đó là đang rất là bảo vệ Duran không? Tụi bay làm sao tụi bay giữ được cái energy, cái năng lượng này, giữ được cái năng lượng này cho tới khi nào thằng Duran nó bị chửi, tụi bay nhớ bảo vệ nó. Đây là nhiệm vụ của mấy thằng Tây Con. Mình nói từ ngày 19 tháng 11 rồi, chứ không phải là không đâu. Comfortable lane is upset now a little bit less comfortable until his support arrives, and Skewmon, while Zyro was the early prio and does have the kill, we haven't seen it do too much yet. Upset locked up, but Pantheon is here. Hansama trả được bóng mạng không? Quickly where that spear can go. Lebrav trở ngược rồi. Móc vào tường cũng được. Anh Tùng Lâm nha. That's a little bit upsetting. If you're G2, you thought you were going to be able to turn that play around. They were kind of baiting Fnatic in, but didn't realize that Razork had level 6 and was already in the vicinity. Good turnaround from Fnatic. Definitely was. Momentum continues to be in their favor. Broken Blade now trying to fire back, however. Q3 auto doesn't quite have the Deathbringer chance back. So can't niềm hy vọng. finish the kill. Đừng bị cuốn vào BB ơi. Bắn theo nó lên rồi BB ơi. And Razork is here. Chạy em ơi. Decimating smash. BB ơi. Broken Blade no ult, no flash. BB không biết mình đang bị găng à. Unstoppable. Q charge but will not connect. Razork there. Yeah, Broken Blade should just fall here. One more auto. Razork has flash as well. BB will try to get a kill back. Nice umbral dash. Glides out, hits the Q3. Mickey's here as well. Fnatic feel like they're everywhere on the map. Mickey almost gets another one, but this time gives it over to Razork. And while Hansama is free hitting the bottom tower, Fnatic are getting kill after kill after kill. But now they want to make a play happen in the mid lane. LeBron looking for the fall. Humanoid flashing out. Xenoblade just can't hit. It hits his big old tail, but it's technically not a part of the hitbox. No hitbox and no luck for G2. Mickey now standing in the mid lane to make sure that it'll all go smoothly. Trôi rồi. G2 feel like they just can't get anything, although with Skewmon làm lại. Star called down. Mickey interrupting. Mickey very likely to die here. Looking for the hook out to safety, but everyone stepping up to body block. Hay một mạng. Damage coming through. Mickey will fall. Good response from G2 to at least get something back. And desperately needed as well. 2 kills on the AD carry. Hồi sáng mình không có kịp coi nhiều trận Warrior Rocket lắm, tại vì sáng mình phải nhắc xoài đi ăn sáng. Thấy half time là Rocket đang dẫn, sao bị thua ngược lại. Game còn nha, game còn. BB vẫn đang ổn nha, mặc dù là pha vừa hơi hừng quá nhưng mà mình nhìn cái thế này con Aatrox này đánh được. Con Aatrox này đánh được.
W is going to do a bit of magic. Otherwise, pretty easy game as far as itemization as we have another pause. How are Fnatic allowed to do it? They did it and they won game 2, and now game 3, there's been another pause. From who, we don't know. What did Mickey buy this game? He's not 07 on Nautilus, and League officials are suspicious. They must check his PC. No, I have no idea what the pause is. We'll, of course, give you official updates as we know more. In the meantime, loving the energy here in Madrid. Only getting higher and higher as the day has progressed. A little bit, it was chill at the start of the day. You know, they're easing in. It is cool to see it packed out, though, because it's a fairly sizable stadium. I think 9,000 was the number that I heard yesterday for the amount of people that are there, which is just insane. Yeah, I don't know, but I'm going to say that sounds like a good number. Make it 10. There's 10,000 Just people round it out, yeah. Yeah, heck yeah. I don't know. Half the people watching don't know. A little fake info. Could be more, could be less. I mean, I'm seeing at least 100,000 people on my screen. Yeah, if you're not there to count in person, can I really take your word for it? So, reminder, Madrid, I think pre-registration happened today. We saw that earlier from the analyst as we wait this. So if you are keen to get Madrid tickets, they're not on sale yet. Lý do bầu là gì? Pre-register for Fanatic bầu gì đó không biết. Chỗ máy con upset chắc ok rồi. Good opportunity to do so. You could be experiencing something like this, but instead of it being, you know, a regular season best of 3 with stakes, but not the craziest stakes, it could be some sort of do or die best of 5 matchup, which will be pretty sick. We're about to resume. Fnatic did initiate the pause. They have invoked. This is a testament to how strong G2 are as opposition, that Fnatic had to invoke the sacred powers of their organization. 2 sacred powers. 1, the Fnatic pause hack. 2, the chokey choke. Yeah, but just like in D&D, you only get 2 of them a day. Yep. So you've kind of run out of them now. So they have to wait for a long rest, or yeah, they really do need the long rest. Yeah. I don't think short rest gives it back to you. I'll have to read the I have to read the patch notes. Have to check with Larian. Caps hasn't used his GOAT superpower yet either, and he is playing a weird champion, so now does seem like the time. But we'll have to see as the mid-game unfolds. Where's my LEC collectible card game? That's all I'm saying. It wouldn't be off topic if we found a way to make it on topic. Yeah, I mean, getting like a shiny Caps card, it kind of cool. Caps? Yeah. Heck yeah. Không phải playoff nha, đây là roadshow. Anh offline cho nó vui. Yeah, I don't know if they had to go Gragas, but I'm ready to see what it can do in the fights. See, if I hadn't seen it pick blind, I'd be like jumping into the, oh my god, it's this and this matchup in these positions, but now they're in a bad position. Bob finds quick pick, forces the flash out from Mickey at the very least. Razor caught up, forced to use an early Aegis Assault, which means he's incredibly vulnerable. Ulti now coming from Mickey off to the side. They're trying to burn through Schemon as fast as they can. Han Samba versus Ups. In the meantime, LeBron. Cáp ơi, ăn cái thằng ra sắp xong đi. Finish off, but Cap's already found Razor. Body slam into the face of a dragon. He does not give a damn. The star's falling though. Oh, con rồng humanoid. He's winning the freestyle battle. Humanoid double kill. Humanoid got left to his lonesome on the top side against LeBron, and is able to churn through the health bars. Fnatic again. Con này hiện tại người nói đánh khá uy tín á, anh em. Mùa này đánh rất uy tín con rồng này. But it's not enough. 2.3k gold. Broken Blade continues to be dominant in this 1v1 Anh Chu Vi đang mặt à? Thằng người nói nó là người gì ta? Humanoid. Can't really mitigate the gold deficit that they're in. I will say, the last time BB played Aatrox into Sion went pretty well. This time needs to go better. World Ender, sidestep, Q through, decimating. Cộng hòa xét. Anh Chu Vi người xét. Healing? Okay, not enough. Sundered Sky, that might have been a different story. Broken Blade will go down, and this is the power of the semi-global of the Pantheon. Skewmon does respond. Will get, it looks like all 6 grubs, which is big for G2, but I don't know if it's going to matter. Yeah, again, G2 trying to force the play here, thinking, okay. Mấy con lạ này thì ít, tụi nó ít gặp á, mỗi lần gặp khó chơi lắm. It just does not work out. Like, no real follow-up onto Razor. Kiểu không có tính được mấy cái chỉ số của nó. Upset going toe to toe. Oh, hang on. Rồi. Mickey backstep. Keep on winning over the wall, but surely the Nautilus just dies here. Khè, đứng anh khè. Tiếp đi, đồng đội tới. And upsets on the way. Ôi, chặn đường. Eddie Kelly chặn đường. Upset rồi. Mở luôn. Rồi, khè. Rồi. Chu Vi Cộng hòa xét khè hết rồi. Chết. Down goes LeBron. Chả lẽ trôi rồi sao? Rồi. Còn cái màn trời nữa.
Vulture itself. Thiếu một tí standing đam. against it. Blackfire torch? Blackfire, there's no way Blackfire torch. No. I got excited. Have it, Caps. Oscar. Okay, he's recalling. He Rồng can just khỏe take quá a rồi. drinky poo if he needs an extra 5% of his HP, but he won't, and he will return. This is getting rough. Yeah. Humanoid 303. Like, Aurelion Sol is not a champion we see people do things on very often. Usually it's a sit quietly kind of champion. It is a very bad sign when this champion participates. That's what I was going to say, though. Look at, like, when you look at the champions that are on G2's side, you think, oh, skirmishes will inevitably go our way. This is going to be fantastic. But they have just not been in position all at once to try and follow up. So they get the initial play here on towards Mickey, which is really nice. But they end up using a huge of it, like the Zyra ult. Ban này hết chiều rồi mà offset nó đứng nó chặn đường luôn mà. And then it's Fnatic come into this, which is still a 3v3. You don't really have the lock-up to for upset. It's a good cleanse immediately onto the lockdown from Zyra as well. But then they're just able to follow up, and this is why Sion is so strong. Like that beefy front line that just does not die, being able to buy so much space, so you can't really follow up onto upset who's so low. Yeah, and Humanoid just continues to stack, continues to scale. You can see that the CC is plentiful for G2 on this lineup, but the damage lagging a little bit behind. First out of Bloodthirst for Hansama means that he's 3.000 không phải là dấu chấm hết đâu. Như anh em đi chơi sport, đừng bỏ cuộc. Shutdown con rồng này là xong ạ. Shutdown con rồng là xong. Bot lane Oscar clearing the wave. Fnatic just gonna respect it. Again, job's not done. Still need to see that discipline from Fnatic as much as we, in moments where they've already had a good early game, want to look at the mid games where they've also done well. Fnatic, a team known to be overeager, known to falter. Cứu BB. Repeating is the name of the game right now as they try to find another bot side play. TP. Cáp ơi, cứu BB. A lot more healing. Cáp ơi. Now that the Sundered Sky is there, so they'll protect the tower at the cost of the TP. Excuse me, the cost of the ultis, but they get Caps' TP out as well. A lot of members of G2 in towards the mid lane and actually starting to roam down towards bot, so I don't think G2 have given up on this tower yet. Broken Blade continuing to step up. Infernal Chains won't quite match. Caps taking down the tower. Broken Blade healing. Flash forward for Magic. Tông biến ngược lại ha ra dốc. Đam tới rồi. BB ăn. Trying to find healing. He's got a Sundered Sky of his own, and now he's scooting his boot out of there. Does not want anything to do with that fight. Will fall here in a moment. Gets a bit of healing. BB đi rồi. Shut down to Skewmon. Con rồng vẫn đang farm nha. But Humanoid still just pushing away. I never thought that Razork was going to kill BB on the back of that fight. I assumed that was going to be the kill, and you could even see Caps thinking the same thing as he threw that in to try and finish off and pull Oscar in and back out from underneath the tower. But G2 fishing for too much means that Fnatic end up with the 1-for-1. Initially, it's a good play. You've got to push it mid, transition Labrov and Labrov and Hansama at the bottom side. But Razork flashes in, and then at this stage, like Caps is considering, hey, Razork is dead. Thằng BB gần 1.000 máu mà đi luôn hả? Ban theo này xanh dữ vậy hả? Nó không nghĩ nó nằm đâu. Just barely executes Aatrox with that. Mình nghĩ là nó cũng bị giật mình á. And it's a bit of a mess for G2 again. Yeah. Again, the initial vision, they get the tower. Think that they have the angle, but this is one of the reasons we see Pantheon be so không nghĩ nó chết đâu, BB nó nghĩ không chết được á. Immunity to damage. That paired with Sundered Sky, which it's not Gore Drinker, but it gets pretty close in a lot of these fights and a lot of these moments where you can just heal so much back up, especially those low thresholds. Broken Blade potentially caught out here. Brilliant Soul. Khó nha BB, chạy BB, khó nha BB ơi. Khó nha. Flash forward from BB though. He wants to turn this back. Flash out from Humanoid in the meantime. Stranglethorns are there. Decent damage under Broken Blade, but he's fine thus far. Powered spear shot, not going to hit. In the meantime, Hansama's running for his life because he's kind of 1v1 with a very angry Lumberjack who's going to hit the Q3. LeBron is here too, he's unstoppable. I don't even know if Locket's going to be enough. They call the power of the sun down upon him. But he's Hugh Jackman out there in the wilderness. He's a lumberjack. He's used to being in the sun. This is what Monty Python wrote the song about. He's okay. BB phải ăn mạng mới chấm được. He sleeps all day. BB đang hơi đói. Rồi. Không được rồi. I've never been impressed by a Sion, but it does feel very impactful here. That said, he trong khi đó con rồng vẫn đang farm. So he will give up the tower. How dare you? 3 people can't fight him. Fair enough. Razork
Will grab a Drake in the meantime, but G2, good look. They get the tower, they're now set up. Top prio, in control of this Herald. A nice way to try to get things back in their control. As Caps now looking for an angle about to body slam. Flash. Đúng rồi. Tiền về. To close it out, Humanoid not respecting the Gragas E-Flash. Didn't realize that G2 would even be making a play on the bottom side. Because everyone was seen on the top half of the map, but disrespects what Caps can do, and Caps shows him what it's worth. Immediately being able to pick up the shutdown is crucial as well, because má nhìn đồ kìa, nhìn đồ con rồng kìa. We still want to be able to finish off the second item and have like these big impactful casts. Con rồng nhìn đồ nó vẫn ghê quá. The next one, so auto attack's about to hurt from this Gragas. And he's going to be fast. Swifties, Lich Bane. This man is zooming. I will say 4-2-1 for Caps. Picks like that on the side lane, getting that extra money. It's the way for G2 back in. We were looking at like a 3k gold lead just a couple minutes ago. Now it's down to 1.5. It is soul point for Fnatic, but the good news for G2 is it's chem soul. It does make Razork much scarier, but otherwise I don't think they're too concerned. I think the worry for G2 is the fact that even though you got the shutdown, it's still going to be a 3-item Aurelion Sol very soon, which is just absolutely absurd. Plus the Grand Skyfall going to be coming through. You're starting to làm sao phải vô giao tranh là phải shut down con rồng này liền. They're trying to focus him now. For the angle. Ê, Mickey spots him. The rest of the team is behind him though, so G2 don't want to overcommit. Sao giờ sao con rồng xỉn rồi Cáp xỉn rồi xỉn rồi. Humanoid, but it just doesn't matter. Cap's now locked up in the meantime. Humanoid throwing down an ulti of his. The skies once again descending. Taken out. Fnatic routing G2 in that instance, but Humanoid wants to keep chasing. This is a bit crazy, but Humanoid is nothing if not crazy. Ultis to get a kill back. Cap's standing. Skewbond running. Razork not taking damage. Courtesy of the Aegis Assault. Caps tries to make it the impossible possible, but it does not happen. Shutdown comes through and Oscar just continues his assault in the mid lane. Không sao, cũng không tệ. Nhưng mà mất mà Ataka rồi. Ôi con rồng không có tốc biến mà cáp combo chết tôi rồi. You said it, 3 items is terrifying dragon. He's already stepping so far forward. Here's how it starts. Yeah, you can see good sidestep from Humanoid, but also the cast doesn't push Humanoid back into the solar flare. And at this stage, that Humanoid is fine. And in a 3v4, pha này trúng là lật luôn rồi. G2 in this play, and they have to all but run away. Now Hansama ends up getting the brunt of the damage, but Love Tap and the BT definitely helping out as he just opens up with the ultimate to make sure that he can finish off Humanoid, and they will finish off Caps on the way out too for Fnatic. Overall, Fnatic, those leads really paying off, and again, this is the power of their champions. The Gragas, we mentioned it. BB giờ cũng không xanh luôn rồi. Coordinated. In that case, it wasn't. The Gragas. Gãy ngược rồi. Synergy with these ults. It's a lazy point, you know what I mean, in the grand scheme of things, I think. But it does matter. You're drafting a comp, it's all about Mickey giờ nó chơi tới lúc mà rồng đứng kế bên kìa. You don't want a champ who's gonna make that worse. Is now Sion just keeps running, but he will not find the connection. Still the ulti going in from Humanoid. Đi. Stranglethorn's down. Double knockup. Ăn được con rồng. Cả hai mà. Cocky vẫn đang khỏe lên, giờ Cocky đang có thua gì con rồng đâu. Chuẩn bị 3 món bây giờ. Impossible for him to really get access out to the backline. He gives his life to get Humanoids, but Fnatic once more coming out on top in the fight. And it's just spreading the love now. 5-0-5 for upset. Oscar in continuing to push on this bottom side. And this is again why I think Sion is undervalued in our league. The ability, even though he misses his ultimate entirely, he just takes G2 and separates the fight completely. So then it's just, okay, deal with the squishier front line of G2, and then we can continue on. And you'll see it in this fight as this is Mickey going in, does end up a little bit too far, but nó có 2 đam mà đánh được con Son thì Cocky nó bắn. Goes in onto the back line. Oscar and Mitch's, but he's just pulling Skewmon back. He's pulling Hansa, or Caps can't really follow up as either. And then it's just deal with the front line as you start to walk through. And even Broken Blade, right? Nó chưa tích vụ sao được kìa. Con rồng nó chưa có màn trời kìa. It doesn't matter because the rest of his team just can't get involved in the fight. So hard for G2 to play this out. The zone control from the Sion, like you mentioned. The Nautilus. The stars coming down from Humanoid. Tricky one to play out. Herald summoned.
slowed up by the Aurelion Soul. And now the call is đâu vậy BB? onto Broken Blade, but who's getting collapsed on? First, just the tower charge. Fnatic retreating. Again, 8 seconds. Tell Kemsol. G2 trying to treat tempo in the mid lane. Get one wave pushed in. Mid lane will be relatively even. Bot wave pushing in Fnatic's favor. Broken Blade doesn't really have anywhere to go. Needs the rest of the team to be ready if Fnatic overcommit. Saiyan nó che trước con rồng sau đánh đây. In the eyes of Fnatic, but they want the kills first. They don't want to flip it. Skumon still standing. No flash for Lebrob, no flash for Hansama. Crucially, Humanoid still has his. Set also flashless. If there was a time for G2 có tốc biến rồi. to find the combo, the time is now. Broken Blade again on the flank. Eyes on Caps. G2 have a bit of time before they pull the trigger. When will they go? They spot Broken Blade. 3 món nha, 3 món nha, 3 món nha. All of Fnatic turning back. G2 trying to prioritize, trying to move in. Work with the space gained here. A bit of damage down on Saiyan mất có 1000 máu thôi. TP coming in as well. Broken Blade regrouping for the full 5v5. Móc đẹp rồi, Saiyan đẹp rồi, Saiyan đẹp rồi. Bảo đạn cũng đẹp, bảo đạn cũng đẹp. Nhưng mà màn trời. Anh cho vi sát tung cánh. Hết rồi. By the Leandries, by the Blackfire, and the Dragon will go to Fnatic. Oscarinin, I don't think you win this against Broken Blade. BB should be able to chop him down as he stands, although the rest of Fnatic, here comes the ultimate from Razork. He doesn't have time to win it. And that's Trời ơi, anh đừng anh đợi. It's just not enough. Humanoid puts him under the threshold. 1-9, 1-10 với anh Chovy mà. And it's a very split out fight, but Mickey nhìn cái màn trời nè. Caps flashes forward to try and make something happen, but it's a bullet time shreds through Fnatic. But again, Oscarinin stays standing and gives the front line with this beautiful ultimate from Humanoid, hitting onto everyone left standing on G2. And at that stage, it's Fnatic running through everyone that they can to finish Bóc kịch bích nha, bóc kịch bích Humanoid mùa này là con rồng này đó. On the way out, on the ulti, it just wasn't enough. Fnatic too powerful at this point of the game, now empowered by a Chemtech Soul. Razork was already feeling unkillable. Lôi ra là đánh hay. Cái game đầu tiên nhìn nó hơi kỳ nhưng mà mấy game sau đánh bắt đầu thấy hay hơn nhiều rồi. Ổn định lắm. Game đầu tiên thắng KD hình như hoàn hảo luôn mà nhìn nó cũng buồn cười lắm. Nhưng mà giờ ok lắm rồi. Mưa cười. Thuần hóa con rồng này xong rồi. Vô thế chơi ác lắm. And G2 just can't really set up the fight in the manner that they want to. No, they can't. So instead, they'll try to force something in the mid lane. Nice combo going in. Cast to knock back. Stun is there. Humanoid knows it's been taken down. Excellent pick from G2 mid lane as Caps takes that one. The bases get tatters though. Fnatic, they don't really care. They're just going to keep going. Lời. The set from Razork though means that một màn lấy một cửa. Lời. Stepping behind. Still kept the Banshees. A little bit of extra damage. And you can see, even as they're retreating, the poke that they're laying down is so much to deal with. TP there. G2, if they can win this fight, they've got a chance to come back to this game. Caps, body slam forward, lays down the cast, give a little bit of extra slow. Razork face first into the enemy team, trying to buy space for the rest of the lineup. Running now, knows that he's done for. Turns back onto Hansama though, good extra healing coming in. Not enough to keep him standing though. Aegis Assault won't come up in time. Shut down onto Razork. G2, weathering the storm of the barrier by being aggressive. They will get 2 picks, but that top inhibitor falls down. I thought to make a rain from Hansama maybe had slowed Fnatic enough for Lebrov to close the distance, but it just wasn't quite enough. And still, I think you're okay as Fnatic. You still have a 7k gold lead. You still have Soul. You have still cracked open the base of G2. And a couple of picks aren't really going to stop that. It's very true. I mean, the gold lead is Linh hồn rồng hóa kỹ. Pantheon với lại Saiyan. The numerous objectives and now the Soul that they have. Which means it's that much harder for G2 to finish hoàn hảo cho Saiyan luôn. Sao thua nổi. Chạy BB ơi. Chạy BB ơi. Rồng tới BB ơi. It's tough for G2. I like the look mid lane. You see the signs of greatness for G2, those angles that they managed to find with creative picks. Bây giờ nè, tốc biến của Humanoid chưa hồi. Cap làm sao mà đẩy được Humanoid về cho chết sốc. Thì có cơ hội. Ui, đang cầm cái màn trời nữa.
Top 10.000 Not rồi. exactly where G2 would have liked to have been. Well, a little bit over the halfway mark through spring. Thời gian của hệ 2 tính bằng giây rồi anh em ơi. Like they had every single split in 2024, we would give them that benefit of the doubt. So now you start to raise the question that's rarely raised with how dominant G2 has been as an organization. Do they still have what it takes to be number one when the pressure is on? Giờ coi pha giao tranh cuối rồi anh chu vi xét này thả cái màn trời ra sao thôi. Whereas for Fnatic, I mean, game 1, little ropey, not gonna lie. Yeah, but 2 and 3 have been good. Yeah. Like, this has been clean. It has been good skirmishing. It has been reacting quicker than G2, being in the positions that you need to, and it has really put the hurt onto G2, and now they're taking this slow once more. They have value in the super creeps on that top side. Let the super creeps do the work. Having Oscar push in mid so we can group as 4 on the bottom side. Not letting G2 find that pick like they just did onto Humanoid. Keeping those crucial Đây là 2 trận thua cho Juice. And G2 now, sure, will make it a little bit outside of base. Một roadshow rất buồn. Pressure's let up from Fnatic, but it's just to look for this Elder Dragon in a minute and a half. And you can see how little space toàn bị trớn ngược anh em. So many players would have walked up to take that wave. Our observer is beautifully highlighting that he doesn't. He waits until it pushes more into him because he doesn't want to risk being the one to get picked up before a fight. He knows that if he goes down, if that Elder goes down, then might just be all hope lost here for G2 in this best of 3. And remember, for both of these teams, they lost yesterday, right? And there's one thing, if you lose day 1, you come back, you win game, or your second series against a title contender, you can kind of laugh it off, like, hey, look at Upsy, but a good weekend overall. If you lose both, it's not a good look. And the fact as well that you've got all these items now starting cơ hội cuối cùng. Rồng ngàn tuổi. Rồng ngàn tuổi đây không sợ rồng Hoa Kỳ. Last Whisper has just been picked up by Upset as well, giving him some of that armor pen. And even though you don't have anyone that's particularly tanky on the side of G2, it still is going to help with just that the armor you get naturally through those levels. Fnatic hurt and hit like a truck, and G2 need to find some way to keep them at bay. That they do. 17 seconds till the Elder. That's as good a time as any to not remember how the graphics tablet works. Never mind. Không có tầm nhìn gì cả. Rồi. Trời ơi. Mickey đánh trả thù ác quá chứ. Chặn lên. Oh wait, TP behind? TP behind. Cabs, he wanted the wave. He's trying to quit the wave. Ulting, knocking back, decent damage onto Upset, but he's just not taking it, but he manages to live. Is that enough time? 34 seconds, 29 seconds, there's no way. Surely Fnatic still end it. Oscar can just tank it. Look at his items. He's not, like, he's probably going to heal off of this tower, to be perfectly honest. They don't need the wave. They've got an undead war machine at the front. Cùng lắm cũng sẽ hình vô tăng. Rồi kéo lại Trung, Mickey ơi. Broken blade and Lebrov, the last two left standing, but broken blade will fall. Lebrov will fall. Hanzama is finally arrived, but it's just too late. A triple kill for the Pantheon. It looks like they want to feed him the Quadra, maybe even the Penta, but Upset won't Mất let cái it happen. Penta rồi. Thằng ông set hốc 2 mạng rồi. Kéo ác từ pha đầu tiên hắc não. Monumental victory for Fnatic after the heartbreak yesterday of that third game versus Movistar Koi. They go up against their eternal foes in G2. They get pushed vẫn ôm những em. do not drop the ball. They drive it home. This is incredible and this is monumental, I think, for two reasons. The first being the Fnatic victory. The second Cảm ơn mọi người quan tâm theo dõi. Tuần đầy sự kiện này chúng ta sẽ gặp lại nhau vào buổi stream tiếp theo với nội dung là nhìn lại lượt đi FNC. Bye bye anh em. Tạm biệt. Where we are so used to seeing them choke specifically against G2, and as you're saying, it shocks unimaginable feat from Fnatic. And it's so crazy the way they did it as well. They just looked better across the board. I feel like this game, it didn't look at any point
really winnable for G2. No. And G2 look like a shell of themselves right now, not playing really too aggressive at all. And when they do play play aggressive, they overforce, they're pressured, they're indecisive. And you know the wall they keep running into? What? Michael Melee. Mickey Masterclass. Mickey Masterclass. And I know it's like, especially in this matchup, it's phenomenal. By the way, we're getting Mickey and Upset to join us on the desk, but they have a ways to go. But it's true, man. The guy's He is, and I think what Mickey really brought this series well, it was the big plays we saw in the Nico, but in this game specifically, it was the proactive plays. It was the fact that he was first. They were rolling the ball around him, but also Razor's Pantheon. And G2, all they were left to do is play proactive. We saw a couple TPs where they just tried to play a reactive way themselves, but G2 didn't really get anything of it, and Fnatic just got so much for themselves. We can ask Mickey specifically and Upset about that later as well, but I do want to hear it from you as well, Jack. Like, what is going on with G2? It's really hard for me to say. They looked so discoordinated and really lack of confidence is the biggest thing. When I see, for me, Caps and BB both are trying to do uncharacteristic